của Gigabyte hết. Giật mình, phá giá thị trường thế. Không, thằng đấy không bán đồ cũ bạn ạ. Nó là đối tác chiến lược của thằng Gigabyte, nhưng mà bộ build của nó toàn build cho Gigabyte, nhưng mà rẻ quá. Hình như là nó không có hộp hay sao ấy. Không có hộp, hàng kiểu hàng 98% à? Không, 95% thì cũng không chắc được, nó như kiểu hàng hàng không có hộp ấy, nó gọi là hàng tray ấy, như con CPU ấy. Chắc thế, bọn nó hay nhập những cái hàng như thế về. Thứ nhất là quạt stock là nó hòa hàng tray đấy về thì có con không có quạt stock, có con thì có quạt ấy, xong rồi nó nhét thêm mấy đồ vào. Học anh PC nó toàn thế. Tôi mà build PC tôi cũng nhặt nhạnh mỗi nơi từng tí, chỗ nào rẻ mà ngon thì tôi cứ nhặt nhạnh về tôi lắp. Qua chơi Stranded thì cuốn phết, hay phết. Con này hay mà. Nhưng mà anh em bảo là PC chưa có N, mới có iPad 4 có N thôi. PS4 mới có cái em ấy gì, còn PC thì chưa có. Thế thì lại phải đợi. Không biết cái nhạc Bê Quan Tài có bị bản quyền không nhỉ? Tôi cũng không biết. Để tôi sợ tôi xem. Tôi thấy nhiều người ấy mà. Hôm nọ thấy Riku cũng bật. Tiền tên đen tên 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 tên. Bài bài đấy bài remix không ạ? Hình như bài remix đấy, bài remix đấy hình như là ờ, không không có bản quyền hay do tôi thấy nhiều người bật phết. Cái bài ấy cơ bạn, cái bài gốc cơ. Tình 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 Bài tình. gốc cơ. Ở đây. Hello anh em. Hello. Phải cả shit chicken sharp. Tên vãi đái thế. Bài này tên thật là gì ấy nhỉ? Tôi không nhớ lắm. Ngày trước tôi nghe rồi. Astronomia. Ngày xưa tôi nhớ tôi nghe rồi ở cái bài gì ở Việt Nam ấy. Tôi nhớ Ừ. À, bài gì của Du Thiên hay sao ấy. Nhớ mang máng đúng thế. rồi, đúng rồi, đúng rồi. Du Thiên đấy, Du Thiên Ờ, Thiên Điên. Có khi là Du Thiên Đạo không nhỉ? tôi nhớ Tôi mang không biết máng ạ. thế. Thế bài này gần đây nó nổi vậy đấy. Ừ. Hôm nào Don't Nhưng Stop mà đi. Ok, để hôm nào rủ rủ cả ông Đông chơi cùng. vậy À, thì ông Mạnh, tôi ông vừa Mạnh. tôi vừa nhớ tên Du Thiên xong tôi đánh luôn. Tôi đánh Google Đâu search là là Du Thiên bế quá tải. rất cả lìn, cả Du Tiên bế quan tài. Tại tự nhiên nhớ thằng Du Thiên đi search thằng nhạc Du Thiên đúng không? Thế là lại nhớ đến bài bế quá tải phẩm luôn. Du Thiên bế quá Bạn ơi, tải. mẹ con đại bàng nó cộng một đam nó mổ đau vãi đái bạn ạ. Nhưng mà con đại bàng cộng quay để cho nó ấy, Không, cộng quay mới con cộng đại cho bàng tới hang thôi giờ đúng giờ không? tới cộng quay của bạn, max stamina với lại máu, với lại Ừ, đúng đam rồi. bạn ạ. Máu con đại bàng tôi 6.300 rồi. Vậy lìn đi đánh bao giờ mới chết được. Stamina 2.400. Bay mỏi cánh đó hết hết sức luôn. Đam của Con đại tôi bàng 800 rồi, 800% rồi. Mổ phát là hơn 200 đam. Vụ đau vãi con đại đái. bàng Mẹ, hôm nay mổ một con đại bàng, mổ nó để nhử nó về. Mổ phát hắn đau quá hắn chạy mẹ luôn. Đâu rồi nhỉ? Thanh niên
Bài gốc thì nghi lắm không? Cậu nhớ biết là có Nhạc phải bây bài giờ gốc hay cứ không lấy ấy. nhạc bây giờ một là lấy remix của ông nào thì phải xin ông ấy, nếu không thì phải lấy nhạc của No Copyright Sound. Mấy ông Việt Nam mình mà làm nhạc remix của mấy ông Việt Nam xin dễ cực nhá, nhưng mà nếu mà xin mấy ông nước ngoài thì thôi, tốt nhất là lên lấy No Copyright Sound cho này. Đéo mẹ. Cái link group của tôi để www thì lại đéo vào được. Vô lý. Cái group đấy tôi chưa ấy, Chưa gì. tôi vào rồi nhưng mà tôi thấy có mấy anh em đây chưa thấy ai đăng gì. Có Thi ai thoảng đăng gì đâu. phải đăng lên đi, chứ ông phải đăng lên đi, không rồi tôi viết mấy cái cap bảo cái này bảo thế nọ, thế là ông sắc ghét lên anh em mới để ngồi vào bình luận. Rồi, cứ từ từ để cho anh em vào ấy đã. Còn mấy anh em vẫn chưa vào, thấy like thôi nhưng mà chưa thấy vào này. Con đấy thích, con đấy làm để làm gì, chia sẻ gì để biết được, rồi thi thoảng tôi đi xem mấy cái về đấy. Tạm thời thì cứ chém gió làm lê cái gì đấy. Share game free rồi Xe là game share link, free gì đấy, xe link 18 share cộng. link, share link cái free, Không mẹ share đéo tài chơi 18 khoản cộng Pornhub nhá. free, Đéo chơi mẹ share ấy share nhá. tài share tài khoản Pornhub Thế cái ông Premium nữa. ấy lên đâu rồi? Triệu hồi cái. Ông Đông à đâu, ông Mạnh Triệu hồi bảo là mạnh. ông Mạnh tắm nâu thế này chắc lại làm gì Thật rồi, mẹ. chắc lại cắp lóc rồi. Lại cắp lóc rồi. Hello ông. Hello anh em. Hello cà lê. Hello cà lê. Hello cà lê. Đâu rồi? Ai cả chuột. Đây rồi. Đấy mẹ. Vãi Vừa mới clean. gọi xong Ông Izuki ấy kìa. Mời đi nhanh lên. Mẹ ngồi đợi hơi lâu rồi đấy. Thế à? Đéo gì vậy anh em. Nhanh lên, quạo lắm rồi đấy mẹ. Cáu lắm rồi. Ông kia ông ở đây. Ơi. ông ơi, tôi bắt cho ông cái con đại bàng level 6 mấy hẳn hoi nhá. Ok, ngon đấy. Vào chỉ quất thôi. Vào thì việc này quất thôi. Hôm qua tôi bị mấy anh Việt theo chơi xấu bạn, Ê, nó đít mạng 3 lần nhá. Đít lần đầu tiên nó cho tôi hy vọng, bảo ôi quả này chơi được rồi, vào chơi ngon lành. 15 phút sau nó đít phát, thế xong rồi có mạng rồi, đang định vào để bảo anh em ơi tôi vào đây để mời tôi phát, thế là sau một phát nó đít một phát hết đêm luôn. Nhà đéo có mạng luôn. Mất hết mạng luôn, đến tận sáng sớm mới có. Thế đéo được Thôi, rồi. mà mời đây. Đây, Khẩn trương thanh niên. đang tạo hot. Ông kia Lại ở bên hello Nhật anh thì em đéo chơi này, được đứng cái đây từ nào ấy. chiều. Mà có khi là mẹ mình để cái link này có mấy ông không ấy được. Mấy ông đéo Cái vào được. ông gì nhỉ? Mấy ông đéo xin được Cái vào. ông bên Nhật thì kìa, để quả ảnh Steam mẹ mấy quái vật ba đầu Izuki. kinh vãi chưởng. Thế à? Vì Tôi đéo để ý cái Steam lắm. Đâu nhỉ? liệt ngay vào danh sách. Hôm nọ tôi soi đấy, bảo lại đâu soi xem đấy. nào. Khóa stream đấy ông ơi. Đâu nhỉ? Nó lại liệt vào 18 Lấm gì nhá. Ba đầu nữa. À đây thấy rồi. Đéo được. Cái này là đéo được. Ui. Nhật Bản đúng không? Khi nào không livestream thì xem không ạ, còn bây giờ livestream thì cẩn thận. Hello. Mẹ xem
Đúng là khủng Tí long nữa- ban đầu rồi không? tí nữa Thôi, mời tí đi, nữa mời đi, bảo mời đi. xem xong lại tí nữa bảo xem xong toàn chat cắp lóc. Thôi xem xong rồi. Thôi chết rồi, tí ta thấy cái viết cắp lóc rồi nếu thấy tắt đi. Đáng nhẽ ông xem phải nhanh trí đâu, phải bật cắp lóc lên trước nữa. Tí nó ấy lại. Thế thì lại đéo viết được cắt lóc. Auto viết thường. Còn hơn là đỡ lộ hơn là cắp lóc không? Đúng rồi, Vẫn đỡ lộ, cắp vẫn lóc. lộ, vẫn Đây, lộ, để vẫn tôi lộ. bơi, để tôi bơi. Khẩn trương đây, khẩn trương đi, khẩn trương. Tôi chat thử lên kênh chat xem nó có bị cắp lóc không. Nãy là tôi tắm xong rồi, nhưng mà Còn bận quay tay tí. Dạ. À, ông lại thế ông đã phòng vệ các thứ chưa hay cài diệt virus các thứ chưa, sợ tí nữa chat cắp lóc không? Không, Ông tí nữa lại vào chat enter Xem nào. chat anh em hello anh em bắt cắp lóc. Tôi chat thử xem có bị cắp lóc không nhé. rồi ok, mời nhá. Rồi ok. Biết rồi, không được rồi. Này, cái cắp lóc nó còn đỡ rồi, ông viết đéo biết viết cái gì ấy, toàn là hoa với cả mẹ a còng các kiểu, đéo biết là chữ gì. Không không không, lại viết theo cái kiểu là chữ A là chữ A còng. Đấy. Chữ A là chữ A còng. Đây, chuột lại làm đây rồi, anh em lại giở trò đồi bại. Mẹ, Ôi, Bẩn. cho. bữa đéo chịu được. Ôi thì đã đứng dậy. Hai con chim của tôi nó thả tôi xuống dưới biển ông ạ. Thì ông bơi vào đi, đâu rồi? Đây ông ạ. Ta đang bơi giả thì đi ông bay giữa biển luôn. Ông phải xem thế nào với mẹ chim của ông ở trong quần nó lại thả ông xuống thì mẹ chết thất. Thôi, làm tí nhạc Ui giời, vào cái con chim của tôi đã ỉa bãi cứt to chào mừng ông chuột rồi. Đúng rồi. Con chim stamina nó lâu mãi không gọi nó xuống rồi nó cứ bay trên trời. Nhìn bố đời nha. Làm gì nó dỗi rồi. Con này Lâu màu lâu xanh ông- nó hơi ấy. Con màu xanh này chắc chỉ có Hiếu thích thôi chứ. Cái con mình đâu nhỉ? Lâu lâu con chim của ông muốn nó dễ nghe lời ấy, lâu lâu phải cho nó ăn bướm thì nó mới nghe lời. Để ông đâu Đi. cho nó ăn thì vì cứ bắt ngày thì đánh nhau, đéo chịu cho gì cả. Sao lại Pretalodon lại nằm đây rồi? Không cho nó ăn. À, tôi bắn chết nó nhưng mà gì nhỉ? Nhưng mà tôi thấy cấp thấp quá tôi vứt mẹ. Nên tôi cho nó ăn rồi. Thấp yếu vãi lìn. 5 Mấy ông ở nhà thế thì tôi- Mạnh. lại đặt tên linh tinh đấy. Ăn cước. Để tôi xem cái này, tôi phá cái này đi nghe nó chật chỗ quá nhỉ. À, Đấy. Ngon chưa? dựng ở đây nhỉ. Cái sáo gì vậy? Đấy. Có gì nó đi nó chở hàng chở hiếc cho mình được. Sao linh ta linh tinh. Cái sáo gì vậy? Không biết kéo được. Gì vậy? Tôi tưởng ông biết sao. À tôi để ở Việt Kỳ không ạ? Tắt đi. Để Việt Kỳ nó huýt sáo hay là sao? cả Spino rồi này. Nếu hiểu sao mẹ để Việt Kỳ nó huýt sáo. Mẹ rồi. Ôi cưới được cái con Rockdake rồi nhưng mà bản này đéo có. Thế thì Ơ? buồn thế đi. Đi. Tôi để Việt Kỳ tôi bật ấy lên nó tắt mẹ hết tia ấy, nó tắt mẹ hết tên của mấy con kia đi. Ông để lại xong rồi ông bật lên thì như là ấn cái nút gì ấy, nhưng mà ông bật lại xong rồi cứ đi qua đi lại W tiến lui là nó lên nó bật lên đó mà. Ông cứ cắp lóc là được không ạ? Để xem là có cái gì đây nào. À ra meta đây rồi, ok chế mấy Ô, bộ này. ông có con cano ở đây, cano alpha ở đây đâu mất rồi nhỉ? Nó vẫn được Thôi kia rồi, kìa. tôi để này Đã đi. làm gì đâu. Tôi đéo hiểu lắm. Đứng ở đây này. Đây ông kia ông gửi cái gì kìa. Chế cái chai canter kìa. Nãy đọc cáp của anh nó bị dài, YouTube nó rút gọn lại, đọc ra pet đại bàng của tôi đã lên mộ, what the fuck. Địa. Con đại bàng của tôi nó ngầu như thế này mà anh em. Con đại bàng của tôi đâu nhỉ? Đâu rồi? Đây rồi. Ôi có cái mình chế Agent cả cái David quả kìa. cầu mà nhốt cái con chim vào này. Đúng không nhỉ? Nào bỏ bớt thịt thủng ra cho nó. Ok, có cái con màu vàng kìa, tôi mượn con 25 này tôi đi tôi ấy con màu vàng quá.
Đây đi. Ông lấy hết đi, ông thích lấy cái nào Cái thì lấy. bàn này có cả hang động ấy. Bản này có hang mà. Mẹ rộng như là gái Rộng năm con. rộng như là chị dậu. Để cất mấy cái sừng tê giác này đi. Nhiều thịt quá, Sừng này của ông vứt đây này. nhiều thịt quá, giờ làm nào đây? Vứt đi thì được. Có cả chai rượu xanh này. Lúc queo cái đéo gì thì chế ra. Hình như là tôi có quả lựu đạn này. Grenade poison nè. Ở đây, grenade weapon này, lựu đạn này. Vứt mẹ hết thịt đi. Nhiều thịt Hơi quá. kinh đấy, nhưng mà đừng vào đâu. Có gỗ châm bếp lên ông ơi. Có gỗ không? Đây gỗ trong nhà này, đầy này, trong này này. Để tôi chế cái fabricator cái. Cho xem là thiếu cái gì đã, thiếu kitto, simetin này. Ném hết. Cộng tí heo đi, cho nó trâu tí. Chacotherium là con nào nhỉ? Con đã cá sấu. Laser này, tôi có một cái laser với cả một cái này, tôi vứt vào trong cái hòm crab nhé. Ông có tí đá đâu? Đá tôi vứt được con Anki, không biết còn không. Gỗ đâu, Rồi, gỗ đâu? vứt hết thì ra đây. Gỗ đây. Rồi. Thì sợ hết rồi. Đấy. Chế ít, Con Anki chưa xong. Con Anki này hết rồi. Tôi để post đi công vào thức trong. lên Discord rồi. Đây công thức chế đồ đúng không? Đây rồi. Có công thức ông ấy ông gửi kia kìa. Công thức chế cái gì đây này? Chế thuốc cái gì đây này? Đấy. Chế thuốc. Đúng rồi. Đấy, đang chế semitin này. Công thức chế thuốc. Anh em mình chắc phải tìm con hải ly để nó làm xi măng cho anh em mình. Medical Brew là cái đỏ mẹ narcotic. 20 đỏ mẹ narcotic. Ui ôi thì bao giờ nó mới đủ. Tối rồi tranh thủ vào chế nhà chế cửa đi tí. Oi rồi này mình nhiều. Oi đây. Chế cái bàn fabricator. Oi này. Cái này lại 50 ạ, phải cứt. Nắm spoil thế. Thịt thì về gọi là biển luôn. Mẹ của narcotic của mình đâu à? Hay đớp mẹ rồi. Nắm ra quá. Con cano kia. Ui ôi thịt mẹ. Bắt lìn. Ý, ông thấy quả máy bộ đời chưa? Cái màu xanh là cây có ngon không nhỉ? Quả. Không, cái sáng sáng màu xanh là cây ấy. Cũng Không, màu xanh là cây là cùi nhất ông ạ. cùi. Ở đây có cái màu vàng này, tí tôi ra được chưa? Cái màu đỏ là ngon nhất, thính đỏ. Hello. Vào thính đỏ là ngon nhất. Hello cà lê. Hôm nay cờ lê vào có dỗi nữa không? Hết dỗi chưa? Hôm nay cà lê có dỗi không? Với anh em chế được đồ ấy rồi này, metal này, mặc bộ metal nó cho nó chất. Này ông ơi, Hết. Đá. trong con này có đá đây nhưng mà ít lắm, chỉ được khoảng 200-300 thì đó này. Thôi, 300. được đấy đâu, ông đi dịch vào đây ông ơi. Đâu rồi? Đây con này đây. Đây, thôi ông xuống đi để tôi chạy vào. Cái con chim có yên đâu rồi? Con chim của Yên level thấp ấy, 21 hay là bao nhiêu ấy? 25. 13. Tôi đổi cho con Đổi cái cho con 13 với lại đúng rồi. tôi đổi cho con 61 này. Con này cộng 87 à? 87. stamina rồi. Con đấy ông cứ cộng thêm stamina này. 87. 87 ok. Ok, tôi cộng vào. 87 làm 87 cái tên ngủ này. Ủa, con này level 25 1459 stamina không ạ? Thế nó mới bố đời. 87 cái này sẽ đi thêm khoảng 90 Con này stamina ít quá, con này 6 Finber mới tháp. stamina hơi cùi nhưng mà được nhiều máu.
Tùy con nào nó có con cộng máu, con cộng stamina hiểu không? Con này 5 phút vậy. Con này thì lại Finber với tháp con này nhiều stamina hơn này, với cái gì? nhưng mà ít máu. Với Thôi để tí tôi cộng Flint. stamina cho con. Mà có con khủng long này có con nọ con kia, có con chỉ số vượt cái Flint. Con này lại phải đi cày stamina cho nó thôi. Grab khoảng trong này có Hôm nay tôi về định bắt một con level 5 mấy luôn để cho nó lên 7 mấy mà đéo bắt được, khổ vãi. Bắn nó chết luôn. hôm nay tôi chả bắt được con 555 đây, 49 đây. Đấy, thì hôm nay tôi thấy có lúc ông thoát ấy thì tôi lại thấy có một con 51 thì là tôi định bắt nó nhưng mà bắn thế đéo là chết lăn quay. 7 với 93, làm thêm 93 cái nữa. Ok. Rồi, mẹ chế tên Stamina hơi thấp. vãi cả lìn luôn. Rồi, Bây giờ cất narcotic vào đây. stamina. Mình vừa bay đến thì lại mất cái màu nặng nhờ. Sợ thật đấy. Tôi phải nâng sức nặng. Nhiều ấy quá. Con này hết stamina thì Một số công thức chỉ dùng được trên bản mobile thôi. Bên dưới thì có chữ mobile. Thế à? Nhưng mà cũng hơi mờ không ạ? Ủa nói có công thức ông ấy gửi này. Tí chế thuốc chế thiếc thì. Ui, nó nắm lại quả thế. Vocal chill. Cũng được, ngon đấy. Hợp lý. Con gì đây? Cái con này ấy mà. Thì về cái con này nó có bao nhiêu đồ ở trên người thầm nào mình bị nặng ạ. Phải cả cứt. Nó thả nó xuống. Ông ấn 2 chữ F, F liên tục. Hay nhỉ. Cái con đấy là khi nào mình bị rơi từ trên không xuống ấy Ừ. thì là nó sẽ bay lên, nó sẽ đỡ cho mình không phải dùng dù nữa. Nhưng mà đéo hiểu tại sao tôi cũng không biết dùng kiểu gì. Thế à? Hay thế à? Nhìn hay nhỉ? Lên cấp rồi. Con đấy tôi tưởng là ông có một con rồi ấy. Không có. Hôm nọ thấy nhưng mà không bắt. Nó ăn cái gì vậy? Ăn thịt. Mạnh an cực. Mạnh an cực. Đấy, mạnh an cực này. Đấy là Mạnh An Cúc. Mạnh ăn cước. Thế nhanh. Ăn Cúc. Mạnh ăn cước. Đây rồi chế thêm được cái vào tí anh em chế mấy bộ quần áo để Công thức gì vậy hay công thức Mai Thúy? Anh em lúc nào mẹ chị hóng chơi đồ thôi. Thiếu tí không chịu được. bộ môn Mai Thúy đá. tôi vừa được cái sa đồ của con tôi vừa được công thức sa đồ của con gì đấy, Ramsackle. Thì tí tôi vứt vào trong cái kia cho anh em thẩm định nha. Tình hình là mẹ con này của tôi giờ mẹ mổ cứ phát một thôi. Con này có một trâu quá sao. Con này của tôi mổ được cano không? Ôi trời ơi mẹ cano nó làm phát một đấy chứ chả đùa là. Đây này con cano alpha đây này. Con cano đấy thì nó lại là một phạm trù khác không ấy. Đâu, cano alpha đâu ra tôi mổ cái một. Đây bạn ra bạn mổ. Nhưng mà quan trọng là con đấy nó có ấy không ấy. À đây con chim ấy này ông ơi, con chim tech này, nó ngay trên đầu mình này. Đây cái con mà tôi bảo đấy. Con đấy ngon lắm ấy mẹ, nhưng mà chưa bắt được. Nhưng mà tôi đang bảo là con alpha nó cắn mình có đau không ấy. Không, bình thường thôi, nó cắn chết con chim mà, bình thường thôi. Nó cắn khoảng bao nhiêu đam ấy? Cắn chết con chim thôi. Lại ông nào thích chơi giáo thì ở trong tủ là tôi có một cái giáo nhá. Không, cái tí Giáo kia. xịn đấy. Tôi có thấy đâu. Chưa chết à? Tủ này. Chưa chết à? Sa đồ tôi vứt vào trong cái crafting này nhá. Mổ phát một. Khổ. Ông nào bật máy lên chạy thôi. Gì mà ăn cức, nghe thô quá ông ơi. Ôi, mạnh ăn cục. Ăn cúc. Đấy, Đây con Ramsek Sako à? Ở đây con này là được Sako này, con này cưỡi cắn. tôi ra tôi thử đánh con alpha thử xem nhá. Nó chả đánh ông được mà ông cứ bay vòng vòng nó chả đánh ông. Không, đang bảo mổ nói chứ.
Ui xồi, tôi có 20 viên đạn rồi. Này, con bốc này đúng không? 48 máu rồi á? Hay à, vãi đái vậy. Vãi đái vậy. Chạy re kèn mẹ luôn. Ui ôi. Ui ôi. Đừng dịch xuống em, có đớp không? Ui. Em chặt liềm. Con tách này. Nó niếm tôi mà. Vãi đái vậy. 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 Tao sợ mày quá luôn. Tao sợ mày quá luôn. Con này Tao màu sợ mày quá 12, luôn. con này màu Tao sợ tây mày này. quá luôn. Trâu vãi đìn, con này trâu vãi đìn. Nhưng mà cắn mình không đau. Nhìn bên trong. Con alpha này. Cái laser đúng không ạ? Cái laser này của ông này. Nó có Con alpha này. đeo laser thì Cuộc chiến đẫm máu mẹ luôn. Cano alpha này. xem là có cái Ôi, chế cái ngắm ông năm năm mới chế được súng. tôi lên level 7 mấy mẹ rồi. À, mày ra đây. Mày ra đây. Mày ra đây. Nhờn với tao. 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 Nhờn ký đầu rồi. Đây có Mẹ cái giếng à? bắt nạt bọn Tôi trẻ hỏi con. anh em xem mà gì nhỉ? Cái con chim này Hả? trên vai nó đậu được cái tác dụng đéo gì nhỉ? Tôi tưởng là nó phải được bay, nó bay hỗ trợ mình, nhưng không biết nó đậu trên vai chả làm đéo gì cả. Thế nhưng nó tăng đạn. Ký đầu. Ký đầu. Ký đầu. Ký đầu. Ký đầu. Hư này. Hư. Hư. Hư này. Hư. Cano kìa. Hư này thì hư này. Hư này. Mẹ nhờn với tao á. Bay mộng. Ông bảo toàn học mẹ mấy cái câu thoại ở trong phim Nhật rồi lôi ra đây Ui, cái gì đây? để học hết được kênh văn hóa. Ô mẹ. Chết được cano rồi à? Bay màu ngay. Tôi mổ cái một Chết rồi. chưa? Chết rồi à? Chết rồi. Chết rồi đâu? Sớm vậy. Ô nhìn mẹ. Xem là có đồ gì không? Xem là có đồ gì không? Không, có mỗi keratin thôi. Nhiều Mẹ. đồ trong người lắm. Đéo cả mất được 20% máu không ạ? Con này của mình nó bo đòi quá. Còn tôi mẹ giờ nó bố đời quá rồi mẹ. Ui ôi mẹ. Giờ vẫn còn 5.000 máu. Chưa mất đến 1/5 vạch. Mẹ, tăng thêm tí đam nữa cho nó mẹ cục xúc. Ui con này của tôi lên mẹ 10 cấp luôn không ạ? Đấy, ông nhặt được cái tay của Alpha này. Mẹ nhiều ấy thế. Ông nhặt này, mẹ đuôi thịt đuôi ở trong người thì mẹ Thì đùi này. nhiều như gì. Con của tôi màu dị với màu nâu nâu đỏ đỏ ấy. Thôi đây là phần thưởng dành cho mày. Đấy ăn hết đi. Đấy. Phần thưởng dành cho mày nhá. Mẹ thịt đùi các thứ thịt cho mày ăn hết. Cố mà ăn hết đi em ạ. À tôi ấy được cái Reborn Hamed skin này. Đấy, lấy được cái skin của cái đầu này. Anh em có muốn thử tôi ấy thử đâu. Cố mà ăn hết đi em. Cố mà ăn hết đi. Cái con này có máy phát điện. Cả hai Stranded đi tôi thấy cuốn. Con đấy có hay phết mà. Lối chơi nó được. Con này nó chạy bằng gì à? Con này nó chạy bằng ấy mà không? Chạy bằng dầu mà. Khi nào mình làm máy phát điện Con đấy sau. chơi ổn đấy. Ok. Đấy, nhặt được cái tay của con cano này. Ông này ông giết được cái tay của con cano. Mẹ giờ dăm ba cái bọn mẹ đấy giờ con thua rồi. Quá cùi mẹ. Bây giờ có ai? phải làm thuốc nổ gì không? Bảo ấy, Ơi, quay ra đây này. Đây mới gọi là hư nè này. đâu từ từ đã nha, cất bớt đấy ra không ạ? Quay ra đây. Cất bớt đồ đã, không nó nặng. Nhiều thịt quá. Đây mới gọi là hư nè ông nhìn này. Hư nè. Hư nè. Đâu? Con đi. Đấy. Ở đây gọi là hư nè không? Đánh nó mất máu à? Một máu. Đấy cứ mất một máu. Đấy nó phải có roi da như vậy nó mới gọi là hư nè. Địt mẹ bẩn, đéo chịu được. Đấy, nó mới gọi là có. Nghe nhiều da quá vứt mẹ đi nhá. Cái để đấy, nó xây thêm cái thùng nữa. Xây thêm cái tủ nữa mà để ra vào. Không xây đi. Ai đánh thuế. Rồi được xem là cái tủ nữa. Sao có hai cái màu tủ khác nhau nhỉ? Tôi ném mẹ vào cái chế đồ này nhá. Ném mẹ hết vào mấy cái chế đồ. Tôi ném hết vào mấy cái chế đồ nhá. Narcotic các thứ này. Tôi chế thêm một cái tủ nữa. Có bút. Nhiều ấy quá. Ủa vai cả bắt con hàng về để đây.
Con này lên 92 mẹ luôn. Tôi tăng máu đi. Tăng máu. Ui tôi cũng nên trục cấp mẹ luôn. Giết con cano được nhiều cấp vãi luôn luôn. 64 mẹ luôn rồi. Ngon. Mẹ đi tìm cano giết tiếp. Đi tìm alpha giết tiếp. Nhớ mẹ. Này thì từ từ xuống. Mang nước thức ăn thức đi chưa? Từ từ đã đi cho con này nó ăn full máu đã. Mẹ 6.000 máu đánh mẹ ỉa ra quần nếu chết. Thế tôi vừa xây cái tủ sách ấy, cho anh em học tập cho nó tiến bộ. Xây nền cho nó cao cao tí không ạ? À cho nó xa xa tí. Sao có metal pick ở đây này? Thanh niên nào chế ấy ở đây nữa này. Chế đồ ở đây không lấy đi. Cho cả vào để cho nó chế mà. Còn bây giờ có khi đi cướp trứng rồng về nuôi được rồi đấy. Khả năng khá khỏe rồi. Anh Mẹ. em hôm nay anh em mình cứ từ từ anh em mình đi bắt tech đã. Teret đã. Anh em đi bắt Teret trước. Đi red trước. Xong rồi anh em mình chế. Đi. Ở đây không có. Mà anh em chế súng đi đã, anh em ơi. Anh em Tôi chế chưa súng. đủ level chế súng. Đấy, tôi vứt súng nha. Ông chỉ nên tăng grab với weight thôi. Thì weight tôi cần đéo gì mẹ. Đẻ tôi đầy cần đéo weight. Tôi chế qua súng lông lét. Sao có con chim đỗ ở góc kia đấy kìa? Làm tí đêm nữa đi mẹ. Sao có con đại bàng? Tôi tăng đêm rồi. Tôi lấy đêm tôi bán. Xa lắm không ạ? Tôi còn đang cưỡi con Anki nữa. Ăn đi em ơi. Mẹ, ăn đi mà chiến đấu em ạ. Ăn no mà rồi chiến đấu. Con lìn con bảo ăn xít đã lên 91 rồi. Đã chơi thử rồi mà còn khổ dâm. Chơi cái gì? Chơi cái gì? Chơi thử cái gì? Đéo gì mà kinh vậy. Đấy bảo ơi, với cả Mẹ không có mẹ con sum ăn ôn nhỉ? Mẹ, giữ này lâu quá. đi anh em đi bắt đi tán cano alpha đi để lên cấp ra. Ông chơi Conan Exilith đi. Mẹ, ôi nhiều game vãi cả lìn nữa. Thôi rồi cứ từ từ nhá anh em nhá. Chơi hết mấy con kia đi đã. Khám phá hết mấy con này đã xong rồi chơi. Hôm nay anh em đi bắt T-Rex. Nếu như mà còn thời gian thì anh em mình sẽ chế cánh nhá. Chế cánh phê lắm. Mẹ có cả cánh luôn á. Bố đời vậy. Bay về từ đỉnh núi bay xuống tận chân núi mẹ luôn. Cánh đấy là kiểu như dù lượn ấy. Rồi, full mẹ ấy rồi. Được chưa? Mẹ. Ông chưa đi về đi. Khổ mẹ, con đại bàng mẹ sướng mẹ đớp sướng vãi nhìn. Ăn ỉa ra quần. Hello Lucy Chan. Xin tên game. Game gì? Game này á? ARK. Tải mod Stack of Human thì quê chỉ bỏ đi. Thôi chứ mod mủng gì mẹ chơi mặc định cho nó hay anh em ạ. Mình chỉnh ấy như thế này là mình đã thấy ốp vãi lìn rồi. Chỉnh chỉ số như này đã thấy có khi là tôi chỉnh chỉ số nó ít lại thật đi tí. chỉnh ít đi ông này chơi ấy quá. Chơi này thứ nhất là thừa đồ cũng chả đéo làm gì. Mà chơi lại dễ quá. Mấy cái đồ này có khi để mặc định thôi. Chỉnh XP các thứ lên thôi. Bây giờ là đây là phần chơi khám phá của mình. Thôi cũng được. Tới mình mà chơi sinh tồn hẳn hoi thì nó còn mệt nữa không ạ? Thì cứ ấy dần dần. Mang theo con này quật đi này. Cắp theo con này quật này. Đây này. Tôi chế mấy cái kia lên level phát. Cái chỉ cần ấn chuột phải cái là nó cắp luôn mà đâu cần giữ đâu. Có cần giữ đâu, ai bảo ông giữ Thế đâu. mà hôm qua ông bảo là nhỡ tuột tay. Ý tôi bảo là ông ấn một cái nữa thì là nó, ví dụ ông đang đi đúng không? Ông ấn thêm một cái nữa là ông kia chẳng rơi à? Đúng không? Vẫn rơi này, cháu hiểu. Polymer à? Thôi tôi đi trên tiếp. Polymer. Mấy ông tôi đi tìm cano tôi gõ tiếp này. Đợi tí ông này ông ý chế nó xong đi. Tôi chạy quanh nhà thôi, Thế lên chung để lấy tiền đấy mà. Ở đâu để lấy kinh nghiệm đấy mà. Tôi bay quanh nhà thôi mà. Anh em chỉ có Mấy cái polymer đỏ ấy. thôi, polymer được. Polymer là cái gì? Polymer á? Thiếu tiền gì? Để tôi À có trứng này. để tôi đổi tên con này phát. Thiếu tiền gì? Option. Polymer ấy, bác Hồ ấy. Đi anh em đi tìm một con cano đi. Tôi thấy có con Colan cano ở Exilith đằng kia rồi. giống ARK. Đây là tên. Giống Chim thì nó của cũng- chém này đấy. Nó cũng cùng ấy mà cùng kiểu. Con này là level 7.
Có con Chưa đâu rồi, ông chuột đi ra đây nè, anh em. sao giờ không tìm được mấy con Ankilo màu sặc sỡ nữa nhỉ? Mấy con Ankilo này giờ nó cứ giống nhau. Set ở chỗ khác rồi. Hả? Có thể là nó report ở chỗ khác rồi. Không thấy con chim của tôi tên ngầu không? Không, ra chỗ khác nó cũng toàn cái màu này. Nó đéo còn mấy cái bọn sặc sỡ Anh nữa. à? Gọi là tiếng Anh à? Đi ông ơi. Đi, quay lại Bảo ông em ơi. bảo thấy tên con chim của tôi ngầu không bảo? Không, đéo thấy ngầu gì cả. Sao Chém mà- petit, quay lại bảo- chém penit á. bạn thấy chim của chém đúng không? Không mà. Đấy, tôi dịch Đi ăn tiếng cắp Anh trứng sang. rồng, đi chim mạnh rồi. Đế mẹ. Chim tôi bố đời vẽ lìn rồi. Gõ giờ cứ 300 một phát. Xuống nó khè cho toang ấy bảo ạ. Mẹ con rồng nó bay nhanh lắm ông ạ. Mấy con này không chạy được đâu, phải có con ấy kia kìa. Đâu rồi, ở đây có con alpha đâu nhỉ? Đây kia nó kia kìa. Sao ít viewer thế? Ô mẹ. Chơi nó. 10 triệu view như thế này anh em vẫn còn kêu ít. YouTuber làm viewer nhất Việt Nam mà ông Mẹ. em này mà. 10 triệu view như thế này mà anh em bảo ít. Anh em muốn bao nhiêu? Ở đây mẹ con ấy này. Có mẹ luôn. Đéo này, đéo. Đéo vã luôn, cần đéo thì phải. Cần đéo thì phải ngại nó. Ui 500 đam một phát, ui vãi cả lìn. Ôi, Ôi, ra tôi, vãi cả cứt ra. ra tôi bị đi tôi. Cả con chim kia vào thì mẹ đúng là châu bò đánh rồi mỗi chết. Ô vãi lì, sao tôi lại đi ra ngoài rồi? Đi ra ngoài đấy á. Thì thế khổ đấy. Nó đang bay lơ lửng rồi. Để gọi Đợi tí. gọi con này theo. Tôi mời ông vào nhá. À thôi cứ để ở đây để có gì ông ấy vào, ông còn có cái bay. Ui mẹ gõ cứ 501. Mời lại nhá. Sợ nếu chịu được. Ok. Tại sao lại bị đít được nhở? Vừa mới bay xuống, đang xà xuống, đang hào chiến đi đít. Sai. Thì mẹ lại lên 10 cấp nữa rồi ông ạ, vãi cả luôn. Ui lên 7 cấp luôn này. Chạy. Cộng mẹ đam đi ông ạ. Cộng đam này. 2000 đam. Mẹ ví dụ mà rồng mà bố láo ấy quay lại vả Thật rồng địt luôn. mẹ, thật. Rất nhiều. Mẹ ui. Thế cho nó gắt. Ui địt mẹ. Tôi gõ thử con này cái nào. Bao nhiêu đam? 500. Ui, 500. Ui hai cái. Ai ôi con này một cái. Đấy là chưa gõ ở đầu nhá. Mẹ vừa lấy con kia tôi gõ ở đầu đã 500 rồi, giờ gõ ở đầu phát thì phải tập Ồ, con này phát 1000. Ui rồi 300 chết con mẹ luôn. Vô phát con hiêu chết cụ luôn rồi. Ui ôi mẹ giờ mỗi thằng chạm một cái. Bây giờ anh em chỉ đi tìm alpha để Thật, thôi mẹ ông đi ơi. tìm alpha đập. Mèo. Nó gắt. Bây giờ nó hơi gắt rồi. Thật mẹ chim bố tội. Lên Google tìm game được không? Con này mày bán trên Steam mà anh em phải mua chứ làm sao mà mẹ crack được. Crack được. Crack được à? Nhưng mà không chơi online. Crack thì chỉ chơi mấy anh em chơi LAN thôi. Đây thì bây giờ tôi lại chỉ ông con alpha raptor. Tôi ra tôi nhặt cái điểm tím này ông ơi. Thế nhặt đi. Ngay gần này. Lúc nhặt quật cái con. Đây anh em mình ra quật cái con khủng long to này. Cái con này là con nào ấy? Con này khác với mấy con kia. Kia có mấy con cano đuổi kìa. Đâu. Ui. Mình ra chém con này đã. Có con gì màu tím tím ấy đẹp vãi đái này. Bù. Vãi con của tôi cắn À, đam ấy. thằng ăn sấm. Thì ông con ông mới ông có tăng vào đam đi. Ui, có con chim đéo gì không ạ? Mẹ vãi luôn. Đấy, còn con này chiến nó đi. Ôi Quay bịt vào mẹ lại bị vào. choáng rồi. Ăn cứt rồi. Bị choáng rồi. Mẹ chim cứu tao mày. Ôi mẹ chim bảo vệ, chim cover đéo sợ. Chim cân mẹ hết luôn. Flatline. Cùi vẽ lim. Ôi chết rồi, nó cắn con chim của tôi. Con nào cắn con chim của ông? Con này. Địt mẹ đầu con nào bố láo. Tôi bay lại ngay. Xuống đây em ơi. À bọn đàn kiến à? Kiến thì mẹ vã chết mẹ luôn. Kiến mổ cái chết này. Kiến thì lại lấy chitin thôi. Nhà đang thiếu chitin. Chỉ tin nhiều vẽ lìn rồi không ạ? Creatine nữa. Ở đâu mẹ rồi. Cứ chế ít sợ anh em chê nhiều quá thôi. Thật mẹ. Ăn đi mà hồi máu em. Đi tiếp. Lên chỗ search ghi mid rồi bỏ hết đi. Đâu? Trứng con gì đấy? Lên chỗ search ghi mid. Đâu chỗ nào? Chỗ search đi, ông ấn Y lên. Xong rồi có chữ Sia ở góc ở trên này, dưới chữ inventory. Ui, mấy con chim nó cắn ngất rồi ông ơi, cứu tôi. Ở đây, mid à? Ở đâu? Đam chết thì đeo được. Drop on à đúng không? Được rồi, hiểu. Hiểu.
Sát sinh. Ôi giời ơi, thằng này sát sinh. Ở cái thế giới này thì cái thằng nào mạnh thằng ấy làm bố. Ô, em chim của tôi đâu rồi? Chim anh đây. Đậu xanh. Thằng nào mạnh thằng nào anh em không biết này, ở cái kỷ nguyên thiên hà này nó đại bàng nó bá thế nào à? Quả trứng này có nhặt mày không? Ui rồi để tôi giúp cho bạn này, để tôi giúp bạn ạ. Đấy để tôi giúp bạn ạ. Đấy, Đam bảo 700, Đam mình có 100. Bù láo với tao này. Bạn cứ cộng vào đam với bạn ạ, cộng ít vào máu trước, cộng khoảng 5.000 máu 6.000 máu thì đấy, xong rồi cộng đam. Con này của tôi 3.000 máu rồi. 3.000 máu, 3.000 máu với cả 1.000, gần 1.000 stamina rồi. Thế cộng Bây giờ khoảng tôi cộng 2.000 stamina đi, xong rồi cộng hết vào đam. Đúng rồi. Tôi cộng 300% đam. Mình không phải bay được gọi là từ đầu bản đồ cuối bản đồ đâu, thành ra là ông tăng vừa thôi. Tôi mẹ 2.000 stamina rồi, là không phải, nhưng mà 1.000 mình ví dụ như là stamina kiểu mình đánh nhau nhiều ấy, mình đánh nhau lâu mình đỡ phải nhảy xuống, hiểu không? Mình đã phải nhảy xuống. Mình đánh nhau mà, Được chưa? đánh nhau được lâu thì nó phải vừa vừa một chút, khoảng 1.500 2.000 gì đấy. Ít nhất phải 1.500, không thì 2.000. Nó 2.000 cho nó ok. 8 đấy, cho nó tiền cho nó thoải mái. Được chưa? Như kiểu lúc mình Ông bay. bảo đang đâu ấy, ông bảo ấy. Đấy đằng sau ông đây mẹ. Này, ông ơi, ở đây có cano này ông ơi. À đây, ở đâu, cano đâu. Cano các thứ đâu. Tôi này. Mẹ đâu rồi? Đéo biết ông đâu. Mẹ vừa ở đây mà thấy đâu. Đây. Kìa thấy đang bay kìa, thấy đang bay kìa. Đây về này. Đây rồi. Ê, Cano này bắt làm gì bây giờ? Chỉ có Tìm đánh alpha, giờ phải tìm alpha. alpha không thì nhẹ nhàng, phải làm con red. Con rách. Đâu cano đâu? Đây, Con cùi nè. kéo đớp cái chết. Con này mẹ đớp cái chết mẹ rồi đâu. Đi anh em mình đi tìm Nghe đối thủ. chim bố đời quá rồi. Trong kho đồ con chim sớt mít bỏ hết đi, đầy kho rồi. Chưa đầy. Từ từ để tôi nhắm bớt ra. Gì đây? Vứt 2 cục ấy đi. ông kia bật ấy. Ông kia bật loa. Con chim này đẹp thế. Con chim level 40. Ông thích con thêm chim nó này đẹp được. đấy. Cắn tao à nhờn à? Lại cứ thích đá mái à? Đá mái này. Từ từ đã. Đá mái. Đấy, sớt mít. Đây đúng không? Drop on. Ôi, có con này khủng long to ở dưới này anh em chiến đi. Ông ơi, chiến đi. Đợi tí anh em ơi. Đánh nhau này mới sướng. Đợi tí anh em ơi. Đi anh em ơi. Liên hoan sát thịt đi. Ôi đi để của tôi lắc con mẹ thôi. Ở đéo đâu nhỉ? Đâu rồi? Ôi bảo kê. Ôi ơi. Đéo tên ông Mạnh đâu nhỉ? Rơi. Tôi giết con cano rồi. Ôi bảo kê. Đâu nhỉ? Bù làm thế nào? À đây trên này. Ông gì ơi, ông tắt hộ tôi cái ấy đi, tắt hộ tôi cái loa đi. Cho nhỏ đi không? Bị lật tiền. Ông muốn chơi game khám phá thì chơi game No Man's Sky ý, có vài tỷ cái hành tinh để khám phá. Ui ôi mẹ. Đã cả vài tỷ cái hành tinh. Đây tôi đến anh em ơi. Mẹ con này phải để Mà tôi anh em ạ. cái hành tinh của nó bị ấy, hành tinh của No Man's Sky bị lặp lại. Nó không có hành tinh mới. Con sói này á, mẹ mày bố mày trả thù được rồi. Tiên sư mày. Rồi ra làm thịt. Đại bàng đéo mất máu vãi cả cứt. Thịt mẹ con sói giờ tôi vả một phát chết luôn đúng không ạ? Sói giờ đéo phải ấy nữa rồi. Đi ra đây đi. Từ từ tí. Ma mút này thì ma mút với chúng tôi này, ma mút với chúng tôi này bay màu hết. Ma mút với chúng tôi này ký đầu luôn. Ký đầu ma mút luôn. Ký đầu ma mút luôn. Ký đầu ma mút luôn. 1.000 à? Mới có 1.000 thôi à? 3.200. 3.200 thế đỡ. Còn tới 7.300. Còn tôi 6.300. Cộng rồi cứ cộng đam thôi. Cộng máu đi. Em mình đi đến đâu là mẹ. Cộng máu. Chúng có bây giờ chảy hết ra đến đấy rồi. Khổ thân mẹ. Nào cộng thêm nào. Được chưa ông ơi? Đi nào. Chưa lên à? Tôi vứt bớt cho con kia của tôi đã nhiều quá, nó lại không ăn hết đâu. Rồi, đớp cái chết mẹ luôn. Đây tôi thấy có mẹ đội ngũ ở bên này rồi nhá. Ai Đi thôi ông ơi. địt mẹ vãi luôn rồi. Chơi
Đang đứng ở dưới à. Chết đâu rồi à? Thì mẹ vãi lìn. Đang đứng ở dưới con kia. Ấy cần lìn. Đây đợi tôi tí. Để tôi bay về tôi cắp ra nhá. Không cần đâu, ở nhà đấy cũng được. Ở nhà cũng có mà. Nhưng mà lại phải tha cái con đấy đi. Thế tha con thằn lằn đi. Lại tha thần lằn đi thì mệt thôi, để tôi bay về cho nhanh. Ông ơi, ở đây tổ hợp các con sói và ấy này. Đây có pet của chém cũng được, tôi than thằng nằn cũng được. Hiểu. À tha con Argentina này cũng được này. Thế tha nó đi được. À nhưng mà đéo có yên. Thôi được rồi, lấy con 64 này đi cũng được, lấy con 64 đi được. Thế thì bay đi. Tôi muốn bắt con sói quá mà con sói nó có nhảy được lên đá không nhỉ? Không. Nhưng mà ông phải ở đây tôi bảo nhá, bây giờ muốn bắt đi. Sói alpha à? Sói alpha. Cơ bản là tôi đang đứng ở dưới, tôi ném đồ con kia đi thôi, không thì tôi mổ chết mẹ nó rồi. Bây giờ làm sao để bắt được nó đeo? Ông bấm F để nó tự mở kho đồ. Ok, thành ông. Đây, Mẹ mình đéo biết, mình cứ giữ E thôi. Khổ vậy đấy. Vừa mới quay đi quay lại ngáo đeo thấy người đâu rồi. Đọc cái tọa độ cái xem là như nào đó. Tôi á. Đâu rồi, chắc là con kia nó làm gỏi con sói rồi. Tôi vào tôi thịt luôn còn đâu nữa. 15 ông ơi. 15 à. Có con chim đây đúng không? Khổ thân anh sói, mẹ ra cắn trộm mà, đéo hiểu luôn. Sao lại có con Pretanodon nó lại đi cùng đấy? Hỏng mẹ cái áo rồi. Đây tôi ngay dưới chân. Tôi ngay dưới chân ông này đây. Đấy tôi đang ngay đây đây. Ông đang đứng nhìn tôi đây. Ông có thích ấy không? Làm cái mũ này. Hay là lag, ông đứng đây đây, tôi đang đi con chim cạnh ông. Đâu? Thế thì lag rồi. Đây tôi đang bay ra chỗ ông này. Dìu. Như đằng kia thì phải. Tôi đang đứng chỗ hai con chim đây. Súng. Có khi nào vẫn nói được thì làm sao mất mạng nhỉ? Không mất mạng thì chắc chắn là tôi lại nhìn thấy chuột đang đứng cởi chuồng crab đồ ở đây. Ngáo ngơ mẹ rồi, vương miện rồi, vương niệm rồi. Đây tôi đứng ở chỗ chuột đang crab đồ, đang mặc đồ đấy đây. Đang mặc đồ xương. Thế này như nào? Chúng ta mặc đồ xương á. Ở đây chuột đang. Đây ở gần kia. Ông còn cái Finber nào ném tôi cái. Ở đây chém ấy thế. Sao đây? Thế bị làm sao? Tôi chưa bảo đấy. Bị làm sao? Cái giường vừa nãy giường đâu? Giường nào? Thế tại sao ông lại hồi sinh ở đây được? Đâu tôi chạy ra mà, tôi bay ra mà. Đây. Petalodon ở đây thế này. Tôi không có fiber đâu. Fiber à? Đi. Fiber tôi đều có luôn. Khổ mẹ nó muốn lôi con này đi đâu vì con này nó háo chiến lắm mẹ. Cắn cano các ông ơi. Đâu cano đâu? Cano này. Mấy con cano này cùi quá. Buồn máu mà. Con này gõ 2 cái chết rồi. Ôi địt mẹ, 1 cái chết luôn. Đây bà kiệt nó đi anh em ơi. Giật nó đi. Cho mẹ 1 cái chết luôn. Đây bên này nhiều lắm ấy. Đâu? Cano này không ấy phải kiếm. Này mấy cái con sói này ông cứ cắp lên xong ông quật đéo làm gì được đâu. Nó vẫn cắn được mình mà. Nhưng mà nó không làm gì được mấy. Lợn à, một con lợn à. À sói kia, sói hú kia. Sói hú với chúng tôi. Hú với chúng tôi, mẹ hú với chúng tôi. Đây có con cano đang ngáo ngơ. Ông ấy cũng kinh phết rồi đấy. Đây có con lợn này. Lợn này hồi máu với chúng tôi này. À trâu với chúng tôi này, này. Ui gõ cứ 700 một phát ở bãi cái đái. Sói thường, sói level cao nhất có kỹ năng hú để tăng đêm, nhưng mà đi với đàn. Mẹ giờ đàn nhất ra đây tôi chấp hết. Sợ đéo rồi. À có con lợn này, con lợn này. Ô tàn tích này các ông. Ông xem là cẩn thận đấy nhá. Cẩn thận con chim của ông nó nặng quá đấy, khao ấy phải để ý ấy. Nặng rồi. Chim của tôi nhẹ lắm, tôi vứt hết rồi. Tôi ném bớt đấy đi. Cầm lại. Fiber á? Fiber đi nhặt được nữa.
À chi về á. Thế thì ông cứ ở đấy đi, ông cứ loanh À, quanh ở lại. nhà luyện cấp đi. Đá mái này. Quay về. Lại- Hả? Quay xong rồi tôi về tôi cho ông vào chi về. Đấy, về thích 2 hiếc thì tôi ném hết đi nhá. Mẹ, ông lên Nặng một cao vãi cao lìn một nữa. tí cho nó ngon. Hay là anh em đợi tôi tí nhá, tôi cho ông kia tôi về tôi chế yên ông kia nhá, ông đi cùng nhá. bày đàn. ông nào đấy? Ông ấy mới vào à? 7.000 máu mẹ ơi. Hôm nay ông tìm được server rồi à? Chắc là thế. Tôi tăng ấy lên một tí. Vừa nãy tôi giảm mic của ông kia đi. Alo. Đấy. Thôi rồi. Anh em đứng ở đấy nhá, để tôi biết đường thì tôi quay lại. Tôi vẫn ở đây mà mẹ. À ở quê ông ấy, từ về chưa dẫn con này về nhà của tôi phát. Đây. Đây, dẫn con này về bọn tôi phát. Đấy ông quay ra chỗ tôi đấy để tôi kéo cho nó đi. Đây à? Đây, qua đây. Đâu. Đây. Đây tôi đứng ở đây, tôi cho con đại bàng nó đang nghỉ tí. Ông kéo cho tôi cái. Ông nhìn thấy tôi chứ tôi chẳng thấy ông đâu. Đây. À đây thấy rồi. Đấy. Rồi. Đi em ơi. Nhà như còn có mấy con đại bàng cấp 4 mấy sao ấy. Cho ông đi được cùng. Có con Ừ. hai mấy. Lôi hết đại bàng đi ông ạ, lôi hết đại bàng đi cho nó gõ cho nó lên cấp, cho tăng đam tăng máu lên. Mấy con đấy thì chỉ cần tăng đam tăng máu thôi. Nó đang yêu nhau này. Con Purelodon này nó Ui mẹ tàn sát vãi lìn đánh nữa. cái đại bàng của mình nó cứ bay vòng vòng nhá. Bắt cái con cấp 2 của cái con này. Nó vừa có đam to hơn để bay nhanh hơn. Mẹ con điên này. Các ông cười đi. Mẹ con điên này. Con này. Mẹ con điên này. Bụ láo với tao à? Này chắc là ông phải chỉnh lại ấy đi ông ạ. Ông Mạnh phải chỉnh lại cái vụ nhặt thêm đồ đi chứ mẹ này nhiều đồ quá. Nhiều quá à? Thế thì tôi thoát ra nhá. Rồi để tôi chỉnh lại nhá. Phải vào lại. Thế thì lại lâu quá. Đeo gì Ôi, muốn. tôi đá mái 300 một phát này. Thế bây giờ tạo cái server mới ông chơi lại từ đầu ấy. Nó chỉ x2 thôi. Đấy, chơi một quýt. Thế thì chơi hơi lâu. Thế thì x5 thôi. Đấy, tôi Thôi đang rồi map lần sau đi, lần sau thì chỉnh lại cũng được. lần sau anh em chơi map mới thì anh em chỉnh lại nhá. Cái này F3 thôi. hôm nay thì chịu khó ném đi vậy. Ném đi. Ở đây mấy Kiểu ông quậy. ở đây của tôi có cano nhá. Chịu khó ném thôi. Server x5 chơi thôi, x nhỏ chơi thôi. Ở Tan Tích ấy, ở chỗ Tan Tích đây này. Nhà đéo đâu nhỉ? Ông cách tôi nhìn 2 mét rồi. Đang về đúng không? Kia tôi thấy nhà rồi. Ở Tan Tích có con Nhà- đấy không nhỉ? Ở Tan Tích Nhà có đoạn 50. 800 điểm kỹ năng mẹ ơi. Đấy, anh em bắt được mấy con đại bàng bá quá. Ui có con đại bàng vàng này đẹp vãi lìn này này. Màu vàng vàng này. Ui mẹ đẹp vãi lìn này. Nhìn ông bên này, nó bên kia nhỉ? À, nó đang hết sức hay sao ấy. tôi Sao mày húc dao? Chế Cẩn thận con này nó gõ chết cha mày đấy. đồ mấy ít đồ metal. con cano này màu đỏ luôn đấy. Đi farm level với con này. Ông chế cho ông cả súng nhá, ông chế được nỏ Đi. chưa? Chế được tên chưa? Con điên này nó gõ phát chết mẹ con này rồi. Chết dở rồi giờ làm nào chưa? Đấy. Được chia nhỏ vào chi rồi đúng không? Đấy, Ok. ông mở trong hòm ấy, tôi chế sẵn rồi Ông đấy. Mizuki ơi, Đó. ông ấy làm con chim tôi đuổi ra rồi, bị đuổi tôi ra rồi. Là thế nào? Bây giờ là Chiba Izuki nên là tôi không có con chim, tôi đứng ở giữa đường thế này. Mẹ vãi luôn. Vậy đây. Sao 4 người đủ mà? Vừa nãy ông cho anh Đấy. tôi vào Chiba rồi mà. Thế bây giờ chim be là chỉ được 4 người thôi à? Cái khó nhỉ. Bây giờ tôi còn bị khóa, tôi đéo quay được người cơ. Con điên này nó không ấy nhỉ?
bây giờ làm nào để bỏ ông anh của ông khỏi Chibe thì sau mình lại cho lại. Vãi luôn. Toang rồi. Ông ơi, mẹ con chim của tôi cũng thành chibe của ông rồi này. Đéo hiểu luôn, giờ đỏ luôn này, tôi đéo cưỡi được này. Đấy không cưỡi được mà tôi đứng ngay cạnh Còn thế ông vào Chibe, thế tôi vào Chibe ông à? Chết mẹ rồi, vãi lìn à. Rồi. Giờ chạy. Đéo hiểu con này giờ tôi đéo cưỡi được, tự nhiên đéo cưỡi được. Không, bay ông đông ông bay ra đấy đi. Bay ra đấy xong thì mời hai ông đấy lại vào. Ui để ông mấy ông đứng ở đấy nhá. Nhưng mà tôi có phải là chủ Chibe không? Hay là ông là chủ Chibe? Ông thì là chủ Chibe rồi còn gì nữa. Ông giải tán Chibe của ông đi. Giải tán đi. Mẹ. Ông xin vào Chibe của tôi chứ ông lại Không, Chibe của ông tạo mà. nhưng mà hình như là lúc đấy là tôi lại Mẹ ông này bảo rồi. tôi vào thì là Vãi lìn chibe họp ấy. Mẹ. Rikyu tu Chibe ở Izuki đúng không? Bây Ừ. giờ là tôi đang cho Mẹ con chim của tôi giờ nó đỏ rồi, tôi đéo cưỡi được nữa này. Đúng rồi, bây giờ bọn tôi có cưỡi được cái gì đâu. được chưa? Ông kia vào Chibe chưa? Đợi tôi tí giải quyết đã. Ông Đông thoát Ông chibe chỉ vào ra. người tôi xong rồi ông accept đi. Ông chỉ vào người tôi e xong rồi có cái chữ accept đấy thì ông phải xin vào Chibe tôi chứ. Được chưa? Tôi chi bơ sao vẫn tên là Izuki. Ôi xa. Ông vẫn là Chibe của ông Izuki, vừa lấy là ông Izuki mời ông vào Chibe rồi. Chứ không phải là Rồi. mời mọi người vào Chibe. Rồi ông Rank up Tức là phải rồi. ông Đông lên là được rồi. Nghĩa là ông bây giờ là ông Đông đang Đông ở đi được rồi. ông Đông đang là Chibe của ông Izuki, thế nên là tất cả mọi người đều bị out, Chibe với cả là con chim nữa. con chim thì lại vẫn theo ấy, đéo hiểu luôn. Con chim thì vẫn theo chibe của ông kia. Đấy, thế nên là mê ấy đây. Mẹ tôi bị đấm ngất thì đéo chết mẹ. Hai ông đợi tôi tí nhá. để May tôi quá. bay ra nhá. Đấy. Ông đi. Từ từ để tôi chế cho ông cái yên con ấy đã, không đéo. Ý, mẹ chim của mình như thế này mà đéo cưỡi được, nhìn có khổ không? Vãi luôn. Nhìn này. Mấy cái con ăn Em thịt ơi này. tỉnh đi mẹ, quay lại với anh em ơi. Quay lại em ơi, tỉnh đi mẹ, nhìn anh này, nhìn anh này em ơi. Anh em ăn ở với nhau bao nhiêu năm, cưỡi bao nhiêu ngày rồi tự nhiên Đặt bây giờ ấy, cùng nhau chinh chiến mẹ em ơi mẹ. Anh em cùng nhau chinh chiến, có ăn cùng ăn mẹ, có ở cùng ở mẹ. Có chỗ ở cùng ở mẹ. mẹ. Được giá là bán thôi. Đi đéo hiểu ra mẹ, em quay mắt 180 độ mẹ. Thế được chưa? Đây được rồi. Mẹ con kia nó sắp gõ chết tôi nữa rồi này mẹ, bây giờ một mình tôi một chỗ này đấy. Này ông ơi, ông kia đâu rồi? tôi đứng ở chỗ alpha đây này. Chạy ra đây, đây, quay lại đây. Nhặt đi. Ông Đông cách tôi Cái chibe là chỗ nào nhỉ? Đây chibe manager đây. Được chưa? Cưỡi đi xong rồi chạy đi nào. Thịt thà nhặt ở trong tủ ấy. ông ơi, 62 12 ông ơi, đến đây cứu tôi với. 2 à? Đây thì tôi phải bay ra chỗ bọn kia, mấy ông kia trước rồi mẹ, không mấy ông bị toang mẹ mình. 62 bạn đi. đây. Tôi đang đứng ở chỗ con cano alpha, may là tôi đứng trên tảng đá nên là chúng nó chơi thôi. Chúng nó chỉ đứng nó hít hà dưới thôi à? Với cả tôi cũng đứng xa xa nữa, không gần. Mẹ vừa nãy tôi còn bị đập choáng ấy, may mà không chết ạ. Quả ông kia chơi ác thế. Mẹ quả bóp hơi đau mẹ. Tôi đang bay tự nhiên con chim tôi thả tôi xuống giữa ụịch một phát. Mà thật. Mình đang con kia nó đang quay lại, mình đang gọi nó quay lại để mình leo lên. Vừa bấm leo lên phát đéo hiểu sao tự nhiên chữ đỏ. Ui, biết cái đéo gì vậy? Xong bọn kia nó ra nó mổ mình túi bụi cả. Mẹ đau đéo chịu được. Con kia nó bỏ ra nó đứng nhìn cả đái. Bắn đá bắn. Nó bị thế nào thế? Ông kia ông ấy vào cái chibe. Ông kia ông mời ông Đông vào chibe, nên là con này nó theo chibe của ông Đông. Đấy. Tôi thì vẫn ở cái chibe cũ. Thế là tự nhiên là tôi với cái con này nó khác chibe nhau, đúng hiểu chưa? Ông nào bị lag ấy thì là phải thấy thế thôi. Ôi tôi lại thấy một con Zameta nữa này. À con Thế được chưa? Thế ao chibe chưa? Bao nhiêu vậy? 60 12. Ao chibe ra đi. Mẹ đợi lâu vẫn lìn rồi đấy. Ao rồi. Sao tôi vẫn thấy ông chibe of Izuki đấy. Ông chuyển ông nên over.
Vẫn là Chime Izuki à? Nhưng mà ông làm Nectar rồi, không sao đâu. À thế à? Ừ, thế được. Ông đang làm Owen. Thế không sao đâu. Ai làm chủ chả được. 60 12 à? Ít Đấy, mẹ, đang bay tôi ra đéo đây. cần biết ai làm chủ, nhưng mà quan trọng là giờ tôi đang đéo cưỡi được cái con pet của tôi. Bây giờ tôi tìm các ông kiểu gì đấy? Đến. Đứng ở gần cái trụ không? Cái dọc là 62, cái dọc là 62, cái ngang là 12. Tôi đang ở chỗ 60. 65. 65 à? Đây, đây 65 đây. Đấy đấy. Đang bay ra đây. Đây, tôi thấy rồi, bên dưới gốc cây, dưới gốc cây. Đây, dưới gốc cây. Đang quay lại đây à? Nhìn xuống gốc cây, đây, bên này, gốc cây to, trong này. Đây. Thấy chưa? Đây đang bay về đây à? Tỉ gốc cây biết đeo được. Cái gốc cây to đùng này, có cái gốc cây to đùng ấy, tôi đang dừng dưới gốc cây to đùng ấy, ngay bên ngoài mà. Cây đéo nào? Đấy. Cây đéo Đấy nào chim nó Rồi, lành nhỉ? mày lại. Đi. Này. Đây ông vào đi. Được chưa? Đéo gì? Đéo thấy. À đây à? Ấn lại rồi mà. Ờ. Được chưa? Từ. Cái này phải giữ. Được rồi. Rồi đến đâu kia? Rồi. Ông kia ở đâu? Khổ vãi lờ mẹ. 62 12. Pha vẽ bóp dài. Pha bóp giá cực mạnh luôn. Đây, 62 12 đây. Đang ở đâu mà biết tính đâu rồi? Ở trong cái rừng này đúng không? Đang trong cái rừng ấy. Quan trọng là bây giờ nó đéo còn trong chi be nên là đéo tìm thấy tên rồi. Gần cái tàn tích ấy, gần cái phế tích chỗ hồ nước ấy không ạ? Chỗ hồ nước à? Gần cái phế tích chỗ hồ nước ấy. Ở đây thấy. Đây thấy phế tích kia rồi. Bây giờ chỉ đây thấy con can alpha đây rồi ông tôi đây. Đi xong thì anh em mình Đây con alpha đây ông ơi tôi đây. đâu? Đây ông cứ đâm thẳng đi. Ui mẹ, con kia ăn hồi kinh vậy đấy. Đấy ông cứ đâm thẳng đi. Nhậu ghê vậy lìn. Sang phải một tí là thấy tôi đang đứng ở trên tảng đá chỗ hồ nước này. À đây thấy con chim này rồi. Ông gần chỗ hồ nước à? Đây. Đang ở chỗ tảng đá hồ nước cạnh phế tích đây. Khổ Thanh Liên. Đây rồi, tôi thấy có con alpha đây rồi. Lấp được không? Đấy, vào đây. Đây để tôi. Alpha bay anh em đéo bay hiểu không? Ok đi. May đang đéo bay ấy mẹ. Kiến cắn con chim. Alpha với chúng tôi ạ. Ra đây kêu, Alpha này, đây, Alpha đây. cano này thì cano chúng tôi. Ông ơi tôi chơi với chứ chơi. Chết mẹ rồi. Ông chuột ông nhanh tay nhanh chân lắm. Phải đuổi chuột ta một mình một nơi đi. Cho anh em này còn farm với. Ui dồi nhiều đồ lắm. Mẹ đánh bảo vệ anh em mà đéo nữa. May mà anh em đang đéo bay ở trên không. Rồi, đàm to vãi lìn rồi. Con này nó cứ hay có cái Có cái gì chảy đúng không? cái mấy cái đồ linh tinh dày dủng ấy. Đi anh em đi chơi tiếp vào. Anh em lại đi chơi đấu tiếp vào. Con của tôi cắn được 300 đam rồi. Thế nâng máu mới nâng ram nhiều vào tí. Aventavit 600 đêm anh em không nhìn mẹ, 2500% đêm của tôi ở đây à. Mẹ bố đời lắm. Ôi đây ơi ông ơi, có bọn khủng long ăn thịt này. Anh em đâu rồi? Đây ông ơi đợi tôi tìm. Đâu rồi? Đây, có mấy Con con này của tôi 4.600 máu rồi, 1.000 stamina rồi. Tôi kể cộng thêm một ít stamina đây. Cộng đến 1.500. Đây bảo anh bay đường này bảo. Đợi tí bạn ơi, để tôi ném hết đồ trong con này đi ạ. Rồi. Ở đây em ơi. Kìa. Rồi đi nào. Đâu? Lên chiến với con khủng long ở dưới đây này. Chơi đi ông ơi. Con gì đây? Đây, mấy con tím. Con gì đây? Mẹ mỗi con một gõ thôi anh em ạ. Đâu cần nhiều. Đấy, thấy chưa? Thấy chúng có bo đôi chưa? Để chiến luôn. Đéo phải nói nhiều. Mẹ vẫn gõ cứ 700 một. T-Rex này. T-Rex. Ồ láo này. T-Rex thì chúng tôi T-Rex. Ui 500 pet vách ở đấy. Nặng mẹ luôn. Con này nhiều lông vậy.
Ôi cẩn thận nhá, đừng có xuống nhá, có bọn mẹ khủng long ấy đấy, khủng long con đấy. Tôi ấn ép tôi mở được cái ra mà. Trô đôn với cả trô điếc về. Kìa. Ấn ép mở được. Cano à? Cano này. Mẹ cano ra đớp một phát chết luôn. Cano đớp đúng phát chết. Ông ơi, tình hình là tôi nặng quá, tôi đéo ấy được, tôi nhiều cái ấy quá đây này. Bỏ đi. À đây Bỏ có cái lông đi, cái lông là nó bị ấy đấy. cái lông nặng quá này, cho con Aven kia đi. Đéo biết là làm thế nào mà để cho nó không thu hoạch được nữa nhỉ? À đi shadow vai team item đây này. Để tôi xem mà có phải không. Drop bớt cái lông đi. Tôi muốn lấy lông về tôi làm quần áo. Anh em nào cầm cho tôi cái lông này với. Sao con này còn đống quây. Ồ này mẹ. Cắn con của tao mà mày. Đâu xem nào. Chuột biết rồi đấy, con này còn. Ồ á mày. Đấy bây giờ đi bắt cho ông kia con chim ngon tí. Chim ông hơi cùi. Không sao. Hổ á mày. Tôi vừa giết con hổ xong, tôi vừa. Ôi Này sao làm tối thế ấy nào nhỉ? mà nó không thu hoạch thịt nữa nhỉ? À vẫn setting à? Không biết có phải Harvard không? Chắc À là đây Harvard. Table Resort. Ông kia, ông ơi, ông kia. Vẫn lín. Ủa cái gì vậy? Sao tối vậy? Con Daewoo nó cắn ông ấy. Có chim bố đời tôi ở đây đéo phải sợ ông ạ. Đúng rồi, bây giờ nhá. Nếu mà ông không muốn nó ăn thịt nữa thì bây giờ ông chỉ vào nó này. Accent tự tình. Bây giờ ông chỉ vào nó nhá. Xong rồi đến cái phần harvest này, setting này, xong rồi ấn vào cái disable resource cái gì đây? Harvesting này. Làm nào cho nó sáng lên được nhỉ? Từ stamina. Ui, nhiều đồ ăn quá phải vứt. Nhiều lông quá, bây giờ làm nào để lôi được hết về nhỉ? Đấy Làm ông nào vứt cho cho nó tôi ít. Đây, Đây, lông thì nó tự dụng rồi nó lại tự mọc mà. đây. Ông đứng đây tôi ném vào cái. Sáng lên được nhỉ? Gamma mấy này tôi chả để ý. Gamma tăng gamma lên. Nhưng mà sáng rồi. Tôi đang để gamma 3. Sáng rồi. Mang mấy cái lông này về nhà để chế quần áo. Cái búa xịn này, ngon, có cái búa xịn. Ở đây ông kia để tôi vứt cho ông cái À chế được luôn mà đúng không? metal này. Đâu rồi? À nhưng mà không mang metal. Này. Tối quá. Không mang metal nên không chế được. Đấy ông bay xuống dưới đây này, thấy tôi không? Ui đồ, vãi cái lìn. Chém ơi, bạn ấn drop on đi. Search cái từ mid xong rồi drop on cho nó nhanh. Đéo phải vứt cái một đâu. Đấy tôi vứt ông cái cuốc chim này. Anh có ít thịt nào với cho tôi không? Đây thì đây tiểu đéo. Search từ mid đi bạn. Search từ mid xong rồi là drop on cho nó nhanh. Tôi biết rồi. Đây này, đấy. Mẹ, trước mình đéo biết mẹ. Với anh em vừa Đấy, bảo vứt xong. thêm cho cả cái ấy nữa này. Trên này có con đại bàng này, nhưng mà bây giờ mình bắn phát mình xuống rồi bắn phát là mấy con này nó vào nó mổ chết rồi đéo tên được nữa. Tôi nhặt được quả gì nhỉ? Quả cuốc chim màu xanh đúng không ạ? Vãi cái lìn. Tôi nhận được cú đầu con khủng long rồi. Tôi nhận được cái Đánh quái nó rớt trang bị, tôi biết rồi. Tôi xuống tôi góp. Tôi kêu tăng weight rồi mà không cần weight mẹ. 500 weight là quá đủ rồi, chẳng qua là cái lông nó nặng thôi, cái lông nó nặng. À kia còn có con đại bàng kìa. Tăng làm gì nắm weight lắm ấy. Đại bàng này level có 7 để ăn thua. Đúng không nhỉ? Không cần nhiều weight đâu. Ông bị lạnh à? Bị lạnh đốt cái đống lửa lên. Không chết rét bây giờ. Đâu đang bảo là cái lệnh để gamma lên đấy. Hỏi bọn ông Ấn tab. Ấn tab nó có gamma vào. Gamma mấy đấy? Gamma 45 gì đấy. Harvest setting này xong rồi chọn disable victim à? Không sao, đeo vứt sáng cái kìa. dưới cái con này. Disable resort. Lợn với chúng tôi. Lợn này. Lợn này. Tôi vác con này đi farm. Sao nó vẫn tối nhỉ? Sói này. Sói Cắn tê này. giác 1 là lên nhiều level. Nó vẫn tối thì tôi thấy bình thường mà, mẹ sáng vãi lìn rồi. Bình thường mà làm gì ấy đâu, tí nữa sáng rồi. Tí trời sáng rồi. Hai bề ban Tôi đêm. gamma 3 sáng. Ban đêm mà. Trong này. Đây à. Mấy con chim này định đạp mái tôi này các ông ơi. Bắn không? Nó định thông ít chim ông à? Nó định đạp mái chim tôi này. Bên này có ấy này. Cả đầm mà. Đi anh em mình đi tìm cái con nào nó khệnh hơn đi. Thật mẹ. Ở đây hết con khủng rồi.
Bây giờ tôi đi farm tôi Bên kia có điểm đỏ kìa, điểm đỏ 70 mới lấy được. Con của tôi một mình 70 điểm đỏ à? Điểm đỏ đâu? Tôi lấy được rồi. Để tôi chạy ra tôi Đằng lấy. sau rồi. À hết rồi sao ấy? Hết rồi. Tôi một mình cân 3-4 con ma mút. Tham ao rồi. Cái gì đây? Đám mày cái gì đây? Góp vui với. Góp vui với. Ôi, kia có con lợn nó hồi máu kìa. Góp vui với. Cho góp vui với. Đánh nhau chi chóe thì góp vui với. Con này trâu cái, con này giáp trâu cái. Con đấy hồi máu ấy, máu nhiều. Mấy con lợn của mình bây giờ còn nhớ địa chỉ không? Hình như ông Tôi lưu vào có, rồi đúng không? tôi lưu nhưng mà hình như mấy con lợn đấy chết rồi hay sao ấy. Đây, để Chết tôi rồi quay mà, lại chỗ chết này nhá. rồi, chết lâu rồi. Con này chưa Đây, chết đây. rồi. Đây ngay đoạn này tôi bay thẳng ra là tới này. Có tê giác này. Đây Đây để tôi bay thẳng ra. Thôi rồi mấy con voi ma hút này. Quay lại đi em. Đằng sau này, 2 con này, nó to. Stone. Ông cày level cho con đấy đi. Ông một mình ông quẩy vào đây đi cho nó lên level nhanh. 20 Finber. Tôi đang đi tìm cho Cho này ông ơi, mấy con này bị giết hết rồi. Mấy ai có 3 Thế à? tấm lên thì giết nó Rồi. làm sao được. À, mấy ông ơi, hay là bây giờ tôi cặp. À đây, chỗ này có cái này không? Có Chỗ gì? của tôi này có Daewoo đánh nhau với cả Cano này. Đâu? Đánh cả Mammoth này. Bọn ông nhìn thấy Đánh cả tôi Akino đéo này. thấy bọn ông. Chỗ này là bao nhiêu Mấy nhỉ? ông ơi. Đấy là Chỗ này gần chỗ con lợn là À đây thấy rồi. 10 Đây ông chuột 50 12. 50 12 mà. 50 12 à? 50 12 đây thì đi lên tí. Ở dưới cái thung lũng đấy à? Đúng rồi. Ở đây nhiều chim quá nhỉ? Đây để tôi xem có con chim nào ngon lấy cho ông kia. Nhiều lông lá quá. về đi, chuẩn ơi. Con này 15. Con này cấp 5. Nhiều chim nhưng mà toàn chim lợp. Tôi dọn hết chỗ này. Thế con chim của tôi bây giờ dọn nhanh lắm. Level 5 rồi ông ạ. Ông kia tranh thủ và đi. Á, mẹ con lìn này là cấp 5 mà lại dám ra đánh cấp 90. Con này nữa. Đạp mái anh em ơi. Rồi, Solo đạp mái không? 7. À hay là Nhiều thịt quá, nhiều pấc quá, nhiều lông quá. Cứ cộng vào máu này, để có gì còn đấy nó còn cover mình được, nó còn bảo vệ mình được, mình còn sống được. Đúng rồi. Không phải máu đâu. Máu với cả đam. Chứ đừng cộng mấy cái kia không thì bỏ mẹ đấy. Phải cộng vào máu nữa, mình phải sống được. Có gì mẹ bất chắc mà còn ấy được. Giờ tôi ấy rồi, mẹ nghiệm đéo bảo tôi sớm ấn nút F để mình mở luôn trang bị của con kia lên. Cứ phải nhảy xuống, mẹ. Mấy phát chết oan vì kiểu đấy rồi. Sừng này để làm gì đây? Sừng tê giác làm gì đây? Cái rác thuốc mai kia bị sida còn chữa. Chưa. Biết là chữa sida bằng sự tế giác à? Ông làm cái bình nước tôi gửi trên Discord nó chứa được nhiều nước hơn. Đâu xem nào, từ từ. Xem nào. Cái chết mẹ luôn, sợ thật. Catin nhỉ? Hay là Canter đấy chứ mà thiếu polymer đấy. Lúc tôi định chế cho bọn ông ấy nhưng mà thiếu là vì không có polymer đấy. polymer, hiểu. Đi anh em đi tiếp đi lên trên kia xem là có con nào khủng hơn không. Rồi vào trong cái tàn tích này xem có cái gì không? Được. Đi anh em vào đấy xem cái gì. Anh em đi cùng nhau đội tí. Đấy, vẫn đi gần nhau mà. Đi đâu rồi? Dàn quân hành
hình cánh cung ôi ở dưới có mấy con alpha đúng không? Dưới có 2 con alpha này. Ê, Đâu, đâu, đâu. quay lại dưới chỗ tôi này. 2 con này phải không? Không, đây là con đấy nó đang được búp thôi. Quay lại chiến nó được. À, Quất đi. Quất luôn. Mày. Alpha đéo thì chạm cái không phải Hú này. Hú mới chả hết này. Ôi xong rồi, hết rồi. nó không giống bên Atlan nhỉ, bên Atlan nó vàng vàng đấy là mấy con mấy con pet alpha. Chim này hay phết nhá, nó ăn cái xác ấy xong nó lại hồi được máu. Thế là mình đỡ phải búp máu của nó. Nó ăn càng nhiều xác thì nó lại hồi được càng nhiều máu. rồi vào trong này xem có cái gì không. Anh em về đây ở cho nó ngầu. Thật mẹ về mẹ ở đây ở đây, dọn mẹ đồ lên đây ở đi. Mình dọn ra đồ ra đây cho nó mẹ bố đời. Thật mẹ quả thành trì mẹ bố đời thế này, nuôi khủng long trong Đi vào này. đây nữa ông ơi đi vào đây nữa này. Ừ mẹ Thật trưởng. cho khủng long vào đây mẹ có phải hợp lý không? Này, cho vào đây mẹ nó hơi bị bò đòi đấy không ạ? À đéo phải, đó là cái cửa bị sập rồi. Được hết nhờ. Thật Vào mẹ. đây ở mưa không đến mặt nắng không Thật. đến đâu, mỗi tội đéo có nước, chết sớm thôi. Ừ đều có nước. Ấy không làm giếng được à nhỉ? Biết làm gì. Nếu được búp thì chắc có con Yutiramus gần đó. Ở bên Atlan ấy. Yutiramus. Yutiramus hả anh em? Sống ở đâu có được. Tôi không biết cái này có làm được giếng không. Nhưng mà đi bay loanh quanh đây xem là có cái ấy đó không. Nhưng mà chỗ này chắc là chỉ để ở thôi chứ còn chả làm được cái trò gì. Bên cạnh có nước này, đây này, nước đây này. Ở đây này ông ơi, Ừ. kéo cần đâu, ở được đấy chuột ạ. Ừ, Đây ở này. mẹ đây đi. Cái hồ nước này. Mẹ to vĩ đại. Lôi đồ sang. Để tôi xem cái mờ lên tôi xem như nào. Ôi nhưng mà ở đây mà đi lấy trứng rồng lâu lắm không ạ? Ở chỗ này nó đéo có con gì nó đặc sắc cả. Đâu được mỗi cái thành thôi. Ừ. Thế thì tôi nghĩ là kiếm chỗ nào chỗ gần giữa giữa ấy. Ra giữa nhá. Ở giữa map Anh ấy. em bay ra giữa nhá. Giữa map nhá. Hai trưởng đánh mãi không chết. Được anh nhá. Đâu tôi hộ cho. Đây tôi hộ. Tao đớp miếng chết mẹ luôn. Mình đánh được có 64 máu không? Đánh 644 đó. Còn 32, một con 32, một con 100 phải khác chứ không. Lại lên cấp mà. Lại cộng tiếp, Đi đi. Cặp đôi Đi. yêu nhau này. cộng vào máu đi. Rồi. Đây 8.000 là- máu mẹ ơi. đi. Bây giờ mấy cái bọn yêu nhau thứ mẹ vã hết. Đéo sợ Sao mà. bắt mấy con mấy con khủng long bạo chúa là con gì nhỉ? Quên mất rồi. T-Rex. Đi đấy cái. Đấy, đang rủ mấy ông này vào bắt T-Rex đây. Thiếu nước thì làm ống nước dẫn nước. Tôi làm được ống nước kìa. Có làm giếng mà. Đang bảo là ở thì ở được nhưng mà để bay ra mấy chỗ Sao? để bắt rồng để bắt giếc thì mẹ bay Ủa? lòi mắt. Chào anh. Đi đây. Chào anh. Em cũng bò giống anh này. Anh ơi. Ra đấy. Chào anh, em cũng bò giống anh này. Mẹ anh lạnh lùng với lùn. Mày không chào tao à? Hả? Nhiều. Không chào tao à? Mất dậy. À, mẹ kiến. Kiến cắt Đi, chim đi. à? Dọn nhà đi. Kiến cất chim. Ui nó kiến này thì kiến này. Kiến này thì kiến này. Thì ông ấy đâu rồi? Từ nãy giờ không thấy lên tiếng gì cả, không biết là con em mất rồi. Ừ nhỉ. Ông ấy. Hay là ông ấy này mất mạng rồi. Của anh ơi. Thấy con trong Anh ơi. con thấy con trong ấy không? Thấy con trong Anh ơi. trong game không? Có con này mổ kiến này. Alo. Ông mất đây gì? Vừa nãy bị mất tiếng không ạ? Tôi ngồi tôi nói chuyện như một thằng một mình từ nãy giờ. Lỗi Discord rồi. Anh em đeo tên nói gì không? Mẹ, tưởng lại Viettel lại chôn bóp giái. Tôi đi farm level nhiều lắm rồi ông. Bây giờ con của tôi cắn được khoảng 600 đam rồi. Thế là bằng tôi rồi đấy. Ngon rồi. Ôi 600 đam hơn cả tôi cắm được có 569 đam rồi. Không phải đâu, Bằng tôi. tôi được 800 gram. Này tôi được 5.000 máu với cả 1.400 ấy, 5.000 máu với 1.400 stamina. Thế là được rồi, còn lại mình cứ tăng chủ yếu vào máu nữa. Máu con này là biển đấy không ạ?
Có con này nè 400%. Thôi bây giờ tôi tăng vào máu thôi, tôi tăng vào máu với lại Sao mà nó nhỏ đam ấy nhỉ? ông cấp 30, mẹ tôi cấp bao nhiêu rồi, tôi cấp 100 mẹ rồi. Phụ thuộc cả vào đam của ông Rất chứ. rõ. À Đi đi anh em đi, anh em đi giày đi. Đi đâu đây ông ơi? Đi anh em đi ra bay ra giữa map nhá, có gì anh em chuyển nhà Ừ, tầm đấy cũng được. Đây. Bây giờ mấy cái con Vretarodon ấy, nó bay nhanh hơn mình nhưng mình đớp cái nó chết. Thế là nó không cần phải bay nữa. Ở trên này có đồ này, Đây có. lên luôn này. Sao mới người bay một phương này, ông bay trái ông bay phải này. À ông có bắt con đấy không? Con Cybertooth không? Cybertooth là con Quặp nào? nó lên ông thả tôi quặp nó Nhưng mà lên. ở đây xã. Đấy nhá, tôi bảo nhá. Bây giờ ông đứng một chỗ nào đi. Tôi quặp nó lên, ông đứng ở dưới và ông bắn tên ấy, ông hiểu không? Ê, ở đây có con Ở tên đây, đấy đây, kìa. đây, tôi Nhưng mà thả con chim của tôi nó mổ Đừng có Cybertooth nữa ở dưới đấy đấy. sói này, Ê, Tôi biết rồi, tên tôi đấy nhìn kìa, thấy tên đấy Cybertooth rồi. Chưa? sói này. Ai nó cắn. Mày thấy cắn không? Nhờn này, nhờn. Trên này có tên đấy kìa. Ê, Đâu, nhìn đâu? này nè. Trên này. Xuống solo bắn chết mẹ Ri sẽ đeo. Quắp thử con tê giác này. Nếu quắp thử tê giác. Ghim hả? Có. Có liền Ôi con kia nó đang cắn đông kìa. Toang rồi. Cắn trúng đầu thì 800 rồi. tí nữa ấy lại đi. Tôi 757. Cắn trúng đầu đam nó mới to. Ui chim đại bàng tôi nó đớp phát trên hết luôn. Không phải là nhiều. Ông Mạnh ơi mời lại ông ấy đi. Ok đợi tôi tí thì nó đang cắn tôi. Sói à? Ui, Rồi ôi, nó bảo kê hết. Ui, Nào vào đây. con vàng vàng này là ấy hay là alpha đấy? Không, con vàng vàng nữa là sói đầu đàn. Thế là nó À, thế là con đấy là con nó búp cano đây, đầu đàn. cho con này. Đấy được chưa? mẹ giờ ngồi nghỉ đây đéo thằng nào dám làm phiền luôn, thề. Không cần mời đâu. Giờ ngồi đây bố thằng nào dám làm phiền. Làm 5-6 túi nước để bên trong con chim phòng thiếu nước. Đây tôi có mà. Tôi có cái bình nước này uống thoải mái rồi. Con chim tôi khỏe vậy, bây giờ đuổi theo đạp mái con nào cũng chết. Tôi bây giờ tôi đang muốn tôi đang muốn là mẹ trên thêm một đàn ấy này, đàn này. Đàn chim. Đàn chim này cho nó bay theo khoảng 2-3 con gì đấy, cho cộng full đam full máu vào cho nó. Đấy, xong nó cắn hỗ trợ. Nhưng mà tí đấy ông bắt được con rồng ông lại đéo muốn chơi chim đâu mà. Không, mẹ chim bay được chứ. Mẹ rồng nó mà quạt cái thì chim mẹ đéo thấy đâu. Nhìn Đấy, ông Mizuki đang làm chổng bông lên kìa. Chuột làm phát. đâu? Này, đang làm dưới chân Đâu? này. Đít đang chổng lên này. Đấy là người dân bị đít ra. Ui, chết rồi, khát nước, đỏ. Đâu quắp được. Ông quắp được tôi mà, sao lại bảo không quắp được? Quắp ông ấy coi. À, ông phải quắp tôi, chứ ông quắp ông kia thì quắp là được. Ở đây có cái chỗ nào làm một nữa? Ôi. Có Thả nhá. Quá rồi. Ông thả ra tôi xem vào, thả ra. Thả đi. Kia thả đi. Các ông ơi, ở đây có chỗ nào có hồ Bay nước cao không cao nhỉ? lên rồi thả. Đây tôi có zoom á. Đấy. Tưởng có con kia mà. Tôi đéo biết tại sao nó không dùng được con đấy hay là nhầm khủng long. Kệ mẹ. Hàng fake, hàng đẻo ôi. Hàng Trung Quốc rồi, hàng made in China rồi. China Rồi được rồi. chưa? Anh em bây giờ anh em mình sẽ Tôi đi uống nước mất. Anh em khát để đi uống Quay nước. quay lại uống nước mà. Nước không chế cái bình nước này. cái vàng vàng kia để tôi xem là có gì không. Đấy tôi đang đi Ở lên đây cái có phòng vàng. cái thành này, hay em mình xây nhà thành này không? Đấy thì anh Vừa em đây, đang vừa bảo nói chuyện đây. ở đúng lúc cái ông bị hit đấy thì là đang em đang nói chuyện đấy. Nhưng Và mà định ở đây nhưng mà nó ở góc map thành ra là đi bắt những cái con khác nó lâu lắm. Mẹ bay mỗi lần bay nó ở sát map map, đang bảo là bây giờ là chỉnh ra, bây giờ mình ra chỗ giữa map gì đấy, mình xây nhà đấy, chuyển nhà ở đấy. Ok. anh đuổi Chuyển thì chắc là chuyển mấy cái ấy thôi, chuyển mấy cái quý hiếm thôi chứ còn. Mình di chuyển mình toàn dùng chim ý. Chứ mình có cưỡi mấy con chi kia các thứ đâu. sao cái này không xem được à đây. Chả có mẹ gì, Ôi được cái này. Đồ hơi lởm không ạ? đồ hơi cùi, chả có đéo gì cả. Đồ cùi lắm, bứt mẹ đi. Kéo đẹp gì. Thử ra thử cái nhà cao cao kia thôi mà. Cái Cái đấy tòa là cát cái khác mod đấy không ạ. ạ? Ôi đi Đánh mẹ boss tòa đấy là mà, tòa gọi boss boss. đi đó.
Thế gọi Được chưa? Bọn ông uống xong chưa? thế gọi boss ra đấm đi. Đấy, đủ chưa? Tôi ngay sau lưng ông rồi. Gọi mẹ boss ra đấm đi. Boss thì phải giết mấy con alpha kiểu mình ra được, mình còn đi khám phá nữa mà. Vãi lìn. Phá đảo gì vội. Con penit của chém đã 103 mẹ ơi. Kinh vậy. Tôi bảo con của tôi farm level kinh lắm. Đây anh em đi đằng này nhá. Anh em bay cho tôi nhá. Ông nào chưa biết đâu có thấy anh em kéo đâu. Đi đâu đây, rồi? cứ đi đây, cứ đi đây, cứ đi đây. Đây đây tôi thấy ông rồi. Ông cứ đi đi, bọn tôi nhìn thấy ông mà. Tôi đang khịch mấy con lợn này. Con của tôi bây giờ 104 rồi. Con chim của tôi cày ầm ầm luôn. Chết rồi, trong khi Tôi 110. Thính vàng với đỏ thì có đồ xịn. Stamina của tôi không nhìn Đấy tôi vừa lấy mà- lấy thính vàng đấy, vừa lấy thính vàng không đây. Có thính đỏ tìm ông lấy được đấy. Tôi 69 rồi, sắp lấy rồi. đỏ Sói kìa ông ơi. chẳng có gì không ạ? Đây nó sói đây, một con sói đây. Ra thử chỗ núi tiết xem có cái gì. Này, hú này. Đi tiếp đi anh em ơi. Tôi này. Hú với chúng tôi này. Đi. Chạy với chúng tôi này. Đi cứ ở đây loanh quanh thì mẹ chả làm được cái gì cả. Cù lầy với chúng Ở tôi. đây có con khủng long xịn này. Đã có con khủng long bố đời đây. Em chơi nó luôn. Hỗ trợ con ma mút luôn. Đâu? Ồ, dám bắt đàn ma mút à? Bắt lạt ma mút nó quen này. Bên này này, hai con được búp này này, sói đầu đàn các thứ này. Cano với cả con Sói đầu đàn, ui 900 vậy cần đái. Đi. Sói đầu đàn kìa. Để tôi bắt sói đầu đàn. Bắt sói đầu đàn lên. Con gì đỏ đỏ đấy, con gì đỏ đỏ đây. bắt nạt đấy của tao. Con gì sao lại nó có cái vòng đỏ ở trên này? Bắt nạt ma mút, bắt nạt ma mút. Mấy con có vòng đỏ ở trên là như nào? Nó đang được búp ấy. Mấy con có vòng đỏ nó đang được Như búp. kiểu là có skin rồi nó ấy lên thì phải. Có con nào bị màu tím thì là đang bị hoảng sợ. Có con chim này bay vòng tròn đánh nhau à? Đây kìa, ra bên này lại có khủng long to đánh nhau này ông ơi. Ơ kìa, sao này nó thả mình ra rồi? Em ơi, Đây. đứng. Chưa. Cứ thi thoảng thả mình ra nguy hiểm vậy cả đấy. Ông đấy thể lực kìa. Đâu, thể lực liên quan gì không? Nó thả tôi hẳn xuống đi. Con này bao giờ hết thể Chắc lực là được. ông chạm nước. Chắc là ông chạm Không, nước. chỗ đấy đéo có nước Lấy không ạ? được quả tim của con nào này. Tôi cũng có team này. Tim gì đấy? Izu ta nớt lung cái đéo gì không biết. Tiếng Anh đọc. Nghe chị nghe Trước tên mặt địa. Izu giật cả mình. Izuki. Gì à? Giật cả mình. Chó sói Anh em này. ơi. Con sói kia không làm gì được. Bạn chết nhanh quá. Chỉ kịp xuống ăn xác bạn thôi. Mẹ. Tuấn Tiết nhảy mẹ luôn. Tuấn Tiết này thì hú này thì hú này. Đây là có chỗ màu xanh không ơi. Chạy ra nhặt thính nhưng mà có cái gì hay ho không? Thôi tha mấy con ấy đi. Ôi có con lợn ở dưới kia đánh nhau kìa ông ơi. Jutiramus Con lợn là của mình bạo này, con lợn của mình chúa kia này. có lông. Lợn của mình như này. Thế là mấy con bạo chúa có lông vào đây tôi mẹ mổ như thóc Nó này. vẫn hú với nhau như này. Chúng nó vẫn hồi máu với nhau. Mấy Cái con chỗ này này không nhìn quen nhỉ. Mấy con này vẫn hồi máu cho nhau như này. Ê, con này dám húc anh lại đạp mái cho. Ở đây Sao đây. mẹ đây mấy con của mình đây đúng không? Quắp nó theo ông ơi. Quắp nó theo gì? Ôi quắp theo. Quắp bay chậm của mẹ. Ô con nào cắn con lợn của mình kìa. Ủa, nhanh Mấy chứ. con này nó sắp chết mất. Ông làm có thịt thì vứt vào trong này cho bọn nó với. Ở đây có cái giường này. Con sói nó đang lấy cái giường. Nâng đam cho bọn này nó khỏe. Con chim của tôi Địt mẹ. không còn thịt đâu bọn Được em. được cái bản vẽ của cái găng. Cùi vậy cả đấy. Được không? Ui đầy thịt này. Găng đéo gì thế này. Đấy có thịt là để cho nó ăn. Thịt Đây đuôi đây trong đéo con này. còn mấy miếng này. Sau trong này cả thịt đuôi các loại thịt nhiều. Đây này ấy này. Con đây có con đại bàng đây này. Con của ông cắn ấy không? Đây con đại bàng ấy này. Con của ông cắn mấy con kia kìa, thế là nó ra cái đồ đấy đấy. Ôi con nào cắn mình đấy? Thuần hóa. À con chim Bây giờ không đạp mái. thuần hóa nó. Mẹ. Nó chết rồi ông ạ. Bây giờ làm nào để con này nó không đánh nữa nhỉ?
chứ không thì nó cứ đánh. À, con này có đồ ăn rồi. À nó không đánh á, thì ông cần dấu trừ cạnh dấu cộng đi. Con này cũng có đồ ăn này. Con này chưa có đồ ăn anh cho nhá. Đấy ăn đi, không phải cảm ơn đâu. Ôi, con chim mình nữa. Thế dấu cộng là nó đánh đúng không? Ông thử cho trong quân em còn không? Chim. Cứ thỉnh thoảng hỏi chim đâu rồi. Em phải sờ vào trong cho tay trong quân em còn không. Bảo anh em đi tìm. Trang arrow này, stone arrow này. Mình phải tự giữ đúng không? Chim mình phải tự giữ, thì cứ hỏi anh em chim tới đâu thì anh em có trả lời. Tớ biết trả lời kiểu gì hả mẹ? Nghĩ cũng khổ. Không hiểu kiểu gì chim. Thỉnh thoảng lại hô lên chim tới đâu. Người ta có câu ấy bảo ạ, có không giữ mất đừng tìm đúng không? Đến lúc mất chim rồi thì lúc đấy mới thấy thiếu. Polymer có thể giết chim cánh cụt sẽ ra organic. Polymer và polymer thường giống nhau. Chim cánh cụt ở chỗ nào? Lên núi tuyết xem nào. Vùng băng. Góc bản đồ 10 luôn. Mà sao không gọi mấy con này về? Không kệ cho nó đứng đấy cho vui. Chúng Ừ, nó đi đang được. có anh có em mà sống được với nhau, tự nhiên chưa cắt rồi gì mất công. Sói này, Thực ra sói là mấy anh này. em mình mỗi thằng quắp một con là được. Sói này. Thôi cứ để nó đấy đi ông ạ. Này láo thật. Ông chuột ông cứ đi cái sói này, chuột này. Này sai bơ Để bao giờ mới này. cắt được về nhà. Mấy bọn này nó tầm thường quá, tôi cảm giác như giống như kiểu mình đang đánh Crep ấy mẹ. Đi kiếm mấy con gì mẹ nó tầm cỡ của mình đi. Đi đánh rồng không ấy. Nhưng mà Hay anh em đi đánh rồng không? Đi đánh rồng đi. Đánh rồng khỏe này rồi sẽ đéo con được mà. mày lại thích đạp mái tiếp à? Tao với mày cùng đạp mái. Thì bao giờ mới đến hang rồng? Đi hang rồng đi, mẹ cứ loanh quanh ở đây, không biết được bao giờ mới đến. Cộng cái gì đây, cộng đam đi. Anh em đi đi. Khủng long này sợ quá, mẹ phải chạy mất mật. Đi anh em đi cái bắt rồng băng thích nhá. Đi bắt rồng đi. Nhưng mà em mình mặc như này đi bắt rồng có bị lạnh quá không? Có đương nhiên rồi, thì bây giờ phải đi nhặt cái da đi. Anh em mình chú ý nhặt da để về chế bộ ấy đã, xong rồi mới đi ấy được. Ra Con này của tôi nhiều da. ra nhà đầy. Nhà mấy nhìn ra thì Không phải nhầm Lông đội đầy. Lông đây, lông con này của tôi có mấy trăm mà. Nhưng mà bây giờ không có ấy, không có cái sắt metal. Không metal. Đây, metal nhà mình. Thì phải về nhà. Ở đây không chế được. Metal ở nhà tôi vứt 300 cái ở trong ấy. Ở đây thì không ấy được. Ở đây thì không chế được. Đi về đã. Đi, mấy thanh niên đang làm gì ở đây đây? Có về không? Ông Đông cứ mấy Đấy tôi ghẹo đang con- lấy con gì? lông. Tôi không có. Ủa, mấy con chim thì sao đi đánh nhau với con bút đây? Thì nó đi săn mà, mẹ đại bàng con này bố đời lắm. Này. Còn em ơi. Đây. Vậy ai cho mày ăn con hiêu? Ai cho mày ăn con hiêu đây? Tê rác này. Con hiêu kia nó chắc nó sẽ cảm ơn tôi lắm. Sao ông giết luôn con hiêu để nó được trả ơn không? Trong nó bảo tôi là anh ơi em nguyện trả anh mẹ thật tấm thân Đi này. mẹ con đại bàng tôi đang định tem, đang dọn đấy định tem mẹ mổ chết mẹ luôn rồi. Thế là ông Mạnh xuống ấy luôn. Ông Mạnh. Ủa đâu rồi, con đại bàng đây đâu rồi? Thế tôi bảo là chồng đít lên đi em. Sao chuột ông lại giết một con đại bàng rồi? Ai giết? Vừa có một con đây mà. Tôi đang định ấy mà, đang định tem nó. Mẹ bây giờ tem ấy khó quá. Ông ơi, ông, mấy con sói nó đuổi theo con chim nó nhảy hết mẹ uống nước rồi này. Ngu thế là cùng. K2 nấu súp hay sinh tồn? Chắc lại Stranded thôi anh em, đang cuốn. Có địch ngon vãi đái. Lúc nào đây? Mổ thử phát xem có mất máu không? Uầy, chỗ này đẹp. Hình như là không mổ được không ạ? Đồng đội không mổ được. Ông ơi, Cùng ông chim hay ở là đâu mà. chuyển nhà ra chỗ này đi, chỗ này đẹp thực sự. Đi anh em đi về đi. Nào. Đi về. Chỗ này vừa có Quay vùng về băng mà này, mất vừa lúc có đấy. vùng băng lại. Mịp. Chỗ này vừa có vùng băng lại, vừa có đồng bằng này, xung Nhưng quanh mà còn chính là ra nước là này. nhà anh em mình đang ở giữa map đấy chứ, có phải là đấy đâu. Đâu mình ở giữa map đâu.
mình chả gần giữa map là gì nữa, bay qua cái hồ là bên kia là map. Thế đi nhìn khẩn trương. Về Bây làm. giờ đi chạy về nhà để anh em mình chế bộ ấy thôi. Tôi là có cái áo rồi. Cho À đỡ tôi là lạnh có cái rồi. quần rồi. Bây giờ tôi chế cái áo, mũ, mẹ găng nữa thôi. Giày nữa. Thế thôi. Thôi có cái mũ rồi. Ok thế để bay về bay. Chế cả Sao bay chậm quá vậy mấy anh? Ra từ Đại bàng thì nó chỉ bay được thế thôi. Sao nó tính bằng ra từ đây về đến bay nó cũng gần. sao mà nó bằng Pretanodon Pteranodon được? hay là hay mình gọi tiếng Việt là Pte. Sao mà nó bằng thằng ăn sấm được? Thằng đàn sấm nó được búp của siêu nhân nên nó chả bay nhanh. Mẹ. Đúng rồi, nó đóng phim cho siêu nhân đấy mà, nó đóng phim cho siêu nhân khủng long cơ mà. Ngày xưa xem siêu nhân khủng long mẹ nhớ được mỗi con Stego này, Ankylor với lại có gì nào mấy con ấy này, con khủng long bay cái gì sấm nhỉ? Thằng ăn sấm này. Thằng đàn sấm này. Ở đây Pteranodon này. Pteranodon này. Pte. Tôi bay chéo này về. Đại bàng không tăng được tốc độ. Thì mẹ thực tế thì cũng thế mà. Mẹ, một con to xác vãi cả lìn, một con bé tí. ông bay thấp thấp thế là dễ bị con đấy nó vô lắm. Con gì? Mẹ, giờ con gì? Con Cybertooth nó vô nó đè ông xuống nó hiếp đấy. Bây giờ con gì? Con Cybertooth vừa đấy tôi quắp lên xong tôi cho ra giữa sông rồi tôi thả một phát này. Nhưng mà đấy là ông nhìn thấy nó, còn nó hay bậu ở trên các cái bụi cái thân cây ấy, ông bay qua là vồ chúng rồi mẹ nó đè ra lấy hiếp đấy. Bay cao cao lên tí. Có con ốc này. Đại bàng chứ không phải là ấy đâu. Tôi về đến bay rồi này. Về chưa? Về đến bay chưa? Bay nhanh vậy. Tôi bay đường chéo mà không? ông lại bay thẳng rồi ông lại sẽ thế thì sao? Ông Tôi dẫn anh em đi lạc lối này. Không sao, tôi dẫn anh em đi tham quan mà. Mẹ kiến mẹ gõ cái một. Tôi không quắp được con Stego lên. Stego không cắp được nó. Thôi giết cái con này đi cho nó đỡ uỳnh uỳnh. Thôi, tạm biệt nhá. Về cất bớt cái lông đi không nó chế đồ các thứ rồi. Con này bị Lông. lag, con này bị lag đạp mái không chết. Về đến nhà thôi. Cho nó đỡ bị. Về nhà đi, ui giời mẹ lại còn ỉa nữa. Thì đây, Thạch Anh à? Crystal. Đấy, Từ từ rón rén thôi. làm tí không bạn? Vãi rồi. Anh em chưa thấy gì nhá. Thì nghe rất bựa nữa mẹ. Ngồi sau lưng con mẹ thằng đàn sấm xong mẹ làm tí không bạn mẹ, xong rồi chịch cái tọt phát thôi mẹ dãy nảy lên mẹ. Tự nhiên mình đang bay nó đậu đứng cạnh nó chổng mông lên. Đéo đỡ được. Cứ nghĩ là đéo có ai nhưng mà mình mẹ đã băng bay qua đấy mẹ khổ. Tự nhiên có điệp viên núp đằng sau này. Vả quá. Đây tôi có công thức rồi này, tôi có công thức của. Ôi mấy con ở nhà này chắc không có con nào chịu được 2 hit đâu. Mà không mổ được nó đâu, thuần hóa hết rồi. Mổ con chết luôn này. Ồ, phát chết cung luôn. Đây tôi có một đống công cụ nha, tôi có một đống công cụ tôi nhặt được cái này. Thế bỏ vào đây. Mẹ con này ở đâu mà lại dám vào đây, tôi cho mà phát súng ân huệ. Nhưng mà cái công cụ của tôi toàn mấy công cụ cùi lắm. Ôi ông chém nó rồi à? Tôi đang định cho phát súng ân huệ. Còn cuốc chim với cả một đao 100% này tôi nhặt được hả? Trời ơi mẹ kê đầu lên này, này chặt đi này, Này. chặt đi. Ôi chém đã 72 rồi cơ. Có cái gì nhỉ? Ôi đi giết nên là leo vào tôi lên nhanh lắm rồi. Tôi lấy cái ấy ra nữa. Đây toàn da này, đây cho da vào đây nhiều lắm. Con của tôi nhiều da lắm, đây cho skin mũ với cả skin hai cái skin. Chết rồi lặng quá rồi. Đây tôi sẽ chế một cái quần này, một cái bao tay này. Đấy, chế là hết rồi. Thế là hết lông rồi, anh em nhổ lông vứt vào đây nào những cái. Lông đây. Sao con này lại mất lông rồi? Con này bây giờ lông vậy. Cái đấy tốn vãi cứt. Con này của tôi mất lông rồi, còn mỗi chitin không ạ? Đây con này là con gì ta, con heo. Con nhìn nó giống con heo vậy. Tiến hóa hết rồi. Này, có chitin này.
Da này. Đấy, mẹ chế mỗi ông phải đủ 1000 lông thì may ra mới chế Lại được. chưa. Không đâu, không tới đâu. Không lông đó. 5 món thì khoảng 500 thôi. Lúc đấy tôi vứt nhiều vãi lườn rồi mẹ. Tại vì đéo mang được về ấy. Ông nào bật cái máy lên này. Giày mấy cái găng nữa. Đấy tôi vừa ném lông vào đây, vẫn còn khoảng 100 cái đấy. Trăm cái thì ăn thua gì, còn 2 ông còn chưa có kìa. Nhưng mà tôi đủ hết rồi. Bây giờ kiếm đâu? Đấy. Ôi, ông nào follow ông Izukio. Lại bóp giái thần trưởng rồi. Ê, ông mất đúng sim. Nè, giá con đấy cho tôi đi. Mẹ. Để cho nó hạ. Ôi, Nó vượt. không nó bâu vào. Ui, Bâu vào lưới. con đấy của chém đẹp vậy đấy. Mẹ con của mình cùi với đìn. À đây đây, con của tôi có Con của 115 mình nó lông. màu nó xám xám ạ. Mẹ, con này đẹp vậy Con của đấy. tôi màu dị lắm. Follow một con là ấn Chém nào màu trắng này, chim trắng này. Ông bấm vào behave và xong ông follow. Có cách nào mẹ sơn lông cho nó không nhỉ? Dòng follow. Có sơn được mà. Sơn được á? Sao ông sơn nó thành màu xanh lá cây cho giống cái của thằng Hiếu. Sau ông xuống, ông nhìn xuống ông xem màu gì thì ông sơn cái màu đấy. Đây đây, tôi có Ghê. thêm lông rồi này, chế hộ tôi vào. Đâu, Tôi chưa cộng đây, tôi có thêm khoảng 100 lông nữa rồi. mấy cái này thì mình đâu có cần đâu. Đây là da mà, đồ da mà mình cũng cần. Remote skin này. Đấy, Đâu, đây là ông quất, bố đời chưa? Trời ơi. biết đội. Sọ khủng long đi. Đít nhỉ. Tôi chế được đồ sắt, tôi mặc đồ sắt vào thì có bị lạnh không? Không, vẫn lạnh như thường, ông vứt lông vào đây tôi chế cho, kia. Tôi vứt lông vào đấy rồi đấy. Đây tôi chế cho. Ông còn thiếu những cái gì nào? Tôi thiếu hết. Tôi đã Được chế một bộ cái- luôn à? Rồi đây đang Bây chế giờ một tôi bộ đang- đây, cứ đợi tí. Bây giờ tôi đang học lại mấy cái này đây. Ui mẹ, Đấy, đủ nhiều rồi đồ quá. Chưa? Ok. Đây đây ông nhặt mặc vào. Nhưng mà cẩn thận nóng nhá. Tí nữa, chế tôi tên lấy đọc gì? Ông này chưa có à? Tình hình là nhiều keratin quá nhá. Này anh em phải đi lấy thêm đi, hết rồi đây này. Chế thuốc đây này. Nhặt thêm ông ơi. vừa lấy đi đạp mái là được, có đúng không? Tủ thuốc đây này, tủ thuốc đây này. Ok. Đi giết chi là có đúng không? Đi giết chi, tôi chả biết là giết con gì. Ê, chế cái túi nước không? Ném mẹ hết thịt đi, Đây. mẹ nhiều thịt quá. Đây để tôi chế cho anh em mấy cái túi nước á, cái bình nước á. Đây, bình nước, chế bình nước. Ê, có ống nhòm không? Chế cho một cái nhỉ? Ở đây ông nhòm đây, đợi tôi tí. Motobot. Ông nhòm là Remote armor. Pistol, 2 pistol. Kitto đâu hết rồi? Trong hòm còn 10 mấy pistol. Siêu đéo Kitto. Đây, 200 cái Kitto đây. Cộng phun máu luôn. 1000 điểm ấy rồi. Spoil meat này, ném đi. Đớp cái. Thiếu Semitin này. Cái Energy Brew này là như nào đây? À đây. Thiếu Wood rồi. Ném được vào đây không? Energy Value là cái gì? Đây, ném được rồi. Đó là cái như kiểu cái công thức cái sao ấy. Cái con khủng long này. Từ ông đừng giết nó, đừng giết nó, để tôi. Flatline. Không nhỉ? Con này vào 40 của mình Cái đâu. flatline này lắp vào đâu được? Này tôi chế ấy ra này. Đây này, tôi vứt ống nhòm ra nhá. Này ông của ông chạy ra đây nhặt này. Đây, ống nhòm này. Rồi bình nước này. Đấy, 2 bình nước này. Rồi, ngon rồi. Bây giờ tôi chế quần áo sắt là ở trong cái này à? Uống cái đã, uống nước cái. Smith thì Khoan, bà Smith ấy. Rồi, sao biết đó. đồ bố đời quá. Inventory, Đi lấy trứng rồng khác đẹp hết. metal này, metal này. Tự nhiên lag á. Vật lông đi. Cho nó mọc lại. Nào, thôi đi. Nào ông nào chưa có bình nước à? Ra đây tôi chế tôi vứt ra này. Đi. Đây tôi chưa có, mới đợi tôi tí. Ký đầu con mạnh ăn cứt này. Ký đầu. Ở đây tôi đang đứng ở bàn Smith đây này ông. Đây đây.
Ông chạy ra đây tôi vứt ra này. Đấy. Ông để vào cái số xong rồi chạy ra ấn ra mặt nước, ấn số vào là được. Con thằng Thế- này chạy nhanh như Thế thế. khi có 2 bình nước thì Để vào 2 số. Ok để tôi còn số 7 số 8 nữa mà ngon lành lắm. Mẹ giờ có mỗi thằng một chạm một cái. Anh em mình đội đặc nhiệm đội mũ khủng long nhá. Phải đội mũ khủng long. Ui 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 con rồng ấy. Alo. Rồng nào? Đấy ông Rồng bay ở đây. ôi, đập vãi trưởng luôn. Ồ, thằng lần này nhiều màu vậy. Đâu? Đây này, Ông Đây, này đây, lại đây, đây. chơi đồ rồi. Đây, bay đến chỗ tôi này. ảo giác. Đập vãi trưởng luôn. Mẹ, lúc thì rồng lúc thì thằn lằn thì cuối cùng là con gì? Con này con thằn lằn nhiều màu này. Đây tôi có mũ chi tin để tôi vứt lại đây này. Ê. Đấy vứt Chúa ơi. còn lại. Đâu? Rồi đây lên Đây, trên tôi có này bắt một con chi thằn tin lằn để máy lại này, này. đẹp lắm. Con bằng máy gì? Con to gì? Con đấy. Tôi biết rồi, bọn tôi nuôi đấy, Ui, thả trên đấy đấy. Mẹ nuôi bao lâu ông kêu ông bắt. Thả này thì thả này thì thả. Cái lồn đánh. Để đấy để Ông anh đánh con đấy để bắt để làm nhà đấy không? nó đánh để nó trên đấy để còn ông đánh nó chạy mất là không biết nó đi đâu đâu. Ôi trời ơi, bọn tôi bảo để đấy bọn tôi thả đấy mà đi. Vậy Nhà lên. vườn thú mà chết con này nó lại để con khác. Cứt, con đấy hiếm ấy. Đấy hiếm vãi cả lìn ra, kéo cả map được có một con đấy. Mẹ săn mãi mới được. Này có stranded Đấy, không về được có? đến nhà đâu ông ạ. Có chứ. Riêng nó Tôi chỉ được một bình thôi không ạ? Đang chơi lại phải ấy chơi tiếp cho nó liền mạch. Ông có lấy được 2 bình không? Tôi được có một bình. Có, ông để số 8 số 9 chưa? Rồi. Xong rồi chạy xuống nước ấn Ở vào số đây 8 tôi số 9. ấn số 8 rồi nhưng mà ở đây được còn múc được rồi vậy. Này, chơi đồ rồi. Và lấy nó đâm mình dưới nước. Ok rồi đấy. Ở đây may quá tôi còn 200 ra nữa. 200 mấy nữa. Con này của tôi ngon lành rồi. Anh em đến đâu rồi? Đây đây tôi còn chế ông nào còn chưa đủ đồ nào. Ông ấy, ông Izuki. Ông Izuki đang quật con kia rồi. Tôi đang đuổi con thằn lằn máy này. Vãi cả cứt. Cứt Tí mèo. nữa thì được. Đây, ông Tìm mãi mới được con đấy mẹ để làm nhà lên lưng nó. sau Này này ông về đi tôi còn lấy đồ là ông Yuki còn thiếu cái gì nhỉ? Quần áo rồi. Ông ơi, tên luôn con Parasite máy này cho tôi cái. Nuôi nó, Thiếu mất cái mũ của ông chấp nhận nha. nuôi nó. Kéo đủ mũ rồi. Thôi Đi đéo. là vui rồi. nếu mà mũ thì ông đội cái mũ chi tin đi. Cái mũ chi tin tôi để ở nhà. Đây này ông về Summit mà lấy đồ đấy. Ôi mẹ sao lại có cái găng tay nữa rồi? Đéo biết để chế 2 cái găng tay. Khổ. Sao cần không ạ? Thôi mình cứ vứt ở nhà đây được, chẳng cần. Này. Này. Anh nhốt ở đây chứ. Có chỗ nào nhốt không? Nước cái gì ấy? Tôi mang Con Parasite này. Nhồi bông. tôi mang quả tim mission. Bây với giờ con anh em Terratin thích nó. chốt thì dễ mà, cứ mang ra đảo cái mà thả. Thích con gì để ra con đảo đấy thả là nó ấy hết mà. Sao con thằn lằn máy em cứ chạy vòng quanh nhà mình chứ hay chết tôi rồi. Ừ, Ôi chết mẹ rồi. Cầm súng bắn nó thế. Đi về đây những cái Rồi, chỉ còn một ít vào quả trong thôi. này mà lấy này, vào trong cái summit mà lấy nhá. Chỉ còn một ít quả. Đấy thì anh em nướng thịt ăn xong rồi lấy về lắp thịt lắp chiếc đi, xong rồi còn mang đồ đi chiến đấu. Ông kia đi ra khỏi nhà thì phải để ý chứ, mang đồ ăn thức uống đi theo chứ. Chưa anh em xem còn gì không, cầm một ít gỗ đi rồi cầm một ít đấy đi, mỗi thứ cầm một ít đi. Thiếu quần chứ ông. Tôi đâu thiếu. Ông chả thiếu mất cái mũ gì. Đâu Ông thiếu có một mũ cái chưa? quần này. Thiếu một cái quần này. Rồi, Con chim của ông ấy nhiều đồ đấy. Ông chỉ thiếu một cái quần đấy à? Thế chế thừa mẹ rồi. Ông Ok chế thế thừa thì thôi gì anh à? em đủ hết rồi, thế thì đi thôi. Máy đi gần đến đấy đổi quần áo xong. Đi nào. nhanh lên tôi bay mẹ Đấy, sắp tôi có đồ sắt rồi này. Đâu rồi ông chuột đâu rồi anh em? tôi bay sắp đến nơi mẹ này. Đây bóng tấn.
đồ metal á. Anh em bây giờ ai chế được hết rồi mà. Đi anh em đi nào. Đi. Ông chuột ông biết bắt rồng ở đâu không? Ông em cầm đèn trên chiếc ô tô ấy. Chuột bố đòi đấy. Bố đòi đấy. Nhanh mẹ lên, Rồi. đợi lâu quá. Anh em ra chỗ 20 70 nhá. Ok không? Chuột bố đòi tí nữa lại đi lạch hướng anh em thì Quay đầu như go go, quay đầu chuột ơi. Chuột quay đầu. Đéo phải thế mẹ. Đây gọi là chuột quay xe. Chuột quay đâu? quay xe. Chạy nhanh không tuần mổ đít này. 20 70 à? 20 70. Cái chỗ đấy là nhiều khe rãnh lắm đấy nhá. Có cái ấy trắng này. Khe rãnh ẩm ướt lắm đấy, anh em cẩn thận. Chim mà vào mấy cái chỗ khe rãnh ẩm ướt đấy nó mệt lắm. Là nó thích lắm ấy, nó cứ đâm đầu vào ấy. Không ra được đâu. Bao nhiêu nhỉ? 20 gì nhỉ? 20 70. Sao anh em biết tọa độ ghê vậy? Ôi thôi anh em cứu. Sao đeo? Ấn E à? Anh nghe con này. Nó rơi biển à? Mạnh quay xe. Con của tôi mới stamina. Bơi vào bờ đi. Đéo bơi được, mất mẹ stamina rồi. Ôi giời ơi. Thằng nào huýt sáo là con chim xuống nhỉ? Đây để tớ huy cho. Đâu? Đây à? Ông bơi vào bờ cẩn thận, mẹ cá mập là hôn đít bây giờ. Con gì nhỉ? Con megalodon đấy, mấy con lon mà mấy con chim này mà đâm vào mấy con megalodon cũng bị đấy ông ạ. Đây. Cái con này không đánh được Megalodon. Đừng ông đừng cắp vào ông dụng luôn đấy, tôi biết ngay mà. Ôi, tôi chỉ bảo mẹ thôi. Xuống rồi. Tôi biết ngay mà. Mày con tôi chưa bị. À đây con chim của tôi xuống này này. Nhảy lên. Tôi gọi nó xuống như ai rồi. Ok. Đây. Ok, đừng có gọi lên. Thôi để bơi vào bờ đã ông ơi. Ở đây thế gọi nó vào bờ hết đi. Thì gọi vào bờ đi, ông nào đang cưỡi chim thì gọi vào bờ đi. Di thì gọi vào bờ đi. Đây, Bờ đã. vào bờ đi các anh em. Không, con chim nó đang chạm nước rồi thì nó ướt lắm. Không, tôi bảo về chế thêm cái dù ấy. Dù, Dù rơi bật dù lên. Thì đấy là các ông không chế, tôi có mà. Tôi cần đéo dù. Đó, cái dù là level bao nhiêu đi? Chim tôi bố đời đéo giờ bỏ chủ như chim mấy ông đâu. Chim này của mình là sợ nước cái là rụt mẽ lại. Chim của bảo toàn đấy. Chim tôi lúc nào cũng lên. Rồi đi nào. Cái dù là level bao nhiêu đấy? Đánh lên. Mổ cứt xem nào. Mổ cứt. Bạn thử cho con chim của bạn ăn cứt đi xem nó phản ứng như nào. Chim ăn cứt thì thành phô mai nướng à? Đấy người ta gọi là kiếm luộc vàng kiếm phải không? Xúc xích phô mai. Xúc xích mua phô mai à? Trung rồi nó bảo cái đéo gì ấy nhỉ? Xúc xích chấm phô mai. Xúc xích là cái gì phô mai? Xúc xích chấm phô mai. Đéo mẹ tối nhanh vậy? Tự nhiên trong người con chim này lại có cái móng vuốt này. Thì đúng rồi, nó giết mấy con đại bàng ấy, nó có. Trong người con chim này nhiều da vãi chở luôn đấy. Nhiều muối đấy nhỉ? Con đấy là lúc trước bọn tôi đi khai thác muối ấy. Phải trưởng. Ném đi. Bớt ra. Vứt đi. Tôi bay ra chỗ màu xanh này. Đi thôi, đi để. Đây anh em ra chỗ màu xanh lút đồ luôn. Xem là có đồ gì hay ho không. Súng ống thì xịt không. Đúng rồi, cưới đại bàng sướng nha. Mẹ. Bay mai đâu hết lực. Gõ thì đau. Tầm vãi cứt. Gõ thì cái một. Con của tôi được con 1.500 stamina thôi. Thì con tôi thế thôi. Cần gì tăng nhiều. Để thỉnh thoảng xuống nghỉ. Bây giờ Đánh cứ nhau 2 tiếng đồng hồ đéo đâu cứ sợ. cộng vào máu với cả đao mới nó mổ cho vài một phát. Máu còn bạn bao nhiêu à? Một ông màu xanh bên này, một ông màu xanh bên này đi. Máu Tôi màu xanh. máu của các bạn, máu chim các bạn bao nhiêu rồi? Máu chim. Chim tôi á. Để xem lại á. Máu chim tôi 6.000. Đấy, mẹ thua chim tôi 3.000. Chim bảo to thì là nhiều máu. Ôi có con ấy này, cái con này hôm nọ này. Con Stego này. Con gì nhỉ? Con Stego này hay nhỉ? Stego hôm nọ này. Hôm qua này, hôm qua tôi thấy này. Con Raptor trong này ạ, mấy cả cứt. Để tôi tem nó luôn. Con Stego này. Đẹp nhỉ? Không màu vàng.
Đẹp vãi lìn ra nhưng mà đéo cóp được về. Hôm nọ tôi cóp về nhưng mà đéo cóp được. Không có. Raptor này. Đâu phải tôi hộ bắt. Ôi, tôi nhặt được khẩu súng lục với cả ấy này. Chia thi ra cái chỗ màu xanh này đi. Có khẩu súng lục với cả ấy. Tôi đang tên con Raptor nhá. Đâu Raptor đâu như nào tôi xem phát nó xem như thế nào. Đây đây, ra cho tôi này. Từ bé rồi chưa nhìn con Raptor như thế nào. Đấy thì vẽ như kiểu là Đâu, con Raptor đâu? đây này. Đây đang làm phơi háng đây này. Nó bị kẹt ở trong đấy chứ. Mình vừa mới thò đầu vào vẽ nhìn thấy con Raptor. Tí nữa thì nó bổ mình luôn. Đợi tí nó dậy thì tôi kéo tôi cắp nó đi luôn thể. Sao mọi người bay nhanh vậy? Đó, chim xịn, Tại con chim. chim to. Chim to khai. Chắc. Turret này, Turret này. Đang đuổi đấy này. Để tao hộ cho, để tao hỗ trợ. Để tao. Ông kia bay cẩn thận hết lực về nó hạ cánh giữa đồng không bông quạnh nó ăn cướp thế. Tôi cũng phẹt chết mẹ con Raptor rồi. Thôi kệ, đây mình bắt con này, có con Raptor máy thì ngon. Ô trên này trên đỉnh này có cái tòa ấy này. Raptor nó cắn đau lắm mà. Còn không, thực ra là nó Dai thường luôn. mà tầm level thấp thì nó là ác mộng. Đúng rồi, nó cắn dai vãi trưởng luôn ấy. Nó chạy nhanh, nó đuổi dai. Chứ còn không thì nó cũng bình thường. Tầm lên level cao gặp đại bàng mình. Con chim của tôi còn có Kìa, mấy bại trăm thế. lông này. Ồ, thế là ông cứ giữ mà làm gì? Đâu, Ok. vừa nãy mới thấy phải. Stego này. À, đấy này. Ui. Parasite cái này. Có mỗi cái reinforce với cả cái Rồi blueprint. ok, anh em đi thôi. Nào anh em lại chạy ra đấy nào. Lại tiếp tục nhá. Tech Parasite này này. Cùi lắm, không có gì đâu. Đây. Này. Bây giờ chỗ tôi cùi lắm. Cái gì Raptor level 2222? Đâu? Level 22. Nó nhảy. Chơi đồ vào đúng không? Và chơi đồ vào bây giờ hoa mắt rồi đúng không? Dưới này. Chim này. Thấy anh em khen chim to là để chơi đồ vào ngay. Là chơi đồ ngay. Hot rồi. Nhìn mấy cái chỗ này bố đời nhờ gọi toàn bot ra. Ở đằng trước lại có mấy cái cột kìa. Anh em cố gắng có con T-Rex nào mà máy ấy, bắt từ sướng.Teric máy hiếm lắm không? Hôm qua buổi chiều nay đây. Mẹ có con Turret máy nhưng mà nó ra nó khịa cái đàn chim của mình, mẹ chim nó mổ cho mẹ. Bay màu Turret luôn. Mãi. Hướng rồi. Đây, tôi với ông đây. Ông Đông ông đang bị lag mẹ rồi. Đâu tôi bị bay nhầm hướng. Mình bay chéo thẳng lên rồi. Con chim của tôi nó lại hơi Zoro một tí. Crystal này. Tôi thấy ông Đông đang đứng đây này. Ôi ở chỗ này là bắt con Raptor bản ở đây này. 20-70 à? Raptor ấy đây này. 20-70. Sao tôi thấy ông Đông đứng im ở đây nhỉ anh em ơi? Để ông lag rồi. Lag cái không ạ? Lag cái cô này. Tôi đang bay để phọt cả ấy ra đây. Bạn ông nút Thế để tôi... hòm thính rất đỏ còn ông đen vờ lờ ra. Mẹ tôi nút này. À ông ơi, Crystal thì dùng cái gì để farm đấy cái cúc chim hay cái dìu? Cúc chim. Thực ra là gì với cúc chim đều được mà. Ông cứ chơi đi. Mạnh dạn. Thôi lấy chim mổ cũng được. Theo... Chim to thì cứ mổ thôi. Ôi bướm ông ơi, có đây có bướm. Đâu? Bướm to lắm không ạ? Mẹ bướm vừa to vừa nhiều lông như này. Đâu? Ông đang đéo đâu. Tôi đang đến cái chỗ điểm xanh này mẹ rồi. Cái gọi boss xanh này. Gọi boss xanh á? Đây này, tôi với ông cái ông xanh lá cây à? xanh lá cây. Chỗ gọi boss xanh lá cây. Ở đây tôi đang bay ra đấy đây. Tôi đang đi thám thính tí, khổ. Từ chỗ boss xanh lá cây rẽ sang trái nhá. Bắt dòng mỗi thằng bắt dòng. Ui ông ơi. Con ấy tách ông ơi. Con cái gì nhỉ? Cái gì to nhỉ? Con gì? Cái gì to nhỉ? To gì?
Ông miêu tả đi con. Cái gì vừa nãy ông vừa cắt đi? Nào con Raptor. Raptor. Ừ. Raptor tách Ừ. cả đi farm đi. Để tôi ra lút. Đâu nhờ, nó đâu rồi nhờ? Địt mẹ, vừa nãy con đại bàng nó húc tôi phát đéo biết nó đâu rồi. Sang trái một tí. À đây, dưới này. Địt mẹ. Cover. Ủa nó, ôi sói cắn chết mẹ rồi. Địt mẹ. Ê, Đấy rồi, đéo cover được. Chuột đâu rồi? Tôi đeo thấy chuột. Tôi đây, tôi ngay cạnh sau ông này. Mẹ phí con Raptor thế, con Raptor máy. Bây giờ thì lại thấy ông Đông cách mình 1000 mét thì đi. Mẹ mày này giải tán. Ui. anh em bay thẳng về cột xanh nhá, chờ nhau ở đấy nhá. Đây tôi đang ở cột xanh. Mình ra phát giải tán đám đông nhanh vãi cứt. Một vòng lút mấy cái cột sáng nhưng mà rất đen là đéo có gì. Thôi. Mẹ, mấy con sói nó bu vào nó cạp ấy. Đây tôi chỗ gọi boss xanh này. Đây đợi tôi tí, tôi đang nghỉ. Mấy con chim tôi vừa gồng lên thì nó ỉa một bãi. Ui ở đây có con mẹ cá hồi to như là con đại bàng của mình luôn đây. Vãi ỉa. Cá ở đâu? Đấy là con Mẹ. cá heo. Đang đi thì bị con đéo thì nó hiếp ông. Mẹ à, mẹ Raptor mẹ cắn ác quá nhỉ. Chỗ này toàn Raptor rồi à? Raptor rỉa kinh lắm bạn. Nó đuổi ghê nhỉ. Raptor nó ngon cái là nó đi theo đàn ấy, nó càng kinh. Ừ. Thì anh em là ăn trộm từng rồng là bằng cách là cứ gọi từng con rồng ra anh em mình hiếp một nhá. Ừ. Giết hết rồng là anh em tha hồ Mà phải chọn. chọn nhà để bắt sữa rồng đấy không? Thì mình giết con rồng rồi cần gì phải vắt sữa. Đâu rồi anh em ở đâu rồi? Ở đây Hà Mạnh Đông này, ở đâu? Đúng không? Đéo thấy. Tôi vẫn đang ở chỗ gọi boss đấy. Cách 1500 mét. Ở đây ông cứ chờ Tôi đây. đang dưới chân, tôi đang đứng ở chỗ màu xanh xanh đây, tôi đang đâm vào chỗ đấy đây. Thế cứ chạy ra cái chỗ gọi boss xanh nhá. Xong rồi cùng đi, tôi đang ở dưới chân này này. À đây tôi thấy ông Quốc Anh rồi. Con chim màu trắng này. Mẹ phí con Raptor thế, mẹ phí con Raptor thế. Ở đây có bọn Hải Ly này, có ở đây có Semitin được này. Đây ngon để tôi đây lưu cái vị trí và phát Bảo này. đấy đâu đây bảo? Ông còn đứng đâu đây? Tôi ở ngay cạnh thôi. Ok. Tôi chạy bay vòng quanh thôi, đây rồi tôi thấy bạn rồi nhưng mà tôi đang chạy vòng quanh không có cái gì không. Ôi thể lực tí lại bay lên thôi. Là 75. À đây là 5. Gọi boss này thì cần cái gì? Nó có đồ ấy mà. Nó phải có cái đồ gì đấy thì mới được đấy. Ok. Sao mình đập mãi không chết mấy con cổ dài Đây này? này, đứng ở đoạn chỗ thác nước cạnh cái chỗ ấy đây này. Nóng quá, chỗ này nóng quá. Cảnh vừa đẹp. Nóng quá thì cởi bớt đồ ra. Ôi, chim đừng chui vào. Lúc nãy tôi nhìn thấy nhiều bướm lắm. Bướm xanh, bướm đỏ, rồi bướm nhiều lông nữa chứ. Bướm này còn nhiều lông. Ôi, trong này có con ngựa này, trong này có con ngựa vằn này. Đúng Ông rồi, cái có thác ngựa. nước có con ngựa vằn này. Ông muốn tem nó thì ông phải bỏ cái hoa quả vào ô số 0 ấy, xong rồi dần lừ đi sau ít đó cho nó ăn, xong rồi nhảy đến người nó. Con gì cơ? Mệt lắm. Con ngựa ấy. Con ngựa vằn. Đây tôi thấy không thấy ông nào nhỉ? Tôi Tôi cũng đang chả ở cấp cái vào. xanh đây. Đây tôi đây ông, tôi nhìn thấy ông rồi này. À có mấy con Raptor ở ngay dưới đấy hả? Tôi đang bay ở đây này, tôi nhìn thấy ông người này này. Đây này, trong này có con ngựa vằn này không? Trong thác nước có con ngựa vằn. Thác nước á? Ở đây. Ông vào thác nước rồi à? Tôi vừa chui vào đấy xong. À đấy à? Trong thác nước này là? Đây Thác ông. nước đây có cái đéo đâu? Đây ông, đây cơ mà. À đây. Tôi vừa thịt con đấy xong rồi. Trong này có con ngựa vằn, trong này chả có gì ngoài con ngựa vằn cả. Đâu? Đây chỗ chảy nước ù cục này. Đảo ngay dưới chân tôi này. Con bay này, con bay của Mạnh này. Ông ấy đây này. Con bay nhỏ này. Đâu? Đứng ở dưới thác nước làm đéo con gì đâu. Chui vào cái lỗ này, sang lỗ bên này. À đây cái lỗ này à? Chui vào. Đấy, chui vào cái khe đấy. Đấy, chim thì nó cứ thích phải chui luồn cơ. Phải luồn vào lỗ chứ không, luồn vào lỗ vào nước chứ không. Ui rồi. Ui 900 lại vãi cả đái. Ui rồi mẹ sao này anh lại cắm đầu ông đấy thế? Ui rồi mẹ. Cái gì đây? Thôi ông kia đâu, ông Izuki đâu? Đây ông đang đây rồi. Trong này nóng đấy nhở? Anh em lại đi ra, anh em đi thôi.
Nào đi tiếp đi. À đấy ông chỉ hướng bay lấy đến chỗ con rồng đi. Đây, bay thẳng Đây. 20 thôi. Anh em bay Đây phát đây lên đây bay ra 20 hướng này thôi. Ra chỗ cột xanh xanh kìa. Đi thôi. Đấy, cột xanh xanh kìa. Ủa, sao tự nhiên con chim mình bay nhanh như ta? Chim phát triển rồi. Dần Nó phải dậy thì chứ. Rồi, lại thì Chim mình nó như mọc lớn. thêm lông rồi đúng không? Chim mình chim mình hình như lớn rồi mà. Chim lớn mọc nhiều lông bay chẳng nhanh. Thế mẹ có nhầy chưa? Có dịch chưa? Kinh văn hóa. Đêm hôm là phải để ý á. Đêm hôm là phải để ý. Thay phải mẹ mình thay giường thay chiếu cho nó nhá. Đóng bìm đóng biếc vào đàng hoàng ấy. Ôi, có mấy anh mẹ đứng ở trên đỉnh núi này. Chơi đi. Ngầu vậy. Biết là anh canh cái gì đây? Anh canh cái gì đây? Mù láo à? Canh cái gì Mù đây? láo này. Sabertooth. Canh cái gì đây? Cái này xuống rồi. Sabertooth là lợn à? Ông xuống ông nhặt thử xem là có gì để tôi Đấy, cảnh tốt dưới cho. là ấy không ạ. Ui bên dưới có đại bàng, bên dưới có đại bàng. Mù láo này xài bơ tút với chúng tôi này. Còn con đại bàng kia đẹp thế, con đại bàng kia lông màu cam kìa không? Tem đi. Nhưng mà phải xem level là bao nhiêu. Level 25 mình. Level 25 được, level 25 được, bắt đi. Ai xuống đi, tôi level 20. Đâu rồi? Trở lại đi. Đây bảo đang xem này. Ô cái con nhiều lông này lạ đấy. Ô, Con khủng long ô, nhiều con- lông con- này lạ đấy. Con đại bàng này đẹp vậy. Nó đang đánh nhau với Ừ con đấy. đéo nào kìa. Con khủng long nhiều lông này, có người có gai, con này là con gì nhỉ? Để Con tôi- đấy nó đánh nhau với mình ấy. Cẩn thận nhá. con chim chia. Mẹ, cái này cứ bị lỗi lúc mà mình ấy này. Vãi. Con chim level 5. Lúc mình cưỡi ấy, lúc mình Ui cứu tôi chết cha rồi. Rồi ông chơi đồ à. Con chim Đừng có đánh chim nó, tôi đang bắn nó mà. Ôi, thôi, chạy mẹ tí. con chim tôi nó ấy không ạ? Về đem ơi. Cái đừng có đuổi. Thế rồi bây giờ tôi làm sao tôi tới đấy được, xây giường của tôi được không? Phải phải con công xây được giường không? Xây giường nhưng mà phải xây giường trước lúc chết. Ông thấy ông lại phải xây tự sát giường đi xong rồi tôi tự sát. đây tôi xây cho cái bét này. Ông xây đi. Ông lại tự sát lần nữa. Ê, tự nhiên Con con chim tôi làm. Tôi đang ngồi trên chim nên là tự nhiên Ấn E ra, thanh niên ấn E ra, thế là lao mẹ ông vực luôn, đứng ở mép vực này này. Quất chim vào tường đi, cho nó tự sát là quất chim vào tường. Đây tôi đóng con chim đây. Rồi ok, đấy được rồi đấy. Chim nhờn này. Ê, đây là Thấy con chưa? chim. Không thấy không ạ? Không thấy, mẹ đặt tên đông ngàn hoi này mà không thấy. Ở đây tôi còn được đâu. Tôi đặt tên đông luôn gì nữa. Ui của con này 48 này, 48 cũng được đấy. Đây á. Có con chim cấp Ông đừng 48 ấy cho nó cắn đi, ông đừng ấy cho nó cắn đi để tôi bắn. Sao lại không được nhỉ? Nó cứ bay vòng bắn trả trúng đéo. Chẳng nhẽ tôi lại phải chết lần nữa xem nào. Thử chết lần nữa xem nào. Một chém ra không? Đây này, ở có ông chết là có cái giường ở cái đoạn mà anh em hay ngồi đấy. Nó đuổi tôi về. Đây để tôi thì Ok. tôi cả kiểu. Đừng đánh nó. Ông bắn nó. Xa về đây, rồi được rồi đấy. Ôi địt mẹ, nó bảo đừng đánh nó. Đâu, ai đánh đâu. Con này- Con chim kia, nó tự nhiên nó bắn lên làm gì có ai đâu. Ông đừng tha về, phải cách xa xa ra tí. Khổ. Đấy, cứ thực. Không thấy không ạ? Không thấy không ạ? Không thấy à, đây tôi làm cái giường tên đông ngàn hoi mà không được à? Thôi để tôi bay con. Thôi này ra. bay con ấy ra cũng được. Con pet của chém này. Con đấy cũng nhanh mà, con đấy vèo cái đến đi. Thôi lại. Nghe bây giờ cứ để mấy con này ở đây mẹ khó tem lắm. Tôi bay vòng quanh ấy, không có con nào đẹp đẹp Nó cho tôi. shooting ấy. Tôi tem tôi gọi nó theo. Chém sleeping bát đây, nhưng mà không được à? Thế thì chịu không được mà. Thế tôi phải bay ra đây. Thế ở đây anh em chịu khó đi bắt tí đại bàng luôn được. Tiện thể ngồi đây bắt đại bàng. Con này thể lực Cho nó bay 600 theo có nên gì là bay cũng nhanh nhỉ. nó vác đồ cho mình. Ui. Tờ rách mày gầm ai hả? Mày gầm ai? Gầm ai?
Metal Hatchet. Tôi nhặt được khẩu súng lục bá vãi. Súng bắn nhưng mà mỗi tội súng hơi yếu Stone sinh lý Arrow. chưa có đạn. Hai nghìn mét nữa cố lên. Được chưa? Ôi dưới con T-Rex. Ném mẹ hết luôn. Ui nó đánh nhau với mấy cái con vui vậy. Cho mình đánh nhau với bạn. Rồi đấy. Ngon rồi. Tôi đứng ở chỗ Tôi mới con giết một T-Rex. con T-Rex này. Ôi vãi lìn, chỗ tôi có con T-Rex ấy này, chỗ tôi có con T-Rex Máy à? Alpha. Thế thì nói đi ông. Ông ơi, tôi không mang con chim, tôi mất chim rồi mà bây giờ tôi cầm con Pteranodon không. Pte này nó cắn nó phát thì con T-Rex nó quạt cho gãy luôn, mất luôn chim đấy. Đại trưởng mất chim rồi. Ôi, ở đây lại con T-Rex to đùng này. Chuẩn ơi. Cho nó mất chim. Nghe con Pte này của tôi, con chim Pte này của tôi làm sao cắn được con kia không? Tôi phải vác chim to đấy chứ. Chim to chim nhỏ. Ở đây có con T-Rex ngay gần đây này. Đây đi. Ui bạn ơi. Ở đây có con Chicker nhìn bố đời lắm. Ui nó xịt khói hồng. Xác của Đây tôi cái đâu? này bắn chết luôn. Ông Đông ở đây thì xác của tôi đâu đấy? Mẹ con chim này. Ông Mẹ con bay chim thẳng đến này. chỗ tôi, ông phải ra cái chỗ kia chứ. Chỗ kia mà tôi không nhớ chỗ đấy là chỗ nào. Cái thang nước ấy đi lên một tí thôi. Ông chỉ đường ông một cái. Tôi đi lên tận chỗ 20. Tôi bay ở đây. Sai nhất. Mày nhờn á, À đây. Xác tôi đây à? À, có cái cột xanh đúng không? Để ông lo gì. Ui chết rồi. Nhưng mà có con Cybertooth ông ơi. Đây để tôi ra. Đâu ông đâu rồi? À đây Con- tôi có chim tôi đây Con rồi. chim đấy thì Đấy, kéo trời Mày hết. nhá. Ở đây đi. Tao gọi chim lớn của tao ra. Gọi hẳn nó chim to đàn ra. kiến này. Lại thích thái độ ạ. Chim to nó cắn ra một phát chết luôn. Với chúng tôi này. Chim to đấy. Cắn 3 phát chết luôn con tech, con T-Rex. Kinh vãi. Được chưa? Xong ông bay thẳng ra chỗ kia nhá. Bây giờ chỗ nào không? Bay ra chỗ 20 ấy. 72. Mẹ con bạo chúa nó cứ có cái đồ rác nhỉ. Ông đừng cho nó ăn nữa, ông đừng cho nó farm đồ nữa. Không, mổ quá tay ấy. Tắt cái farm thì đồ. ô đi. Biết đồ đi đâu. Chịu khó vứt đồ. Đây rất đông bạo chúa. Được cái là thi thoảng nó ném cho mình ít tên. Bạo chúa. Nên là cũng được. Ôi. Rockwell đéo gì đây này. Bù nào với chúng tôi này. À, vẫn còn con. Vẫn con đang sót. Còn Pte bay nhanh hơn, lúc nào nó bay nó cũng phải dừng lại. Thì đấy là điều đương nhiên. Đây ông ơi, tôi đang bay ra 72 người sắp tới. Đây ông đang hạ chim ở đây này. Tôi vừa mới thay trời hành đạo tí. Vậy em bay ra đây, 70 đi. Nó có cái rãnh ấy. Đéo hiểu sao mẹ mấy con tech này mẹ ra cả thịt ạ. Hư cấu với lìn. Ui đây này, có mấy con khủng long hiếm đây này. Có 2 con khủng long hiếm này. Rồi, tha cho mày, vì mày hiếm. Không sao tặng tìm được đấy. Ôi thì mẹ con T-Rex săn tôi. À,
Đây tôi biết con đấy. Ở chỗ kia của tôi có một con đầu đàn đấy. Được chưa? Anh em hội tụ được chưa? Đi tiếp đi. Đây đây 70-20 đây đang bay. Đây, đang bay ở đây. Bọn Tôi đông bắt- bay về gần dần về phía tôi đấy. Tôi có 2 con chim cơ. Hai con chim. Tôi cứ ra 70-20 trước nhá. Tôi thì bọn tôi ra tới nơi rồi đây. Nơi rồi. Ừ. Tôi cứ tưởng là vẫn đang đập cái gì. Ông đông này. Ôi, ở đây rất nhiều bọ cạp nhá, tha hồ farm chi tin. Tôi Tha một hồ mình, farm chi tin. tôi một mình vác 2 con chim. Tha hồ farm chi tin. Chim đứng đợi ở đây nhá. Mẹ là mình chưa chết à? Lìn thật mẹ, giờ mình mới vẫn ở 30, mình vẫn đang đợi, ngồi farm đợi. Con bọ cạp bị con Pte tôi cắn cho phát chết luôn. Ở đâu bị con chim con agen này cắn phát chết luôn. Đại bàng à? Đại bàng. Mấy con có sừng này thì như nào? Mấy con có sừng là như nào? Mấy con mà lưng có cái sừng sừng ấy. À, thế bọn đấy farm chi tin thôi, bọn đấy mẹ húng lắm. Nó không hiền như con Chike đâu. Mẹ, bọn đấy láo lắm. Vừa nãy tôi thấy có một con giống con Chike nhưng mà sừng nó kiểu nó sừng nó tròn tròn ấy, sừng nó vòng vòng. Hành đạo luôn này. Đây anh em đến đây dừng lại tí thay áo không là chết rét đấy. Từ từ để tôi tìm lại con ấy của tôi phát. Con pet của tôi phát, con pet của tôi hết thể lực như là nó đứng đâu rồi. Anh em đéo đâu rồi? Bay xa. Tôi thấy chỗ ông đâu rồi nhưng mà con pet của tôi bảo nó ở lại mà không biết nó đâu rồi. Rồi vứt thức ăn đấy cho nó chơi đấy đi. Con đấy ngon lắm không ạ? Nó không, tôi phải gọi nó về để nó bay theo. Thế sao nãy không quắp nó đi? Không phải vừa nãy tôi đánh nhau, tôi đánh một con bò cạp tôi sợ con của tôi chết nên là tôi mới không theo. Đấy thì đứng quay đấy, bay loanh quanh đấy xem như nào để Ủa? tôi thám thính xem là cái hang đấy ở đâu nhá, xong tôi bảo Ủa, anh em. đây nhiều T-Rex nhỉ? Con này cái chim này của mình phải 8.000 máu rồi. Chim to nhé. Ủa, đây nhiều mệt. Hai con này đang tư nhau này. Ờ, Tư nhau rồi, tư nhau. tại sao ông lại? Tại sao? Này thì chích nhau, chích nhau rồi, chích nhau. Đấy là trịch nhau là không cho ông chuột ông trịch cùng đấy. Có cái brain đéo gì này, Allosaurus brain. Lò giò, lò Cái não con này làm được cái gì không? mày Cho bắt vào lại, mày nấu- bắt nấu. lại. Ê, ra đây có đại bàng. Chuột đây ra bắn đại bàng. Vẫn cả nóng luôn. Khó nhờ bây giờ không. Ô, đây có đại bàng xanh này ông này. Chưa. Đấy bằng xanh á, thế bắt đi. Đây này. Đâu vậy? Chạy. Chó, Ra là gì? Ôi xanh chó cùi. đánh theo bầy này. Thì ăn thua. Xanh này không ăn thua. Theo bầy này. Mình mẹo nhau tí nhỉ. Thôi hết rồi. Con của mình này là màu xám Đánh chứ theo mẹ. bầy, giờ nếu còn Con của Quốc Anh đẹp vãi đái. Con của Quốc Anh mấy ông kia đẹp vãi đái. Tôi vừa biết xong mà không được con Pte đâu rồi. Thôi rồi, Pte ơi. hay nó đánh nhau nó chạy mẹ đâu rồi. Đấy tôi chạy xung quanh này tôi biết xong mà không thấy con Pte đâu. Đang bay rồi lại thấy con rồng thò đầu ra thì đúng là yên chạy. Con rồng bay nhanh lắm. Mày dọa ai? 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 Mày dọa. Sói. Sói. Ôi, Pte mất con Pte 90 rồi. Của ai cơ? Mấy con sói này, con chim mình động nhẹ mà cái lăn nó chết. Khổ. Gì mà hung hãn thế hả sói? Gì đấy? Pte đây. Gì thế hả sói? Em ơi, Được rồi. em hồi sức làm anh sợ quá. Pte bây giờ vào tủ này. Không đuổi nó tự về nhà được nhỉ? Không, À, thôi mà đi. đúng im mà. Nào ra chỗ ông Đông.
đâu cho ông Mạnh mấy anh game kia đâu rồi? Ra chưa? Mạnh Đông. Đông Mạnh. Ông Mạnh ở Hà Đông. Ui, ở đây có mấy con mẹ nhìn bố đời vậy. Vượn đéo ra vượn mà ngựa đéo ra ngựa. Nó là vượn lai ngựa. Ừ, mẹ. Rồi có con chim level cấp 48 này. Bắt đi. Đấy, Bắt đi không? nó lại ra nó đánh nhau với con mặt lín này. Đi ra giết nó đi. Rồi chạy đi ông ơi, đừng đi giết nó. Chạy đi. Cho nó ăn cái xác đấy. Còn đấy mình để làm giống, mai sau anh em mình còn cần lấy cái mà xài. Vậy lại bắt nó đi không? Nó dừng rồi. Sợ cho nó hồi máu đấy. Rồi đây anh em mình đỗ gần đây đã. Mẹ con cờ lâu xếp này mẹ dí tôi ấy. Mẹ đừng bảo lại chết rồi nhá. Chim thấy chim. Chim tao nhỏ bắt làm. Đừng bảo lại chết nhá. À đây không, Ancosius rồi. Lâu xếp này. Tao tưởng lại chết nữa thì mẹ. Hello ông. Hello. Hello. Đây đang ra. Kia có một đàn sói kìa. Đi sang con chim này đi. Đâu? Ngáy kho rồi. 18 chắc tên nhanh nữa. Nó bắn cái chết mẹ kìa. Đúng rồi, con chim của ông mẹ nó thấy ông bị đánh nó cắn đấy. Ê, Ui, con tôi chết bảo ông mẹ rồi. con agent của ông khỏe quá. Mẹ gần chết đến nơi rồi, tổ sư mày xuống đây. Xuống đây. Xuống tết đít. Tết đi. Đâu rồi? Ai cho mày đánh hả? Hư này. Ai cho mày đi ăn thịt nó? Tao bảo mày ăn thịt nó đâu? Thôi đi đi. Đi ra đây. Làm sao để cài đặt nó chế độ ăn chay nhỉ? Tôi nhớ là tôi ấn trừ rồi mà. Nó ăn Ui. chay rồi mà. Nhiều cho sói nhỉ. Kiểu sao? Làm tí ông mấy anh. Nhiều con nó cắn ra đấy. Sợ Nhiều gì. chơi nhiều, ít chơi ít, lo gì. Bây giờ là chim bố rồi, không sợ nữa. Chim to to rồi. Chim bây giờ chim châu Phi rồi, không phải chim Hàn Đi Quốc. mẹ, tôi ấn Y rồi mà sao nó không ấy được nhở? Con này nó vẫn vả chết ạ, đéo hiểu. Ôi con chim này nó tha con sói luôn. Con chim này level 48 này. Lại có con chim level 48 nữa này. Không bắt đâu. Tôi phải- nhưng mà tôi sợ con Option này. Thiết. Nó lại ra nó Behavior đuổi bọn chó này. rồi. Nên tôi phải bay đi trước để Neutral. nó giết hết bọn chó ấy đã. Cho con chim này nó Tôi ra. đang sợ con Pate của tôi nó giết hết nên là thôi, Pate ở đây thôi Pate. Passive. Rồi ok. Mấy ông vứt hết Ôi chim con này. chó này nó ăn thịt cả con chim ấy rồi. Quá kém. Không đủ. Rồi bay lên trên xem có con chim là ngon hơn không. Nghe cay thật. Con này nó cứ vào nó vã thôi. Ô, trên này đầy crystal ấy, đúng không? Sáng quá tôi chả nhìn thấy. Đây là chỗ này này. Crystal ấy, dưới này, đây có lấy crystal về không? Con chim này có 9 này. Ôi, ê, đi về thằng này sao mày lại đánh chim của tao? Ô, vâng rồi. Ủa mày quá. Rồi. Cho bò đánh nhau rồi muốn chết. Ai con chim này đánh Chết mãi rồi. đã xong. Chết rồi, tôi bị Vào bật cùng, tôi đang đứng ở trên con chim, tôi bật kế lên nên là tôi bị ấy rồi. Làm sao? Chó, sói, Tôi chó. đang đứng ở trên con chim, tôi bật cái Hú đam này. Lại ngáy khó nghe. Hú đam này. tôi bật Đang cái- khai thác crystal mà. Mấy con chim đại bàng ở đéo đâu nó cứ bắn mình phải không? Em mấy ông xuống lấy crystal về không này? Không, Kitto mình làm gì đâu không? Lại bug rồi. Đại bàng level 53. Để chạy. Nó đang tìm nó. Có biết có được không đâu, khe bắt rồng đâu. Đang xem con đại bàng level 53 đã. Làm sao để con Pate của tôi nó dừng lại? Vãi có hai cái tên.
Làm sao để Protea của tôi nó không đi giết ấy nữa, nó không đi ra hang giống, không nó chết đấy. Thử vào chữ shooting ấy. Phải ấn E nên là có chữ shooting. Protea này mày hạ xuống có tao không? Ủa, Chạy đâu chưa? hết rồi? Follow nó lại xong Chạy rồi lại chưa? thả nó ra. Chạy chưa? Chưa chạy này. Có cần tôi giết nó Chưa không? ngủ này. À chạy rồi. Chạy đi đâu? Ngủ rồi xong. Ok ok. Ok đừng có đánh nó nữa. Ai đánh được không? Chết bây giờ. Ô, con nào à ông nào sao nó cứ phọt máu ra kinh vậy? Đấy trưởng cái phòn máu ra. Rồi ok. Đấy con chim của tôi sau khi tôi dạy dỗ mẹ nó khôn lên hẳn đấy. Các ông này hãy Ui, như tôi. con bạc này đẹp vãi lìn đây. Tí về sơn phết mà lo cái gì. Ồ, chim mình nhấn vào 52 rồi. Đây này ông tí ông chuyển sang con này này. Con này tôi tên là level 53 mẹ rồi. Ông chuyển sang con này mà đi. Ôi, ông Nene tận 2.000 đêm này làm sao để chơi. Này có con khủng long ở kia tôi phải ra tôi thịt nó luôn được. Đang săn thì đói ạ. Tôi đang tới đây. À đây à. Nhanh vãi. Đây khủng long ở đây ăn thịt thì toàn bị đại bàng thịt rồi. Khổ vãi Có cho nó nhiều thịt được không? Tưởng khủng long. khổ vãi kinh Khủng ta. long gì nhỉ? Khủng long gọi là ăn thịt ở xứ này gặp con khủng long của mình. À, đâu, đại bàng của mình là mẹ tắt mẹ hết điện. Hết ăn thịt luôn. Khủng long ăn thịt thành ăn chay. Đấy luôn. ông kia ông trông con đại bàng ấy nhá. Ôi tôi bị con này nó cắn con chim. Nào. Con đây Con đại bàng của tôi đâu rồi? Ôi đi, Sao đây thấy? mày nó chết rồi ông ơi. Sao thế? Có con đéo gì tự nhiên vào đánh nó ấy. Ở đây bên Nó này. chết rồi à? Ê. Chết mẹ rồi mà. con Sabertooth nó vừa cắn con chim của tôi xong. Ai lịt. Nhưng mà không thấm máu. Không cắn đâu nhưng mà nó cắn mẹ chết con chim này rồi. Để mẹ phí cho con này mắc cấp luôn đấy, 53 đấy. Nó bị con đéo ấy, con tròn tròn. Khổ vãi lìn à. Con chim khỏe nhất ở trong cái map này luôn. Nhưng mà tự nhiên có con nào nó lên đánh đi. Tròn tròn là con đéo nào? Cho tôi đéo thấy. Đấy nó chết cạnh con chim nó ăn thịt đấy rồi. Đâu? Nó bị ăn thịt rồi. Mình đang đứng để cho nó ăn thịt đấy ông biết này. Bảo đâu rồi bảo. Tôi đây. Bảo đang miệt mài luyện cấp à? Ừ. Đang miệt mài bắt chim. Bắt thêm mấy con Ê, nó bên này có đại bàng level 33 này, con bắt không? 33 cũng được. Đây này, sang bên này ông này. Đâu? Bên chỗ tôi này. Hay ông nhưng mà như thế thì ít lắm. Ô, Ông đây, lên. đây, đại bàng level 55 luôn. Đâu. Đây. Đâu tôi đéo thấy ông phải bảo tôi. Tôi lại đây ông đi thẳng đi. Đây. Đi thẳng đây gì? Đây nhìn tôi chưa? Bên phải, bên trái. Bên trái à? Đây. Đây con level 55 này. Đây anh em bắt rồi. Ông phải giết. Xuống ông dẹp hết mấy con ở dưới này đi đã. Xuống xử lý hết rồi cho má này giết hết đi đã. Công tác dọn dẹp để cho con Protea của tôi làm cho. Tôi với con Protea làm. Rồi ông đi ra chỗ khác đi. Để tôi bắn cho. Đừng Không có phải đánh con này. Con này phải level 55 đâu. Con bên trên à? nào. Con đang Không, bay con trên level trời. 55. Con nào? Con level 55 thôi rồi nó bay đây trong này. Rồng đi mẹ cút. Đâu? Rồng chơi rồng sẽ đéo gì? Đi Rồng. mẹ Gọi rồng rồng đi. lên chơi luôn không? Rồng Ông lên. từ đợi ông bảo ra chơi cùng anh em ông đánh cô hội. đợi tí. bạn cô. Tôi sắp có ấy rồi. Đi mẹ nó đang đánh con chim của tôi. Ui tôi chạy đi. Đi mẹ hai con rồng luôn. Ôi hai con rồng kia. Anh em vào triển không? Ba con. Tôi ba con thì thôi. Ba con tôi chạy. Thế thì anh em đợi tí, hai con này của tôi sắp tỉnh rồi. Tôi chạy. 80% rồi. Đi Được không? Tôi xuống tôi thử. Ở đây nhưng mà ở đây không gần chỗ lấy trứng rồng. Đi mẹ ba con. Nó đấy ba là con gần rồng gì kìa. nữa. Có rồng chuẩn bị lấy trứng rồng cái gì. Tôi đang định bay xuống lấy trứng rồng nhưng mà ở đây vẫn chưa tới chỗ đấy. Đấy con chim nó sợ. Con này level 33 thôi được rồi. 33 bắt tạm. Mất đeo gì. Nó sao đánh nhau rồi. Không, bỏ rồi. Con này tôi sắp tỉnh rồi. Thôi được rồi kệ đi.
Tôi giết mẹ con 33 83% rồi. Giết con 5 mấy đi chơi chứ còn 33 thôi. Đây Con năm tôi mấy đang để đánh con nhau phờ với te rồng đây, à? tôi để con phờ te đây để tôi thử xuống xem con rồng nhá. Nó đang đánh Ờ. con rồng. Thấy không? Nhưng mà con chim của tôi bay chậm lắm hay là tôi bay con phờ te cho nhanh nhỉ? Tùy ông. Nhưng mà con phờ Ông- te nhanh ê. chết. Ông chỉ Ông nhìn làm- xa xa thôi, ông đừng có đi vào gần chết. Làm cái giường trước đi. Làm cái giường đã, để tôi làm cái giường đã nhá. Anh em để tôi làm cái giường đã. Đây, ông này ông nhắc nhở chỉ Ông phải. phải xây nhà, xây foundation, xây nhà các thứ nhét vào đấy đi. Cái Nè, giường các thứ đi. Rồng nó còn Nhiều yêu gỗ rồi. nhau này. Rồng nhiều như là ấy thế này. Đây là con Daiwhoop này. Con Daiwhoop alpha này. Bên này còn có cái gì chọc chọc ra những cái khu ấy. To vậy bảo ơi. Cái đéo gì? Bảo lên xem con nào to hơn này. Rồi tôi phải canh hai con này nó tỉnh đã. Tôi lên. Mày là mối nguy hại cho con phờ te của tao. Đấy, lại con chim này bảo 35 53 rồi. 83% mà Ông mãi. xây Ấy một được nhà rồi, đi để ngon rồi. tôi để con phờ te sang đấy. Ui, Nó lại đánh nhau rồi. gặp phờ te cả chim của tôi. Nhờ này mày. Mày cắn gặp phờ te cả chim của tao con chó. Láo lờ cắn phờ te với chim của tao. Mấy con này nãy nó cũng giết con đại bàng của mình. Nè, một con 26, một con 36, một con 32, một con 26. Con phờ te đâu rồi phờ te ơi. Ở dưới ấy, nó dưới rồi. Con NV10. Đi thôi anh em. Đi, 3 con nữa. Con này gần 7.000 máu rồi cho ta 2.500% đam. Đây anh em ơi. Đợi tí tôi đang xây cái giường. Anh em lại chết. Tôi mang con để tôi mang con chim ra tôi để không tôi mang con phờ te chạy cho nhanh không ạ? Nhớ tí nữa bị rồng đuổi có phờ te chạy nhanh. Trên này lại có con nữa. Đấy. Phờ te đâu? Dốc Grail. Con cổ Chini là cái Con này 135 move speed, con này bao nhiêu? Con này 100 move speed, con kia nhanh hơn. Đâu anh em đâu? Đấy. Ông vẫn đứng đấy đúng không? Thấy tên ông ở đây nhưng mà không biết là có phải đứng đấy không hay nó lag. Tôi đứng, nếu mà ông thấy nó ở một cái khe thì là đúng rồi đấy. À đây rồi, chỗ xuống lấy trứng rồng ngay đây không ạ? Ngay đoạn này đây rồi. Thì bảo có rông là gần gần đến rồi mà. em dòng thì đó. Tôi thấy được nhiều Ôi, giường. ông Đông ơi, ông có xét cái gì không mà sao tôi bay đến chỗ hang rồng nó bảo là out of rank thế nào tôi ấy. Là sao? Không, tôi chả xét cái gì đây cả. Ông Izuki vừa bắn con Patel tôi đúng không? Hả? Ông vừa bắn Đâu? con Patel tôi. Đấu. Nên tôi lại súng. cho chim, tôi lại cho con chim tôi mổ rồi con Patel này yếu máu lắm, chết là Bắn không đam mà, không đam được đâu. có bị ấy không ạ? Vì phản đam thôi. Đây anh em ơi, mẹ đoàn quân của tôi về rồi ấy. Đâu con rồng nào? Tôi hỏi tội cái. Đấy, à ông này ra đây đánh luôn không? Đây, thấy đội quân tôi chưa? Ok. Thấy đội quân của tôi chưa? Đi. Đâu? Đấy, tôi cứ bay đến hang rồng là bị out rank không ạ? Đâu để tôi bay vào. Thế thì để tôi gửi con Patel đây Hay nhá. nó phải là giờ cho dần văn. Người được Thế chọn người chơi được à? Thế để tôi gửi con Patel đây ông đi. Đi, đi ông ơi. Giờ cho dần văn đấy. Ê, đi lên đây giết con rồng này, có một con rồng này. Đâu con rồng đâu rồi? Ôi, Con rồng này. thêm một phát hai ba con. Gặp rồng giết rồng. Đội quân của tôi hùng hậu không không? Đây, ông ơi, gặp con nào giết con đấy. Nhìn Đây đúng không? Ở trên này đúng không nhỉ? Đúng rồi, đây đây Trên ông này ơi. đúng không? Đấy, bị out rank rồi. Tôi bị thế này. Tôi thì Thế á? bị đá con này. Tôi cứ đâm là bị đá thế thì. đâu con rồng đâu? Đấy. Bên trên, Đâu, bên đâu? trên, bên trên, bên trên, bên trên, bên phải, bên phải. Đâu Rồng đâu? bên phải. Đây đây ông Đâu ơi, dòng đây. Xuống bên xuống. Ở đây thôi thôi. Đây, trứng rồng thôi. rồi. Đây này, trên này một đàn rồng này. Ôi dưới này Em là dùng ấy. con ra đánh nhá. Mẹ ông không đánh nó xịt lan là chết oan đấy. Anh em. Thế, Nhưng mà bọn này nó đây, bay quay lại, kiểu quay là ấy á. Ui rồng rồng nó đánh tôi này ông ơi. Đánh nhá. Đâu đâu, con rồng đâu. Đây, Đánh nhá. Đây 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 đây.
Giết à? Giết hay là tem? Hay như nào? Quay lại đi, quay lại rồng không tên được. Không quay lại bấm. Tôi đánh chết mẹ rồi. Vây xe. Ôi tôi giết mẹ con rồng rồi. Ôi, Ôi mẹ chuột cắn một phát con rồng chết tươi ôi rồi. đi mẹ vãi Tôi trưởng. cắn có 2 cái chết mẹ rồi. Nhưng mà nó rơi xuống dưới ấy rồi, nó rơi Nhưng xuống mà dưới bọn này ông có rồi. vào được ở đây, bọn ông vẫn vào được cái này, có sao đâu. Đây này có trứng rồng đây này anh em ơi, trứng rồng đây rồi. What the hell, ông chuột tới đây anh em. Nhưng mà xác con rồng có sữa không? Dậy dám đậu ở đây. Tổ Ông xác con rồng có sữa không? tôi đéo biết. Ông nào để tôi bay xuống tôi xem là có sữa không à. Mẹ một đàn rồng ở dưới à. Ông ơi cẩn thận nhá, lấy trứng rồng là đàn rồng nó đuổi theo đấy. Ui, Ui, dùng nham à? chuột này. Đéo sữa đâu. Ông ơi cắn con này, cắn con này, cắn Con này đi. Mẹ phang nhá. Phang ấy, chơi luôn. Đéo Ui, đi. trên con mẹ kia vãi trưởng. Ôi, sao bạn Vào lại vào chơi con rồng đấy luôn. sao bạn lại đá mái tôi? Bảo làm quả đá mái đúng cái đầu mình. Thế à? Sao lại chết hết rồng rồi? Trứng này level 14 thôi. Hơi ít. Ông nào nhặt thì nhặt để tôi tìm xem có trứng khác không. Ông ơi rồng thì cứ từ từ Mẹ không? cứ nhặt hết. Còn kén chọn nhá ơi. Đây, đây, riêng, Lao rồng à. Con bọ cạp này, con bọ Rồng cạp này. này, rồng này. Cái rồng gặp đại bàng thì gì vậy? Mất Rồng cả lại. điện luôn. Rồng cái là yếu nhỉ? Rồng này. Rồng này là rồng giấy rồi. Ui đây rồi level Ui, 35. cái đéo bị cháy đấy. Ồ cái đéo này nó dưới nó phọt lên trên không ạ? Con này có level 12. Trứng này có một level 12 không ạ? Đi kiếm trứng khác. Rồng ra đây là chỉ có làm mồi cho chúng tôi thôi. Ui thì mẹ là mọ cạp vãi trưởng. Ôi, Ôi, nó cắn tôi. con rồng này mày ở đâu? Mày ra đây. Mày ở đâu? Mày ra đây và mày bồ láo với anh. Rồng. Thế thì phải bắt Ê. bắt rồng để ấy không ạ? Bắt rồng để lấy sữa chứ làm sao không thì chết rồng mất. Thì mình cứ về up đi xong rồi mai nó respawn lại rồi nó lại ra ấy mà. Lo. Đây mấy ông ơi, đây trên này có con rồng này, lên giết nó đi. Thế làm thế nào để bắt được nó? Bây giờ làm thế nào để bắt được nó? Bây giờ muốn bắt được nó thì anh em mình phải xây cái chuông Ơ, to ra. cái đéo thì trườn này. Ui, thì mẹ quả trứng level lắm 7 ỉa ra quân. Ông ơi, Ông lấy con đéo này nó trứng ra trườn đây. Con đéo thì trườn đây này. Mấy con đấy là mấy con bọ ở dưới hang em này. Ôi ôi, kia Rồng kia nó đánh kia. ông ơi, rồng nó đánh ông ơi. Giết nó đi, đánh nó đi. Đá mái ông ơi, đạp mái ông ơi. Luôn đi ông ơi. Ôi, À, nó nghe xin bảo chết ạ. một hai con thôi. Agent của bạn. Chỉ chết một con rồi. Nó chết mất một con level 68 của mình chứ, tổ sư. Thôi anh em đi về đi, anh em đi về đã anh ơi. Level 10 mà. Trứng rồi đúng không? Đi về đi, đi về đi về. Anh em đi về đã ông ơi. Trứng con rồng lửa thì phải đi bên trong kia đúng không? Kiếm con rồng lửa là phải có hang rồng lửa, anh em cho con rồng băng trước đã. Mỗi hôm chơi con. Làm gì mà nó căng đúng không? Phá đảo. Đi đi. Anh em ra đây để lên đây xem xây nhà rồi. Ôi giời, giật này. Ok. Ông lấy kéo đấy. Chưa? Đâu rồi? Ui, con lửa. Cái đéo lửa đâu ra đấy? Ui, rồng lửa. Rồng lửa. Ui, đẹp phải lìn ui, đẹp quá, đẹp quá. Nó đã nhìn thấy mình rồi. Nó đã nhìn thấy Nhưng mà tôi nó cứ giật ý. mình. Chắc là lag quá rồi. Thế anh em bay ra khỏi đây đi. Anh em bay ra khỏi đây đi. Sulfur này. Tôi có sulfur rồi. Lại nhảy ra đây rồi, mẹ, nhảy lung tung cả, đéo hiểu. Tôi bị tên. Ông ơi, tránh ra ông ơi. Bị block mẹ rồi. Ôi con rồng băng ông ơi. Rồi tôi giết nó rồi, giết nó rồi. Tập trứng rồng lên con rồng băng nó đuổi theo đây, về đi. Về nhá. Giết luôn. Chạy một mạch về luôn đây. Anh em tạt ra chạy mạch về nhá. Ui, giật quá, mẹ nó cứ nhảy lung tung cả. Ôi, giật pin keo. Để nhà ông xây đâu đây? Tôi Cái gì vậy? Mẹ nó cứ nhảy, đeo thì tốc biến này, mình cứ chém dính mẹ nhau rồi. Đéo hiểu nó cứ dính hết vào nhau à. Đấy. Ông ơi đừng bay nữa ông ơi. Được chưa. Con rồng này. Con rồng mặt lùn. Mãi rồi, Rồng mặt lùn. tôi tốc biến liên tục không ạ, đéo hiểu. Giết con rồng đi, nó bị nát. Rồng mặt lùn này. Tốc biến đéo di chuyển được chứ. Anh em vào giết con rồng á. Được chưa? Rồi. Rồi em bay thẳng nhá. Bay từ từ nhưng mà tôi bị tốc biến á. Thì lại dính lên. Tôi mới bảo lại dính thôi. Ấn cách vào nè, ấn cách được. Được chưa? Anh em hạ cánh xuống hết xem nào. Ui, lên 3 cấp luôn mẹ, farm rồng sướng thế. Ui tôi lên 3 cấp này. Ui tôi có một con quả trứng level 57, một quả trứng level 37. Quả 57 thì cả đạn. Bớt mẹ bớt cái này ra.
thế thì mình cần. Ôi, con rồng lại ra kìa, rồng ra kiếp kìa. Ôi, đi mẹ Ôi. kia kia. Rồng kia. Vãi ỉa, đâu có rồng đâu. Rồng kia. Ôi, mình bị đóng băng rồi. Rồng với chúng tôi này. Thôi đi anh em đi chỗ khác đi, đừng đứng đây nữa. đi Đây càng ra lâu đi. mẹ rồng lại hiện ra. Ơ thì mẹ từ từ con chim tôi đâu rồi? Chim Ông ơi, ông ơi lại mắc rồi, mắc rồi Ăn á. cách mà, ăn cách. Được chưa? Đi. Nhưng mà đây con Angen của ông đây, Chưa, nhanh lên. con của ông Izu đây, chỗ tôi này. Đây, ông Izu lên Đây, nhanh đây. lên. Mấy con đệ ở đây có dẫn được về thì cho nó cầm đồ, không thì thôi. À đúng rồi, có cái Sunfua tôi vừa vứt ở đây này. Từ từ nhặt cái Sunfua đó. Thôi xuống phùa lúc khác lấy, có mỏ mà. ông Ông chim chưa mình gọi đâu nó đó? xuống. Kia, ông không nhìn thấy à? To ông kia để Từ bóng. từ để tôi gọi con Pate về ông ơi, con Pate đâu ấy nhở? Đấy, thấy chưa? Thấy chim chưa? Ok. Lại con rồng nữa kìa. Đây Đâu, là không hang phải. rồng ơi, Thôi, chạy đi ông ơi. Không phải con này. Con này vào 5 gram. Ôi, rồng ở đâu nhiều thế để mẹ chạy. đường về nhà mình đâu càng ấy. đi thì mình lại càng đi vào không trong khu rêu. Tôi toàn bị giật lại thôi. Ông đi ra xa đi, để tôi còn gọi về, tôi gọi con Pate về ông ơi. Đây tôi đi xa đây. Địt mẹ nó cứ bị giật lung tung cả này. Ai quặp về hộ gái nhỉ? Tôi kéo hai con này về cái ok. Ông Được đi chưa? lại đâu rồi? Con chim này vào 53 tôi chết rồi. Có hai con đấy kia gọi về. Quắp. Hai con kia gọi về chưa? Tôi đi. Có Ông cứ đừng Rồi anh đi, em ông có cứ rồng đừng rồi, đi, nếu tôi con chim tôi- đâu. Ông cứ đừng im đi, ông chạy theo Địt mẹ tôi. chim tôi mất bao nhiêu công được tem ạ. Rồi đi về. Đấy, tôi đéo biết đâu, tôi chạy mạch về đấy. Kệ ông. Để mẹ nó đi. Từ từ tôi về chỗ foundation, tôi gọi con thế thì tôi tìm chỗ foundation xong rồi ông cưỡi con Pate tôi về. Mẹ ông có mới nơi cũ thế mẹ. Bao nhiêu công mẹ. Mẹ Tôi đéo kiểu nhìn gì nhỉ? đúng là kiểu chim to phải không? Chỗ Thực ra là foundation, mẹ đớp 2 phát chết tươi rồng. Mẹ. foundation mình xây đâu rồi ấy nhở? Ông phán câu à? Tôi đéo nhìn cái gì nữa. Chết rồi, ông ấy ơi. Hả? Ông Mạnh ơi, chỗ foundation ông xây đâu ấy nhỉ, để tôi gọi con Pate về phát. Con chim của mình chết mẹ mất rồi, ít máu. Đéo biết làm nào để xem được cái foundation đây, phải vào trong cái foundation ấy thì mới biết được. Cứ giật sắp bắn rồi. Phải lồn. Hay. Đúng rồi đấy. Hợp lý. Tôi nhớ là có cái chỗ thung lũng nhở. Chuột ông đi tìm cái foundation vừa nãy ông ấy xây đi, để cho tôi gọi con Pate cho ông Izu này cưỡi Pate về phát. Ơ, sao ông Izu lại nhảy xuống rồi? Đâu, nó lát ông ơi. 20. Ý lại giật phát rồi. Tôi bay mẹ về tận đây rồi. Cybertooth. Bay lìn tôi bay mẹ về tận chỗ ông Đông rồi. À, ông Mạnh rồi. Chắc chỗ đấy nó lag quá. Anh em mình xây nhà đây luôn nhỉ? Anh em xây nhà đây luôn đi. Cũng được. Tôi tìm cái foundation gọi con Pate về phát. Đi thanh toán hết mấy cái con khủng long này đã. Còn Thế tôi cứ bay về nhá ông nhá. Cái foundation ở bên dưới mà. không láo nháo Ở này. bên dưới hả? ngay cạnh ở ngay bên cạnh. Chỗ hang rồng, cái lối vào hang rồng đúng không? Đúng rồi, nó ở bên dưới mà. Có mấy con chim của mình. Đây lối vào hang rồng đây. Thì mẹ tôi bị chạy rồi. Thế chó chu ở đâu không biết. Đâu ỉa chảy như nào? Nó hiện cái bệnh. À đây ở đây dưới ông đấy, ơi, đây ông cưỡi con Pate về. Chú ý ấy nhá. Chú ý thể lực nha, con Pate nhanh hết thể lực á. Đây anh em mình làm luôn cái doanh trại đây nhá, để ấp trứng rồng tiện lấy Đấy. sữa sủng các kiểu cho nó dễ. Thì ông ơi. Ai đai ấy thì phải nhặt được quả trứng rồng level 53 thì phải Đây, 55. đây, ông ấy cách mình Là 57. nghe đây. Thật. Đây. Ok, từ ngon. từ ông ơi có đồ ăn không? Có đồ ăn không? À đây nếu ông có Ở đây thì thiếu gì cứ chạy về đi, mẹ làm đống lửa đun lên đầy thịt. Gì cái thịt cả biển. Không phải lo về vấn đề đồ ăn. đây, tôi vứt đồ ăn của con Pate nhá. Ở trong gì? Đây, đấy. Ok. Sống rồi. Tí thôi. Go. Hỏi ông Đông bay là ra đi xuyên qua hang rồng này. Đâu nó tôi bay ở thế. phía trên mà, tôi bay ở phía trên, tôi sao bay được cái kiểu đấy. Đấy, anh em làm cái bếp lửa mày âm tinh thương nữa.
Đi bên đấy là mình vào hang rồng đấy. Đúng không? Đúng Không rồi, ông ơi, không ông ơi, không. mình đi Đi chéo đường qua đấy à? đi lách qua hang rồng rồi. Ấy, ông đâu rồi? Ê, mất hai con Đây, kia, đây. mất bao nhiêu công têm ạ. Thật Để Ôi kiểu chỗ mẹ. đấy nó lag ấy, đéo thể nào thoát được ra khỏi cái chỗ mẹ đấy nó cả. cứ giật. Chán Tôi đéo thấy chịu con được. tia duy nhất ở kia rồi. Đây ông này. Mẹ con đại bàng nó còn đang định phí tôi này. Biến đi, Không bay nhanh hơn không bay nhanh hơn con đại bàng mà con đại bàng. đi ông ơi, kệ mẹ nó. Ui, ở dưới cái đéo thì tím tím như bút. Ông ơi cẩn thận thể lực nhá. Đấy nhìn thể lực ấy. Ok. Con đấy có 600 thể lực thôi. Con này không như con chim đâu, không cà khịa được, cà khịa là chết Cái đấy. pai này là để làm gì đấy? Ui, rồng mấy mình. Pike này. Ừ, ông ơi, Ừ. Ơi, có con rồng bay kìa. Ừ. hình như nó đuổi theo trứng nhà nó hay sao ấy. Ừ. Cũng bay cùng hướng đông. con này là con rồng lửa mà. Rồi nó bay qua đầu mình là kệ nó. Thôi xuống đi ông ơi. Nó cà khịa thì mẹ em ra chơi nó luôn. Long neck, Rồng này thì hai đớp đấy. long neck rip. Simple armor. Con nào nhàn này, tôi hút cho Scope. Tí nữa về chế cái yên, ông cưỡi con khác. Có làm được cái long neck này không nhỉ? Hay làm mẹ bay luôn ở đây thôi. Làm cái bay tạm ở đây thôi, ấp rồng nở ra á. Ấp kiểu gì? Xong rồi cưỡi rồng đi cướp trứng rồng. Ấp kiểu gì? Xong rồi cưỡi rồng. Ấn con sum này để ấp đúng không? Không, ấp đuốc, là cắm ông đuốc. phải đốt lửa xung quanh ấy, xong rồi ném quả trứng vào. Ông lái con À, Pote đấy. không phải đâu ông ơi, cái con này là con rồng băng à? Thế thì có khi là phải chạy về nhà cơ. Sao? Đâu tôi xem à. Con này nó Ông lái con Pote, ông bấm C đi ông Izu. Thế á? Ừ. À. Thi thoảng mới làm được. Nói đồn còn trứng to vậy. Hồi thể lực có xong khi mới là làm nào. Mẹ hết con mẹ thể lực. Ông chuột cẩn thận là ăn phải quả trứng rồng nhá. Ấn này Nhìn lắm. ăn cứt thì Ấn con sum này để ấp đúng không? ông vứt ra, xong rồi ông nó ghi là tu hot, ông vứt ra đi đã. Cái này nó ghi là tu hot này, ông thấy không? À tu cool là quá lạnh à? Ui, mẹ Ông chưa. ơi phải để cái, ông biết cái đuốc không? Ông biết cái giá đặt đuốc không? Phải làm cái giá đặt đuốc để xung quanh ấy. Thì phải để cái ra cái cái con rồng băng này này ấp bằng lửa à? Ấp Đấy bằng thì mấy đây cái giá đặt đốt đuốc. nhiều lửa, anh em đốt nhiều đống lửa ra đây là được. Thôi cầm về nhà đi. Bây giờ phải chia hai đội, một đội ở nhà ấp trứng, một đội ở đi xây gì à? Xây cái bay để nhầm xây cái lồng để bắt rồng để lấy trứng. Đấy, bây giờ là phải chia ra như thế. Anh sống ở đây dưới này có nước này. Mẹ, ở đây luôn đi. Thì đây, thì bây giờ anh em phải chia bay ra mà xây. Mà tôi đi chặt ít gỗ. Ở đây cũng chả sợ đâu, có đại bàng bảo kê hết rồi, đéo lo. Cái gì đâu để chuột đi thêm chục con đại bàng là được. Vừa lấy có 2 con thì mẹ đéo kịp lấy về, nó cứ giật mẹ. Càng chạy vào gần 2 con đấy thì nó lại càng chạy ra xa. Nó động địch. Cáu vãi đái. Như ấp trứng chim trong Don't Step ấy. Don't Step có ấp trứng hả? Có ấp trứng là tôi nghe lần đầu. Don't Step có ấp trứng hả? Không. Tôi lần đầu nghe thấy không? Đâu cái trứng rồng đâu không? Để tôi làm cho. Trứng rồng đây này. Ê, thế đi farm ấy. Ông thả trứng rồng xuống đi, ông thả trứng rồng xuống để tôi đặt cái này xung quanh. Trong cái con chim mà tôi có một cái 2 này. quả đây. Nhéo đấy. Có 2 quả thôi. Chết rồi, hết nước rồi, đi uống nước cái. Đây này, nước này. Trong cái con chim của tôi có một quả nhá. Chuột này nước không? Thôi có tôi đi lấy đằng nào tôi cũng phải ấy vào bình. Mốc của bình. Tôi nhờ con chim của tôi đâu nhỉ? Nóng quá mẹ. Nước thì lạnh quá, nước thì nóng quá. Thế là cái đéo này. Nước này hỏi. Đi thẳng này, đi thẳng hướng 20. Cái này có phải cho ấy vào, đặt cho vào với bật được lửa. Ở đây cho vào là Cứ đặt xuống không cho gỗ vào này. Tôi bị nóng quá đây, đánh toát hết cầm mồ hôi đít rồi. Nhà mình xa nhỉ.
Đấy có mê tồi nữa. Mê tồi nó như nào đấy. Nó màu vàng vàng ấy, nó móng ấy. Đồng màu vàng màu cất tiêu ạ. Đổ cái mất mẹ cục. Ui nóng quá này. Chứ hiểu sao chỗ này nóng. Chú hot à? Quần áo đi. Cởi bớt áo ra được. Gì đâu. Đeo cái đôi giày cho đỡ đau chân. Don't step up trứng chim. Rồi. Con chim chân dài á. Làm gì có trứng con đấy. Làm gì À có. đúng rồi, con chim cao cẳng ấy. À có Tôi làm đúng rồi. standing talk xung quanh rồi mà sao nó vẫn tu cool nhỉ? Nóng thì mang đi sát xíu, lạnh thì rời lại gần xíu. Sát xíu là cái món đéo gì? Xa xíu à? Con của tôi bây giờ chạy nhanh. Nóng thì mang đi làm xa xíu nhá. Xa xíu ăn ngon không nhỉ? À món một băng với một thịt đấy gì. Ồ đây có mê tổ này mấy ông ơi. Đéo gì. Đây trước mặt ông có mê tô đây đây. Đây mê tổ này việc gì về nhà. Xây thì xây. Đến mẹ con này nó không bị dính bola rồi. Vẫn too cool không ạ? Đây tôi đang làm tiếp đây không? Cút thì ấy nhiều lên. Ui, nóng vãi lìn. Đi phải nóng vãi cả cứt ra. Ui đéo thì bắn phát chết con chim này. Chứ hiểu sao trứng băng Đấy, này. ông nào ông mang meto về sớm sớm tí. Để Ở đây tôi cầm mê tổ rồi. Nào đi farm thêm meto vào. Đây, Con chim của mình nó cứ đéo đâu nhỉ? Ơ mẹ nhảy luôn chim của mình à? mà mấy hòm ấy làm cái gì để đặt mê tổ này. Nào đi lấy meto về. Đây mê tổ đây rồi. đang con chim ấy đang để đào đá. Đó. Làm cái Meto này Lò. ngay ra ngoài này có đây. Mê tổ thì làm cái gì để đồ đi để đi. Làm cái bài cái gì đi. đấy thì đang phải làm cái lò để lung lấy meto làm cái bàn Smith thi. Này mê tổ này. Cái gì phải nóng thế. Đây meto đầy này. Đâu cái lò đâu rồi? Thiếu cái gì? Thiếu stone, thiếu ít stone nữa. Đi Tôn chặt này. cây kiếm mẹ phát. Này stone này. Đây tôi đủ rồi đây. Ui mẹ tôi đéo lại đấy. Lắm ông ạ. Tôi nóng vãi lìn rồi nhưng mà tôi vẫn phải cố ông ạ. Thôi tôi vứt hết thêm mê tổ về ấy vào cái Này meto này. con chim này của ông. Beta Londo đấy nhá, tôi vứt tất cả đấy. Xây cả chục cây đuốc xung quanh rồi drop quả trứng vào lửa. Thấy thanh màu xanh tuột là xong. Nó tuột xuống 0% thì lở. Nuôi nó Đấy, cần anh em sữa vứt dòng meto mẹ. vào đây này. Thế Đâu tôi đấy, sẽ mà có meto Xây vứt nhà vào kính lò để rồi giữ đấy. nhiệt. Đây mê tổ. Xây nhà kính anh em. Phải xây nhà kính à? Anh em bảo xây nhà kính để giữ Ôi, nhiệt. con này nó ấp trứng kiểu gì nhưng mà bình thường chơi con khác là cứ phải vứt vào đống lửa đấy. Thì Đây, vào meto đây. thì là được. Stone này. À hay là anh em mình phải đi bắt cái con chuyên ấp trứng nhỉ? không cần đâu ông ạ. Phải có cái con chuyên ấp trứng ấy thì mới được. Cái này không có liềm gặp fiber nhỉ? Có. Có. Đi farm mê tổ đấy. Rồi meto đây rồi. 300 cái không? Đủ chưa? Meto 300 cái đủ không? Cần gì nữa không? Biết thêm mấy con Ui, ông này ông mẹ chứa nhiều ấy thế. Thiếu gỗ rồi. mê tổ đây farm hết rồi à? Chuẩn. Meto bên dưới kìa, 300 cái đủ chưa? 300 cái thôi. Tôi khi tôi quay lại tôi tìm con ấy. Nhà kính lại chứ không phải xây Grass World. Anh em bảo xây nhà kính chứ không phải là xây Grass World thế nào như thế nào? À, ngay bên này có cái lấy đồ này. Tôi lấy rồi, tôi lấy rồi. Chỗ này rộng quá đấy. Đấy là chuẩn ạ. Thiếu gút 50 gút. Ông nào đưa tôi 50 gỗ phát. Nóng quá ông ơi. Có bao nhiêu chặt mẹ hết cả cây xung quanh đây rồi may có đại bàng nó có Đây, cây. đây. Tôi cầm gỗ về đây. Chà, lại có bọn chó này. Ông má. Khu này đã nóng rồi lại còn ấy nữa. Về tôi xây cái tủ mà anh em vứt đồ bớt vào đấy đi.
chim chóc vứt đồ bớt vào đấy. Tôi nhiều cái của bọn tech quá mà không. Đây anh em vứt bớt đồ vào đi. Có cần thát không? Có vứt thắp vào đây để làm đuốc ấy. Có ở trong cái này thì Mày không chơi đấy. Xây Bắt bít con đại bàng. kín lại cho ra vẻ ngôi nhà nào. Cần gì ấy. Đang lóng mẹ bó Thật. mẹ rồi anh Ê, em. đi làm nhà kính đi. Nhà kính thì chắc là tốn nhiều ấy à. Có nhiều Nhiều glass lắm. Glass thì cần crystal à? pistol. Kitto đây, Kitto không thiếu Ờ. mà. Cho mẹ nó cho cái blue sprint ạ. Cho cái bản vẽ water ra thì cho làm đéo đi. Ném mẹ đi. Mẹ con chim cứ bay bay này thì bố thằng nào cưỡi ngoài. Hãy bắt rồng mẹ lấy sữa. Mẹ how to bắt. Bây giờ đấy thì anh ra hỏi anh em là bắt thì phải làm ấy đây, Làm bẫy đấy. bẫy đây. Mẹ nặng quá rồi. Mẹ này tốn nước lắm không ạ? Phải làm cái giếng nhỉ? Chết rồi ông ơi, mau. À, Ăn thịt vào, ăn thịt vào. nóng quá ông ạ, vào đây nóng quá nên là tôi bị mất nhiều máu. Để mất nước à? Yes, mẹ nặng quá. Có anh em nào có anh em nào gọi là gì nhỉ, có lòng tốt thì ấy phát. Làm bẫy khổng lồ. Đấy gọi là đây tôi thả có một quả ấp được rồi đấy, bây giờ anh em nào có lòng tốt thì Làm bẫy. cho tôi vào thả. Thì thả bắt vào xong trên thì kia. làm nào để lấy được sữa của nó? Vã nó à? Quất nó. Đâm mà chỉ cần ấy thôi, chỉ cần bắn ngất nó thôi là có sữa không? Thế à? Tùy con ấy, nhưng mà phải có con cái hoặc con cái thì mới có sữa ấy đó. Thì ví dụ như con cái thì có sữa cô gái Hà Lan, mà con đực thì có sữa ông chồng. Ông thọ Ở nhà bên này. căng nhỉ, bây giờ Mẹ đúng ra là có cái đàn kia của tôi. Hả? Ơi. chuột đây cầm con đầy máu ấy, lao vào cầm con trứng rồng này, cầm con trứng rồng vào giữa cái đám lửa cái thả đi, con trứng rồng kia tôi ấp được rồi. Đây ông Đây có quả trứng rồng này. xuống đi chuột. Đây tôi vứt quả trứng rồng cho ông nhá. Xong rồi ông cầm vào ông ấy nhá. Nhưng mà đâu? Chạy vào trong cái đống lửa kia, xong drop giống như kiểu của tôi ấy, con trứng rồng, quả trứng rồng Chạy kia vào đang đống lửa ấp xong ấy. rồi mở lên ấn no thì là nó Mở ném lên ra. drop. Ủa sao đéo đây này có quả trứng rồng nữa vậy nhỉ? Cẩn thận mất nhiều máu Như đấy. này à? Ông có thấy nó đang ấy không? Nó đang coming Được đấy. chưa? Này, trong hòm còn quả trứng rồng Sau nữa này này. đánh nhau đâu kìa. Được rồi đấy, ngon rồi đấy. Đây. Ngon rồi. Được rồi. Ngon rồi. Anh em xem có con nào đánh mình không? Có Kìa. đây. Ui Sói, có sói. ơi. À, Phát hiện thích khách. tôi vừa mới Ui, chạy vào. thằng nào gõ 1000 đam đấy kia. Chó kìa. Ôi nó cắn tôi kìa. Rồi tôi giết nó Trời rồi. trời ơi, nó cắn chết tôi rồi. Không có xương rồi, không có xương Để rồi. mẹ chưa kịp xây ạ. Mẹ Thử quay lại cái chỗ giường vừa lấy xem nào. Anh em nhưng mà tôi cũng không được. Anh em Ở đấy hình như là có con Pretalodon. Con Preta ông cưỡi ông Izu cưỡi Ừ. rồi. Thì ông nào về cái chỗ gì nhỉ? Về nhà Chỗ 35 không? 35 với cả 80 cho tôi cái. tôi không có cái đấy. Gần đấy, tôi- gần đấy. 35 tôi đi 80. nhá, tôi đi nhá. Bay ra cho tôi có cái giường ở chỗ 35 80 ấy. 3580. Ông bay ra đấy tôi cái dẫn con chim đi theo thì tôi cưỡi luôn. Thôi đéo gì. Con đấy đâu nhỉ? Tôi Chim không bay spam nhanh được ra cái chỗ giường kia đâu, bởi spam ra cái là chết rét luôn. Thế bây giờ tôi về nhà thì tôi lại không có chim bay ra. Ông À, chết à? tôi- Ông chết rồi à? Tôi bị con đai whoop bởi vì tôi vào tôi check trứng rồng vừa mới ra. Game này Matto rồi thì khởi nghiệp trong một lốt nhạc. Dòng thích xài nhất là dòng điện. Bắt tôi đi, Mẹ được có mà. cả dòng điện luôn, mẹ bố đời vậy. Dòng xét à? Map này có dòng Thích điện thế. không? Có đúng không? 3580. Trong này còn quả trứng này sao không ấp luôn? 57 này. 3580. Ở cái Đấy chỗ đấy, đường ông cho vào, em ông đi cho lên vào đấy. nhá. Ông ấy Ba bảo năm trong dòng chim à? của ông ấy có Ba năm mà, dòng trong à? chim nhiều. Đi thẳng xuống, ông đi thẳng À, xuống. trong chim trong chim của ông Mạnh có mà, ông Mạnh vào thế đấy. Trong chim của tôi có một con mẹ 57 đấy.
Ở đấy thả vào ấp luôn. Ở trong ấy rồi, tôi thả vào rồi. Bây giờ tôi phải làm gì đấy? Bây giờ ông lấy con nào? Tôi về nhà nhá, xong rồi tôi bay ra vậy. Con nào thì cưỡi con đấy ra vậy. Trong cưỡi MD ra được. Ở trong hòm đồ vẫn còn một cái dương ấy. Còn một cái yên đấy. Ok, để Lắp tôi và bay tạm ra vậy thì biết làm nào. Được chưa ông? Đây đang bay. Rồng điện farm khỏe bay nhanh. Đấy, mẹ bắt được con rồng điện thì có phải ngon. Thì anh em bắt từ từ rồi bắt hết. Tất mỗi cả ngày một giống tí lửa, không? giống lùng nó bắt hết. Không thiếu con nào hết cả. Đấy. Đấy, đến gần đến thì bảo tôi nhá, để tôi spam ra nhá. Đầy con mẹ nó gỗ luôn. 80. Ở giữa luôn không ông? Không, ông sát cái mép 80 ấy. Cái vạch 80 sát mép đấy tí. Đây đến 30 à? Chỗ này nóng thế nhỉ? 30 xong rồi vạch 80 giữa cái 30 40 là 35 ấy. Ê, cần 35, cái trụ không 80. nhỉ? Hả? Cần cái trụ không? Cần trụ không? 35 80 đấy. Tóm lại là cái ra đấy. Đến này ông spam được. Đây. Rồi tôi nhìn thấy không? 500 mét đấy. Đấy may lúc nãy tôi làm cái ấy ra đây. Này anh em thử làm cái giường. Một lửa hai điện. Rồng độc ngu lắm. Làm chim đấy. Lụm trúng rồng thì phải lựa. Tôi đang lấp vào Tôi trong, lấy được con rồng băng rồi. Rồi hai con đại bàng ở ngay trước mặt đấy. Băng độc thì để làm cảnh thôi. Đấy anh em bảo băng độc để làm cảnh thôi. Thì anh em mình cũng cho làm đẹp canh. thôi. Thôi để bay trước, mẹ có rồng bay trước là mẹ sướng rồi. Các anh em mình kết chọn. Đâu? Đây, từ đây. Rồi, Tiên rồi, lên. rồi, Đây, tôi vào đầu đây. Tôi thấy mấy con đại bàng. Để giết mấy con đại bàng này thì Đâu cũng dẫn một con đại bàng nữa theo, mỗi anh em bay con Để thế mấy- đâu. để mấy ông kia cái nhà. Ông quắp tôi lại chẳng may lỡ tay thả xuống thì đúng ăn lẹp. Đây tôi dẫn một con đại bàng level vào nhà đi rồi. Qua đây không? Qua đây. Đây đây. Ông có cần ông tôi dẫn một đàn Đi, đi. Pteranodon À, không? hết lực. Mấy ông có cần Pteranodon không? Tôi dẫn một đàn ăn không? Thôi không cần đâu đấy. Trên này đại có bàng. crystal đúng không? Ừ. Nên Ui thì phải phải con lấy ngay crystal dưới à? kìa. Để chạy. Tôi giết nó đi không? Đây ông có con Prea 64 đây này. Thôi không cần. Đi, anh em đi thôi. Ông có xuống giết nó không thì tôi thả xuống. Thôi. Rồi mẹ ném hết. Mít. À đây có gì nước này. Đấy, lúc nãy tôi đã định giết bọn chó đấy rồi, nó nhìn thấy tôi nó lại bỏ chạy, thế tôi lại không giết nó nữa. Không là tôi đã thịt chúng nó rồi. Hay là ông ấy bay đến thì anh em nghỉ nhá. Ừ. Tôi muộn đã rồi. 2.000 mét nữa rồi. Mà Bay đến thì anh em rồng nghỉ, mai nó trưởng tiếp. cũng hao stamina. Thế. Stamina tầm này quan trọng chó này. Tôi chết rồi. Tôi bay nhanh quá tôi bỏ mẹ con chim ở nhà rồi, thôi kệ đi. Damage. Cứ bay thẳng này đúng không nhỉ? Thế rồi. Hiện giờ lâu lên cấp thế. Ông Cái lại bay con này nhầm à? 120 là mắc cấp mà. Mình bay ở 60 mà ông. Bay nhầm hướng này. Đâu, đúng mà. Đây mà cái đỉnh núi băng cái kìa, cái công viên trước mặt mình ấy còn gì nữa à? Đây, đợi đây nghỉ tí nhá. Chết rồi, tôi quên bố mất bay nhà mình ở đâu rồi. Chỗ đoạn đây bên này à? 25 à? 25 75 thì phải. Ông cứ bay 20 70. 20 70 à? Ừ. Đúng giữa luôn, tôi đang đứng ở đây. Hiệp mẹ đốt kiểu lò nóng quá. Để ấp trứng rồng không ạ? Sau có trứng rồng bay Giờ rồi thấy rồi, tôi thấy cột sáng của tôi rồi đấy, thì tôi bay thẳng là đúng rồi. Ông kia lại mặc sai. Đây bay phát đến tôi luôn. Scope attachment này là súng. Ơ, con rồng này sao huỳnh này? Nở rồi à? Lờ rồi á? Cái Bay gì đi. đấy? Nở nhanh thế. Đã lờ rồi Nở á? rồi, nở rồi. Hai con nở rồi. Con rồng con nở rồi à? Ui thôi bỏ mẹ rồi, thế này thì lấy đéo đâu ra Sữa. sữa. Ui lở ra hai con kìa, ông ấy kéo nó ra kìa, nó đang bị đốt kìa.
Ôi một con IC, ôi một con xanh một con vàng này. Ôi thế này thì Đẹp lấy đấy. nhau được kịp sữa. Thôi để mai anh em nghiên cứu làm cái bẫy nó ngon ngon một tí nhá. Bẫy chỉ cần xây bằng đá thôi không ạ, là ăn được rồi. Cho nó ăn thịt được không? Nhưng mà nó Không đéo ăn không, dòng nó chỉ sữa. uống sữa thôi. One Đến khi nào nó care. lớn thì nó mới ăn thịt không ạ. One care Ăn in. sữa đi. Ông có dùng ông có dùng đi. tinh tờ rùng thì dùng thôi. Ôi. Ôi 7,5% này. Có ăn thịt không? 7,6 này. Tôi thấy biết rồi, nó lên này, nó lên này. Nhưng mà nó phải uống sữa cơ thì nó mới phát triển mạnh được, nó mới có. Maturation. Nó lên 5% này này. Lên này. Ở đâu nó tự lên mà. Nó tự lên. Thế à? Thế sao đâu, cho nó ăn Thế thịt. thì Mẹ mình để cho thời ăn gian thịt tơm đi. nhanh, mình có Cho nó ăn thịt, cho nó hoa quả đi, chứ không thế thì mình để thời gian tơm nhanh quá rồi. Ai claim thì sẽ được hiệu ứng. Hiệu ứng gì? Tôi cũng có được đặt tên con đấy đâu. Giờ vào chỉ vào là đặt tên được mà. Option này rồi chen name được mà. Không dòng Phải đâu. lúc mà đón nó sinh ra đầu đời cơ, À. thì cái đấy hay hơn. Con này Lúc ấy- level 57 mới được có 31,3% à? 1 tiếng 20 phút nữa. Tự nhiên tôi thấy nó đi cứ rầm tưởng cái gì cơ, mẹ đang định ra mổ cho phát. Cực sức thật. Ngon rồi đấy. Người không claim mất cái hiệu ứng hai bên. Cái gì? Mất cái hiệu ứng hai bàn tay trên góc. Hiệu ứng gì? Đâu? Này cứ để nó đi này, đi mẹ nó sói vào cắn nói làm nào. Nó cắn mẹ sói luôn. Hai bàn tay trên góc á, hai bàn tay trên góc là Iclem là như nào? Không Cái biết. này nên chậm nhỉ. Đéo hiểu làm thế nào để được Iclem. Nóng Anh quá em- ông ơi, Em biết nóng nhỉ, quá thì bây xây giờ phải làm gì? 3 con 3 màu á, các cái trường. À nhớ phải cho nó đi dạo các Mẹ thứ tôi đấy. thích con màu xanh kia này. Con màu xanh đẹp vậy đi nữa. Còn một quả Cho trứng tôi nữa, thó nhấp con vào màu đi. xanh này. Cấp thấp tí cũng được. Nhưng mà Đâu đâu quả trứng nào? Có một quả trứng trong hòm nữa. Cho vào ấy tốt đi không? Cho vào đi, mỗi ông một con đi. À, nó cứ đi loạn này này. Đấy không, đúng không? đè e vô tắt đi. Nó đi hoài đấy. Tôi vứt một quả trứng vào mà. Sao lại cứ đi như này? Làm sao để nó không đi nữa? Nóng quá, nóng quá. À, bây giờ bọn nó không đi thì chéo lên con đại bàng xong ấn U là chúng nó dừng lại hết mà. Rõ ràng vứt một quả trứng đây mà. Con này Rồi, đẹp rồi. nhỉ? Nhưng con này đầu băng băng nhìn ngầu nhỉ. Ê, tắt nửa đi mày ơi. Hello em. Con đầu băng này trông đúng rồng băng luôn nhỉ. Nhìn ngầu quá. Con này lại trông hơi giống rồng độc đây này. À đây ăn claim được mà. Ăn claim được. Ăn claim là level bao nhiêu ăn claim được? Không cần ăn claim được. Ăn option không ăn claim được. Ui, con này màu tím ấy, nhìn trông ngứa mắt thế. Còn tím chỉ chung thì À rồi ok. Con 57 đâu rồi? Ăn claim được. Con 35 này. Đây ui đây. nó đây. lớn nhanh thế, lớn nhanh thế. Cho có khi nó anh em mình không cần cho nó uống sữa nó cũng lớn được cái không ạ? Này nó lớn mẹ là 16,7%. À, giờ tôi mới biết để ý là con chim của tôi là cũng hệ giới tính đực. Con 57 đâu rồi? Con này 35. Đây đây, nó đang đứng ở chỗ tôi đây. Ấn E claim rồi đặt tên. Khi cái gì? Khi nó nở ra. Con Ai 57 ấn E màu claim vàng, rồi đặt màu tên. đen. Tắt ăn claim cũng không tác dụng. Ở đây ba con lên gì? Con 57 này trông hắc ám đấy, trông đen xì luôn. Của bảo xí là máu bao nhiêu? Máu gì? Con này level bảo được máu bao nhiêu này? 1.400. Ông ơi, có khi tôi nghĩ là mình không sống được ở đây đâu họ nóng. Đâu có nóng gì cởi còn nó bên kia. Tỏ ra vẫn nóng không? Nó chỉ hiện đấy thôi chứ không sao đâu. Hiện thôi việc gì đâu. Bao giờ nó bốc cháy hẳn lên cơ, tu hot cơ. Alpha này. Nó chỉ tốn nước thôi. Thôi cứ để nó chạy lông cong lòng vòng đấy được. You are hot đây thì phải. Sợ nó chạy mẹ xuống dưới vực kia thì đúng là bốc xịt ăn vã chứ chả chơi. Mấy con này bình thường không? Lại đó rồi lại khát nước của vãi lìn. Chứ bây giờ làm nào tắt. Mời tôi vào Discord, tôi giải thích cho Discord anh em biết ở trên đấy đấy. Ở phần mô tả như có đấy. Đấy, anh em cứ ngồi chơi đi, tôi đi vệ sinh phát.
Nghỉ thôi anh em chuẩn Nghỉ thôi, chuẩn bị nghỉ thôi. Nhưng mà bây giờ làm nào để nó không đi nữa? ông Option, ông Mạnh tắt server là nó không đi nữa ngay. Đúng rồi. export đi lô, behavior. Hello, Hello. bây giờ á, anh lâu quá tôi cũng quên rồi, mấy để mở YouTube kìa. Ông lại ông đè vô con gồng, ông nhấn E. Ông vậy, ông vì hay vợ, ông disable Ờ, wandering, thấy chưa? Rồi, nhưng không thấy nó... Nhấn nó vô nó vẫn disable wandering đi, nó vẫn đi ông ơi. nhấn vô disable wandering Đấy, đi. nó dừng rồi, nó dừng rồi. Nó dừng rồi. Đâu rồi. Rồi bây giờ tôi giải thích cho cái con gồng á, mà khi mà ông bắt nó ra á, là nó sẽ bắt ông imprint. Cái người mà nhấn E vô nó đầu tiên là cái người đó sẽ chịu trách nhiệm đáp ứng cái nhu cầu cho nó, thì không phải cho nó ăn nữa, đúng là cho nó ăn, nhưng mà cứ mỗi bao nhiêu phút imprint á là nó sẽ đòi một yêu cầu. Một là nó kêu ông dẫn nó đi bộ, Ừ, thì ông phải follow, ông hú nó theo thì nó đi theo ông một phút thì nó sẽ tăng cái imprint lên. ừ, Còn hai là nó sẽ đòi yêu cầu khác là nó đòi sữa. ừ. Thì nếu mà ông không có sữa gồng á thì chỉ có một cách là ông thu nó vô cầu rồi ông luyện trở ra, nó sẽ đòi yêu cầu khác. Mà giờ mấy ông mới chơi là mấy ông không có cầu thì giờ rất là khó. Cầu là như thế nào? Còn nếu như mấy Thế bây trong giờ game như này, nào? trong game này nó có một trái cầu, nó sẽ thu thú vô như Pokemon vậy đó, khi nào cần thì luyện ra. Tôi thấy cái đấy rồi. Tôi thấy có cái đấy rồi. Ừ. Có bóng Pokemon nữa. Còn cái con thú á, Nó chạy đâu hết rồi. Thế cái Im hết rồi. cái đương nhiên maturation rồi, này, Disable Wandering. thế cái maturation này thì bây giờ Làm thế nào để nó đứng im đấy? Bây giờ á, khi mà ông thấy nó có một cái cây cột thời gian ở trong cái đó đó. Ủa mấy ừ, one ke, ông thấy cái chữ one ke 1 tiếng mấy, ừ, Rồi. hết cái 1 tiếng mấy đó đó là con rồng nó sẽ one ke, tức nghĩa là imprint á. Khi ông thực hiện đúng yêu cầu nó sẽ tăng cái cây imprinting lên. Khi ông full 100% imprint là con rồng sẽ được tăng gấp đôi chỉ số khi nó trưởng thành. Mà cái người mà claim nó đầu tiên á là người lại nhận cái lúc nó mới lại trứng ra, thì cái người đó nhảy lên lái, mới có được cái hiệu ứng đó. Còn mấy ông khác nhảy lên nó không hiệu ứng đó, tức nghĩa là mấy ông khác nhảy lên con rồng, ông chuột claim là quýnh sẽ yếu hơn những ông chuột, nghĩa là ông chuột nhảy lên được. ok. Cái đó nó chỉ xảy ra đối với những thú đã lai hoặc là thú trong trứng nở ra. Ví dụ như con đại bàng của ông giờ ông muốn mạnh lên là ông phải lai nó, chứ không phải đại bàng tự nhiên. Khi ông lai nó rồi thì nó bắt đầu nuôi y như con rồng vậy nè, thì nó mới có cái imprint đó. Ông nhảy lên nó sẽ mạnh lên con rồng rồi ban đầu ông bắt ở ngoài tự nhiên. Ngon nhỉ. Còn rồng á nó không lai được, nó là thú đặc biệt, nó là giống như là Magical hay là Legendary Dino vậy đó. Thì nó là một trong cái loại đặc biệt, nó không có cho đẻ trừ khi nào ông cài mod vô thôi. Thì khi mà không cho đẻ như vậy á, ông mà bắt với con rồng level 10 mấy nè, ông chơi á, ông vừa mới nhảy lên ông mới vừa bay lên trời hay là nó hết stamina mới nhảy xuống rồi, nó còn ức chế hơn là ông bay cái con Đại bàng. Pteranodon nữa. Vậy là thường là tụi nó chơi khoảng thời gian tụi nó biết á, rồi tụi nó vô cái hang rồng tụi nó sẽ lựa cái trứng trên 150. Đợt nó đem về 150 cơ à? Giá mát vậy. mát trứng là 180. Ui vãi đái. Còn ông mấy con kia làm cảnh thật rồi. cứ ông mấy con này nè, ông nâng chỉ số nó có nhiều chân. Cái con rồng nó quan trọng nhất là stamina. Khi mà ông bắt được con rồng 150 á là nó có ngàn mấy stamina rồi. Ông muốn nó bay xa, ví dụ như ông muốn bay từ đầu map rồi tới cuối map trong cuốn sách á, thì ông mua con rồng của ông nó sẽ dừng 2 lần, thì stamina ít nhất cũng phải là 3.000 trở lên. Mà rồng á không có ai đi cầm nó nặng cắn thường hết, thường là trưởng không à, mà trưởng là hao stamina nữa. Khi mà ông có rồng này rồi á là ông có thể bắt
thú rất là dễ, tại vì con rồng nó gấp được hầu như toàn bộ thú ở trong cái game này trừ những cái đặc biệt thôi. Thì ví dụ như ông muốn bắt cùng bất kỳ con gì về thì ông cải lên con rồng, ông gấp con thú đó về một cái Chỉ bẫy. nghe cái cục là bắt được hết à? Đúng rồi, Ờ. ông gấp nó về một cái bẫy á, ông xây cái bẫy hình vuông, mà nhưng mà ông không có bọc tường mà ông bọc cái khung cửa, thấy không? Khung cửa Rồi đá. biết rồi, bọn tôi bắt Ông được con thả. nhỏ rồi. Ông thả nó vô trong, lấy con rồng gấp, ông thả nó vô trong đó. Ông lên wiki con nào cần gì đó thì ông bắn xỉu nó, không mấy thôi. Nói chung là bắt con rồng đầu game là đúng, nhưng con rồng cấp thấp là khó chơi lắm. Tệ lắm cũng phải 70-80. Mà server này tôi ông mà tạo mới vừa tạo á thì không có trứng rồng level cao đâu, phải vài ngày hoặc là phải có, nếu mà thường chơi server của người Việt Nam hay là nước ngoài tạo ra mà có admin đàng hoàng, server hoạt động liên tục á, thì cái lần đầu tiên admin nó sẽ đi clear toàn bộ rồng. Nó sẽ chỉnh một con thú vô, nó chỉnh mắt sức mạnh cho nó giết toàn bộ con rồng, cho nó refresh lại hết. Thậm chí thú bây giờ của tụi ông gặp ở ngoài tự nhiên nó cũng cấp thấp lắm, mà server mà chơi khoảng chừng tuần lễ là bắt đầu thú cấp mấy chục trăm luôn. Chỉnh cho nó lên level nhanh được không? Chứ đó là do mấy ông chỉnh thông số lúc tạo server rồi tôi đâu có biết. Thì lúc đầu tôi cũng chỉnh cho nó nhanh nhanh rồi. Có chỉnh hết rồi. Chỉnh là phải chỉnh hết á, nó nhiều thông số đó, chứ không phải chỉnh ít mấy cái sao nó không. Kể cả Nhưng mà đương nhiên thì tôi chỉ chỉnh vừa vừa thôi để anh em vừa chơi và trải nghiệm. Chứ để chỉnh cao hết thế thì nó cũng hơi bá quá. Em này quan trọng nhất là thú rồi, thú là quan trọng nhất. Ok, thế tôi hỏi tí, thỉnh thoảng mà mình cưỡi lên nó cứ bỏ chạy ấy, nó cứ chạy đi chỗ nọ chỗ kia ấy, thế giờ làm sao để bỏ cái tình trạng ấy? Cởi lên. Mình cưỡi lên cái xong rồi nó cứ thế nó đi, ví dụ mình đang đứng ở vách núi bé tí, nó đi nó nhảy mẹ xuống. Nói chung là game này á, beginner vô á là phải học biết cách hít sáo, là ông phải có một cái, nếu như mà ông xài chuột có nút á, ông phải set một cái nút là gọi chim đáp đất. Vậy đây vậy. Khi mà ông đứng dưới đất mà ông học có hú chữ T là ông kêu nó follow không được, hoặc là ông cần gì á ông nhấp vô cái nút đáp đất thì nó sẽ hít sáo đáp đất, hoặc là ông vừa nhảy ra khỏi con chim là ông phải nhấn follow. Rồi trong con chim hay là con thú, bất kỳ con thú ăn thịt hay là con chim gì của ông cởi, ông không muốn nó chết hoặc là đi tầm bậy thì ông nên tắt cái chế độ, nó có một cái chế độ tự vệ là nó đụng cái gì nó cũng đánh, hoặc là nó passive flee là né, tức nghĩa là con gì mà quýnh nó là nó sẽ né cho tới khi nào nó không bị quýnh nữa. Ví dụ như con chim mà nó bị con rồng kẹt mà ông đang để chế độ passive flee á, là khi mà ông rớt đất ông chết rồi con chim nó sẽ né tới khi nào mà con rồng không gượt nó nữa. Thế thì là ấn cái nút gì? Ấn cái nút gì để nó... Tất cả những cái gì đều đè E vô chỉnh hết. Thế à? Thế là để tôi ấn vào option option rồi chỉnh Behavior. Tôi đang có trong game đâu biết. Behavior. Behavior là chỉnh các cái tùy chọn cho con đấy, cho con thú. Vãi vừa giết con đi. Cái wandering đó là ông chỉ enable khi mà ông muốn hai con thú nó chịch nhau thì ông mới enable cái wandering. Ông ơi, tôi nhặt được quả trứng T-Rex này. Không up được. Có up được đâu, phải cho hai con T-Rex chịch nhau thì mới up được. Hai con T-Rex của ông á, ông enable lên này nó mới chịch được. Thế Nó thì sẽ có đột biến nữa. Thế thì cho hai cái con chim level cao này chịch nhau ra con chim xịn ý. Đúng rồi. Thế à? Thì mới ra được chim to nữa. Chim mà trên đầu nó có hai trái tim, tức là tụi nó khác giới, cứ enable wandering. Thế mình chỉ cần enable wandering nên là được đúng không? Mỗi một cái trứng á, ông nào cưỡi rồi. mỗi một cái trứng nó có một cái nhiệt độ nở khác nhau. Trứng rồng Ui, dễ lắm, con này bá vẫn rồi đâu ơi, con này cắn 200 một phát này. Ok. Tôi hiểu rồi đấy. Lần sau nếu mà chơi lại thì lần sau Ê, có chơi ông chuột đang gặp con Giga kìa, con cũng long mạnh nhất game, nó đi ra chỗ khác đi chết. Tôi bị kẹt rồi, tôi bị block rồi. Rồi ôi. Bị block rồi. Được rồi, ra được rồi. Ông Con đó là con Giga, con đó là con khủng long mạnh nhất của cái game này. Ông Izu ông mang con ấy của tôi đi đâu rồi? Ông mang con Chết rồi ông ơi. ít của tôi ở đâu? Chết rồi. Con 110 mấy đấy á? Vãi lìn Con T-Rex nó kẹt chết rồi. Ôi trời ơi.
Tôi còn tí chết này, mẹ con tôi bị con này nó cạp cho tí chết này, mẹ bị kẹt đấy. Đéo chạy được. Chạy được. Ủa ông chỉnh gì mà sao con nó yếu xìu vậy? Ôi, con Ông chim chỉnh đâu Giga yếu xìu vậy? Hả? Con Giga mấy ông chỉnh server kiểu gì mà con Giga yếu xìu? Con Giga đó nó cạp phát một là chết cả thú lẫn người luôn. Tôi có biết đâu, tôi chả chỉnh cái gì. Chả chỉnh cái gì cả. Basic hết đấy, chỉ có mỗi cái bọn này là tôi biết chơi ấy thì tôi chơi hơi đều tí. Khi mà mình têm được thú thì stamina nó hơn hẳn mấy cái bọn mà chơi ấy thôi. À, Chứ tôi chả chỉnh cái gì hơn là máu tôi không chỉnh rồi là con cái con Giga đó nó không có được, không có bắt bằng bình thường được, không có cái để công trình bằng thép mới bắt được nó. thế không là nó cắn vỡ hết à? Ừ. Mà nếu mà cấp cao á là cỡ chừng phải có 4 người bắn cỡ chừng 200-300 mũi tên độc thì nó mới xỉu. Uầy. Châu vậy. Mấy ông muốn chơi nhanh game này á thì đang chơi map gì vậy? Vanguero. Vanguero. Ông vô cái khu vực cao nguyên á, ông giết cừu ha, hoặc là ông muốn bắt con thú gì mà nó ăn thịt á thì ông cắp con cừu lại cái con thú đó, ông bắn nó xỉu xong ông giết chết con cừu rồi ông cho nó ăn bằng thịt cừu thì Cho nó nó nhanh sẽ hơn giảm thời gian nhanh lắm, nhanh tốc độ luôn. Ví dụ như ông trang thịt thường á thì 1 tiếng, thì ông trang thịt cừu chắc 1 phút quá. Ủa, dã man vậy. Còn ông master game rồi thì ông chế keyboard đồ ăn đặc biệt á đỡ nhanh hơn nữa. Rồi, ok. Thế thì thôi nhá, thế mai anh em mình chơi tiếp đi. Đợi tí là bay về cái. Còn cả hai chứ không thì anh em đang kêu gào kìa. Ở đây anh em hỏi Hay để nay chơi. vậy còn ca hay không? Đấy. Nhá. Ok anh em Hay thoát ra là đi, mình mai chơi anh gì em trời? chơi tiếp. Rồi. Giờ để về bay cái xếp Mai cái. anh em mình đã bắt được cả rồng đây rồi là hơi kinh ấy. Đại Thôi bàng ơi, này. mẹ lần đầu mẹ Ơi, tóm được con rồng này, lần đầu mẹ tóm được con rồng là Nhé. ghê rồi. Gán đi xuống Aberration á, hang dưới lòng đất á, bắt con cua đi là tự nhiên game dễ lận chút. thế à? Ok ok. Nhưng mà Ok, chắc anh mấy em ông không bắt biết đường được. xuống đâu. Chắc phải coi clip YouTube. Ờ, Cái đó là một cái hang dưới lòng đất của cái map mình nè. Nó bao phủ Này, hết map nhìn luôn con mà chim ở của dưới tôi đất. 10.000 máu mà con kia nó cạp phải mẹ cáu vãi liền. rồi tôi thoát nhá. À, Thôi chào anh em nhá. Rồi chào anh em nhá. Bye bye. Thôi, chào anh Mai em. ông kia lại vào quân sư anh em phát. Ông gì? Chứ không biết tên ông là gì. cái gì thức ấy, thức Nguyễn. Ủa ông ấy ao luôn. Thôi chào anh em. Thôi, Thì thôi. 12/12 như thế. Chính trị á, chính trị là gọi là đảng viên. Xem vào bạn ping có 35 ngon thật đấy. Ừ. Làm sao? Rồi mày làm gì? thôi anh em đợi vài phút trước khi chúng ta